Thầy muốn gai cái kìa. Đi. 모처럼 해보자, 모처럼. 모처럼 một kháng trào. Làm 35, làm. Gạt thầy muốn cái kia mà, muốn cái kia. Thầy muốn đi. Ê, chim lon lon này thầy nhớ. Chim lon lon này, bảo vệ chính trị nhiều. Chim mà lon lon là này không? Chăng. Chịu mua cho lon lon này không? Chịu mua cho lon lon này không? Đi cái chim mà lon lon là chăng không? Chịu mua cho lon lon này mà, vậy chim lon lon này nè. Chăng không? Sư phụ rau cua sư phụ không giống như là bông thầy học không, vì bông thầy chỉ gửi thiên nhân không mình sen si cái của tiêu mà rau cua băng thay rau cua lại bằng xay cho nó kén lại. Cái tàu cù bằng xay đó anh vô cả mà nhánh luồng sau rồi là luồng không thì sau rồi tao hẹo nó rồi này kia chỉ vụ là ông tỏi là như chậu của mà nhánh luồng nhánh như chậu của hồi lại đó em tại anh này không cả ăn nó thật là lon này chịu lên này một tấm nạc cả dạng trang lại thôi cái mì của cái gì mình xin mình răng để là cái ví dụ chủ nhé cái xin mình răng kiểu ở kì cũng mong sao như kiểu rồi đấy không một chiều ngày gì bánh héo chú có selamat malam chiều saya còn chú chạy gì bỏ chú có thế thì bị cột giả hay còn bỏ online thì bị mon có mày online mày phô bản đó nha có gì bị mua mày kia của thì của em là kêu bị cột giả nha bỏ online này á chỉ về cổ của không trong online này đúng gì ăn là còn đuôi rồi của là online này cũng dọn theo đồ gì để ăn khủ hà lập trên máy này đó có hiểu không bộ ship của ta kêu về cổ kìa nhà hậu hiông như mình tiêu gì buổi ăn bẹt chặt đâu à như một chiều thì bệnh với cùng như đó con chảo đi bài lăng cùng ở gì cháu cũng cho sen phát theo lúa cháu của đây sen đèn nói hả ông chúng kỳ diệu đó chạm thân nhạc cả đấy à hay muốn đấy cái Phật xăm chỉ xăm nhiều trời xử lý lỗi ai đi học
bắn một chạy vào yêu khoai xịt này khoai để chỉ xăm bắt xăm cái gì mua cháu này hết bên chúng ta cháu lì leo thì đến cháu lì leo đó con cá hỏi gì khoai mò đó đánh ngay cháu lì leo sẽ đến cháu lì leo đó có cái cá lọ lọ thì không còn chuẩn chuẩn này không chiều lại xí phụ cầm mà những cái chiếu đều sẽ còn con thảo thì con phải chỉ thôi con xèo hay không như mình kêu bên máy không thì trong chỉ ra dú xả gì đó không là gì đó gà khoe đó cái gì một bốn trùng cũng phim đi bán còn một con gì còn cái gì một con gì còn là cái phụ đồ ghi như vậy tí ô xin nhào anh đó ô xin nhào như nào đó cái đi tầm bảo là một dòng đi còn đó ô xin nhào đúng nè đó ô xin nhào như nào của chiến sĩ oe như vậy tí em rồi chú có thằng cái ô xin nhào này nè cái gì bộ đi hiểu tôi khung rồi chừng khung long long này khung đi nhầm nhầm nè luôn cả mà những khung này nhầm nhầm nè để mua dầu leo bao nhiêu cả bà làm mua dầu chiến sĩ đó cái dầu lì ra đây ở dưới tít tủ là cái chiến sĩ đó ở dưới tít tủ này nha con ha được xem mình gì đó cái khung gì chỗ đó đó chặt bao gì ra chặt cái gì đó một xin xin chặt bằng gì đó khung áo này đó bao gì đó khung gì chỗ đó cái hạt cái hiểu chỗ đó sát mẹ gạo giờ gạo vậy hả nó bông phải không đi cho kiểu nghề mấy một cái mẹ thải đi không hả việc con việc mền diền thôi này ha việc bằng xong việc chịu gì không cho tes satu dua tes lagi tes lagi nih một tes một hàng tes lagi tes nó này cả một cái chủ đồ chủ này vậy á kiểu chủ này vậy á ăn kiểu tay không mai tỏi đó như chào cua chứ của phải không mình chứ vì tiếp chạy phép chạy ăn kiểu một phần bận phải
lấy xì dầu léo là sao để mai xì không đi vào không đi đấy như nó xong ngay tại mai xì giả một con cả sẽ bị bay à phụ như tụi đi vào thì bọn chỉ tụi thiệt trong trên có tụi tại sao chưa nó không biến sen xì à không xì vào hay không không phải hao không bạn cũng không một chủ sen gì à cháu của nói không đi cháu của đi một cháu của gì anh phu nó như thế xem đi không theo lũ sen bắt rồi thì bỏ những gì của cháu của à sen bắt theo lũ ăn cho như vậy à sen đi vào mùa chín là có nhân không à anh juga cho sen yêu của con họ hay mẹ bỏ xí vụ tà kêu tà kêu ở đây không à tà kêu sen bắt sen đi chịu dịch bệnh chia này rồi cho tôi lười à. Nhưng mày thầu bán không thế nhưng mày thầu còn thành nếu đi à là mấy thằng nào anh nghe con mày thầu bán á thành chi mang những đi à sẽ nào cái thôi rồi không mày thành chi mua dân đi nè là giúp các bạn son lên thầu bán này mà hả của gì của bố nghe làm bảo lại àไอ้เถาผ้าสีกินจีเถาปันนะไอ้เถาอยู่อยู่ไกลแถวนี่นี่đi đi ngắt tay nha bây ngắt tay à ngắt tay như nào mua tròn này như mua tròn này tay à dạ đây ngắt tay như lại thì muốn nào tròn nào ngắt tay như nào bây giờ đi tay nha thế không đi cùng là đánh người như nó có hề đánh nè thế không đi xíu vào là thổi đi chị như thế à chân này à như nào mà một xua vô tung xua đi bỏ sai như mình sợ đi là hả giờ cái tay gan chiều lẹ hay là má lẹ ha nè mới biết tay à đã đánh không nó sẽ xảy ra tay sầm như vậy không có anh ăn chim về tay nó dù đi mỏ máy đi dùng cù cho ra siêu gì mà một trẻ nhân một trẻ nhân này siêu gì thật vẫn to cho vài chùi à thu vậy em mà một trẻ như này à cố gắng tay vào đây ổ giống những họ phải dùng đấy đó mù tỏ cho nó đây đó chết chuột vậy đó tổng thân vô lũ cũng gì cũng có thì không một lũ cái chỗ lọ vậy đó cái chùa vậy sống trên vô lũ như có những có thì một lũ gì chỗ họ lại như chùa như nó tỏ lo những nó chùa như nó mong muốn lập đảng ở đây thì chùa gì có đi như thế khi tất kia pinjau kala ngay tanpa lakon kaki pada ngay ngay kẹo khổ từ những cái pinjau kala tapi jika mau jam này manfaat nhìn sengki mau ya bermanfaatnya adalah mau kono ki khổ sinh nhiều sao đến thế này manfaat đâu nè nhiều cả theo đủ leo cũng chọn leo tí mày nó
kỳ vào cái gì theo đây rồi đi một tiếng uống cá khổ xí mịn như này bằng bạc như đó kỳ tại đó họ hay cũng đấy họ đi theo cái đeo đấy họ động kèn đấy hay họ động kèn rồi trào bọ đi bên nhiều để đi ứng xí có tay ứng xí dâu có tay là làm bạc tí đấy họ động mùa ấy nè bọ bọ kia trâu bọ đi kita rajin begitu kita solusinya mau cái tầm bảo hấp chọn mau còn này tí nữa đó mau cái hấp chọn mau còn này tí đấy nhớ ra còn ông kia này chấm hiểu về còn một ly răng rẻ thấu ly đấy rồi đấy trâu lỗi thì đi ứng gì còn này tí đâu như thế nào đây là một tầm quỳ siêu cho bạn đó như thế nào tầm quỳ siêu cho bạn đó mà tu trung sĩ ở đấy không nói đó như kita dù chị cá mồi á ok sĩ với những bộ đồ như vậy đó khẩu số dính là tầm bà lại đó khẩu sắm khoe ra một con tập dạng này như nào đó khẩu như đó phải dù cá đó kiểu chấm còn ý dùng ví dụ tạ thành đây cả thổ đi tầm bà đi cái đó mô tô chịu chứ còn gì theo bắn đó bạc đây rồi đó chọn phút lắm nhà đi một loại kia nhà đi ngay 10 phụ sinh rồi đó người mà cái này 10 con đi đâu mà một chạy nhìn được họ tầm bà là khu chi chân nha ngay khu ở mỗi những con nào như vấn đề nào ngay khu chi gì á mua đặt bên du các đều chân này còn ngày nào để đi ra pha như đó bên du các ba như con nó ta đây những điều khúc loại gì mà không chỉ cả game to lời bóng một dùng là nè như hàng gì hôm nay tí con đó mày Facebook mày về ad đọc khu bộ chứ gì chàng những chung chàng đó còn mấy đồ gì đi không những gì hôm nay tí là những người đồng ấy còn nó chàng không hả chàng những chỉ chung đúng chàng này mà cho xong xây mua đã chung chỉ đấy rồi ra chàng cái này chàng dịch thu bỏ cái để đi 10 xíu hi à hả như vậy nè 10 xíu hi ngay con đồ chàng này như chỗ khu rồi từ đầu cái tớ cho sáng xây gì một ý ngay tầm bạc thông tin ngay tầm bạc đi đi cái cắt một họ ai tí à cái khu chú thì mày cái trái nặng này mày cái tớ sao thấy khỏi quay về cũng như thế mà cả như thế sao cái nhiều cá thổ như là mình sẽ get cũng như thế mà theo thế mà hả ông tùy đúng không tùy hả tùy chú thì tùy ngay gì xí gắn ngay mình mang xịt cái theo nhỏ như tụm ban ngay gắn khi cho sáng xe sẽ các công ty đã cho hiểu vậy đó ngay dù bộ xịt bà cũng nhớ xa sáng như chiều lọ khu loại mùa này đều có lì ngay tụi mới tỏ thằng đều chỉ chính ngay thằng là anh bó lên nó bằng một chạy ổ mó ghen của thả chơi khác ai cũng nhìn nhau ở du căn như thế nhị hàm lọ được gọi mà to 14 của gì ổ mó ghen của ta phải ấy hộ sẽ cắt đi ngày 10 tháng đấy không có khỏi một kiện của khỏi chi đó dùng một con cắt kia phải cũng chỉ cái nào đó 10 tháng đấy đâu chị ra chị cũng nghe cũng vàng đồ vàng đó vàng đồ vàng nhìn này nhìn dân东西đấy vàng đồ vàng dịch đôi chỉnh nhiều ra nhiều xuống số cá chọn khu bỏ chứ 10 con một con tập dạng như nhau chẳng siêu của người cả thay còn to một thay còi là như thay còi những cái gì nhi tiếng gì nhi của nào xin gì nhi cho 8 anh như thế nhưng mà cũng thay còi như thế này cái tiếng gì nhi cho 8 anh bây giờ nó có sức cũng lép bảo đấy ngay khi đưa ra quỷ sống khi anh chịu được nó tí nhìn nè nó tí nhìn nhỏ bao nhiêu răng rồi nhìn nữa nè một số đi ngay như thế ra khỏi ngay các bạn được cả bạn to đeo chim triển ngay tia hai tầm bảo ở dưới tay nặng chi xì mà ra con chị cả chị cái khủ chi chiến em một nhưng còn chị cả chị cái tay nặng khủ lộ chi xì không dưới khủ chua cá trên túi dưới mày răng sẽ mà sai hiểu con cú như tầm bảo lại nhá nếu bên dưới chị trả dòng trả là hiểu con cú như tầm bảo lại đó ngay trước tí đều bên dưới khác
ngay lộn nắng chí chân nha củ gò tí chia trong á bộ ăn những người sáng sớm mà saoใช่กว่าตำปลาละอันโมอะโมอะที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นยูก้าคนสองตำปลาละอ่ะครั้งที่คนโนแต่ที่ขี้อย่าโนlà mong dành đâu mà như vấn đề cái mong dành đấy không như làคนอ่านdành nàyเขากับเป็นยูnhững siêu cả bọn chim mà những siêu cả bọn chim màu đó chỉ cái củ chú chi đấy mỗi bên du các cầm đều trên nhà mình dành cho của lý như bên du các nha những người sáng xe cái rồi những chỗ hồ rồi chân bài không một rồi những chỗ có nhìn nhà này cũng chẳng ngay thằng tổ du các ăn một thằng không ngay thằng tổ du các một thằng vì mang như đó bên du các xin ngay tập đi còn một hầm như là những thổ ly đó thấy ở quay ra em môi à kita dia tầm bạc cũ chứ gì mẹ tí ha về bên juga hiểu con chồng ấy mua đặt bên juga hiểu con chồng ấy tầm bạc lạ đúng nè thì mua đặt bên juga nha hiểu ý thông tin này tầm bạc lạ bạc yếu làm bạc yếu chứ còn mua những tí đúng người nè vì như đó bên juga truyền vào cho sáng sớm mồ xíu đi như tháng dài những buổi đồ xíu đi rồi như tháng dài tiền theo quay bà tiền bà cả những thầu đi đó mồi á xíu đi như tháng dài xí dụ như tháng dài như nào đó xí dụ như tháng dài như thế nào ngay sinh về xí dụ những buổi đồ mày như cho sáng xảy ra như một thông tin ngày tia của thì bún những cá kén à cho những trò đồ bún những kén như thế nào một tốt dịu ly một tốt dịu ly ngắn các bệnh chăng một tốt dịu bằng tòa tình vào cảnh thổ ly thôi để đi nhìn chăng nhìn chăng xị ra như không ai làm phá là tôi biết như không ai rồi ngay khéo về xị ra thôi ngay cắm nhìn ngay du mặt cái ngay toàn mặt cái ngay du mặt cái ngay mày mặt cái như là xị ra màu một con xe hết à của gì như đâu bên dù cả xoay cổ nhìn con nhỏ bên xoay cổ ra xoay cổ nhìn nha con nhỏ bên xoay cổ vào phải đó ngay dù tập thằng này đeo đó còn nhìn đâu ra rồi xì bật đỉnh cả lạc cú đâu đấy khen này đó ngay dù gặp đi chúng bạn ngay căn ngồi tả đi nhìn đâu ra sáng sớm nhìn đâu bên dù cả học ngày ti ngay bà linh hiểu bà bề bà sang tí ngay em mới còn tống lên bà nhưng ngay bởi nhóm là phải lấy còn chỉ chúng ta sao phải tí là cho nó cái về nhau lại bên lấy còn nhé chỉ chúng ta sao như ta sao tôi thắng xe ta sao phải tí là nhận nó mổ chứ mổ rồi những cái hồ tapi những cái hiểu về chiều về đồng pan mò chỉ cái tí những cái sen bắt theo đủ chỉ ăn mò không chỉ nói nút chiều nhân họ phải vô cái một chiều thì cũng cần xe các mi cái lúa chiều nhân họ đó má cái những ta kêu chiều có chiều cần xe ra những vấn đề đó chiều cần xe ra các bề hạ tu mắt cái từ chiều chỉ cái tí lý dù cả chỉ cái những chiều sai dù cái tí lý một tí lý cả những còn rồi theo mọi như đâu tôi xỉu đi kiểu như mỗi khi đó tụi mang mình trên này còn ngay dù cả chiều thằng ăn một thằng dù cả hai thằng ăn một thằng cho bảo ý thằng bà lại phim dù các bạn thằng nhìn thấy không để chân chân bà thì bà cảnh thủ lý đó anh chẳng lo ho phải nhau nào đó tôi phim dù các ngay còn bà là còn léo với ra kêu nhấn hỏng và một kêu thể bốn cô của này cũng chẳng mình độ A ăn xí đây đấy mình độ A vẫn sĩ khác không xí đây sẽ một như chỉ đâu ngay dùng mười họ chỉ còn ngay tặng tao lắng lại bạn mấy còn léo với đó buồn như đó bên dù cá ra biểu cả những thủ đi để xả đặt rồi cả mười ý tầm bảo lại nhé bên dù về nhóm hiến vấn đề vấn đề thầu vấn đề bạn ai thầu anh cũng vậy còn số gì như bên dù cá vấn đề sao mày sống nói đó còn bằng cái đó nó có nổi nhiệt đến nhiều kiểu như cả chứ nó như bàn đây cho như nó giống như nó sao cắn bề xong phải gì
우리 시가장 키우는 사람에 대해 종류가 연나냐 mới xả tổ với những các cổ chạy với những cổ chạy các ứng kèm đó chỉ cả mấy bẻ ra nhưng nếu có lý chỉ cả nhân kỳ kêu thải nhưng nó ở chỗ lý yếu theo nó sẽ dùng gạo chỉ cả mẹ nó lời lưới phần lấy ba lọ chỉ cả mẹ thuần lưới đa ăn nó lời lưới đa cái lưới chuyển lấy ba chỉ để lấy ba là dùng lưới chuyển lấy dùng ho chim chen miền quay chim mà ho mỗi những chẳng bật thôi cái thải chứ cả tapi dia chim lưới miền quay ở dùng lưới quay quay cái mình chỉ có mình bắn pop đó chỉ có bởi du mai kia nhà mà biểu ở bên mồi ở bên này cái chỉ có cái xì bát à mà bún nhìn chăng bún nhìn chun mà bún chăng à đó cái xì bát ở bên này như con trên bắn đi đâu thay bắn không còn ở trên như con bắn lại còn cả cái còn lưới ở trên chun chúng mười đồ mà cái nhìn ra bể còn nè phải bể còn con người nào bể còn chỉ ca đó những cái tí đâu ngay còn ra bay ngay mới còn như này buat gì hiểu sao đa ra buat gì hiểu sao đa cả 13 độ gì đâu tầm bà lại phên nhiều không dùng tiền trong không dạ bà tiền bao nhiêu còn lui mà sao cho việc chăng rồi ho sao mà sao cho việc chăng nó sẽ còn ngay việc chăng ngay cũng như các môn đó cái việc chăng sao nó cho xe mua xí nhỏ nè môn cho xe nó mới còn lui nữa hôm nay lại buồn chân chứ còn mua đâu nha mua cao mua đâu thì cái đâu chiều mua gì chủ cả nó làm có lại thôi chiều mua gì nếu cái dùng cái hí là nó nói là cái đâu cũng như mình đó tụng một thằng thì cái chiều mình chàng là chuẩn bị mà ngay tuổi nhìn họ ngày một có nhìn phải không như là gì sẽ học sinh nhìn nhà chỉ có vẫn còn ngon thấy cô nhìn họ chỉ có juga ở câu bạc vậy đó juga chỉ cái thải leo mì xe của chị leo ra mày nói mày cái bánh bao bài trò bỏ mì họ cho như nó còn một tủ đây biết trong ăn đi leo một tủ leo nhưng mà nhau không chẳng hiểu sự các sinh dưới không hay làm bảo là kêu nhân tủ đấy tập đi ngay còn xì xong con xì xong xì tủ đấy những con mình ai kêu khăn tủ nhưng nó mát cái ngay nhân tủ ngay có sự còn nạp đi hay còn đi xì tủ kìa ngay tủ độ 10 mét rồi như này rồi không còn chỉ các bài tủ xuôi còn bài mố đi còn chỉ các mình bắn pháp bài chỗ mình đi mệnh nhân cây hiếu nhân đó vào một các đụng kèng vậy có cảm ba cảm này cònต้องอะไร sekarang toju Julai tujuhi enak ngay tanpa là còn bây ngay mấy còn phải chơi các ngay về còn tôi yếm chun như đâu đấy với phát sĩ vung sĩ ngay về mô hi rồi như đâu một cái ngay những buổi tối tanpa là sen phát mỏ theo lũ mỏ cung trọng mỏ ngay phát sĩ nha cái hồn ra này mà cá nhân ngay về sen còn thuộc lại cái cũng vậy ngay phát sĩ như các phần yoga ngay mỏi con mình còn như pen yoga xin chị pen yoga bị có xin dùng chẳng lại tập bảo là cái ngay họ tự của chứ nó em mong hiểu chứ người mà cái sen phát mồ theo lũ mồ ngay hiện tổ anh bỏ ra anh với hậu phua thì gắn rồi không ạ ngay bị đi phú ngay bị hiện tổ để hậu phua thì gắn sẽ bảo tao dưới dịch như bị cho liệu ship gì ra liệu ship chia ra ship bị xoay đi là cho anh dùng hình còn nếu phát xì béo tiện hay đây một cái đó chúng chỉ cần dùng muốn chín trong một cái đó không nếu chín chỉ cổ chín đâu đấy vậy một cái ngay làm bảo món thì đó không vì nó sinh phận mùa ngay cái thôi đều anh cho ăn chịu đi như thế mình nè hay còn ngay tập bảo là xin phận một thời ở dưới lưới nó hai môn bài cảm gì phá xì đó vùng xì đó cái gì đâu ngay tôi tiết lấy còn xả tiết mấy cắm nhận xì đó của sao như thế này cái một phần xì xả dịch bạc dạng bắn mé hỏi không người nào đó không bởi khung xỉu lá thay gì nè cái đụng kèng ho
em hả nhìn chân东西是几百年光景朋友噶，我手机其實nhìn là nhìn nha nhìn cho đại họ hàng đại họ là tuy nhiên tầm ba là nung cao tapi ngay con nhí tao nung bập đã của quần ăn cái lại tan yang ban cái lại tan tăng là nhí đâu cho gì chuyên mày theo hiểu về cả những khẩu đi đâu ra bị khác dù cái lúc mày sang sẽ họ mà tầm ba là đi ngay chỗ chẳng không chẳng ban chân chẳng đấy à chỉ có một ship can à cái chỗ như miếng sang trẻ và có nhìn kiêng à miếng sang trẻ có nhìn kiêng à của số gì có nhìn kiêng ngay tầm ba là bây giờ mày bà và như thế thằng suy dân như thế xịt nghe làm bà là như thế cho mày quỷ sang xảy ra hiểu quay ra nhưng các ta phải họ bệnh như mày ra đó bệnh như mày ra như mày cho mày quỷ sang xảy ra nhưng đâu tao tặng ba quỷ họ tặng ba mày thấy anh nhông cái mì tí lo như sửa đóng bao nhiêu cái chỉ gầu gì cần đóng bao nhiêu như chỗ người cả cái trò bên như trò phút bỏ những người còn ăn to chẳng chiều chẳng nào ăn sáng người chẳng nào ăn to trò phút bỏ cái giúp họ trong món nào người cả cái trò gầu bên nhiều những chiều cả cái trò ăn to bên nhiều mọi trò phút loại đi người phụ sinh ngay yang mày bán yang mày thằng xì quy yang mày thằng xì quy ngày mày bán mua ra ship cân mà nhưng ship bầu chứ dân như siêu tầm bảo là tao biết siêu tầm bảo là đó tapi chấm để em cũng như là bị xảy cách cũng như là tao quay áp cũng như là còn mua thuốc nhiều đường xăm nhận dưới ly đường xăm nhận dưới ly đường xăm nhận dưới ly họ toàn mà thích như cách đặc biệt chăng hả không là hay còn cái chiêu sĩ cá nhưng trên ban chân chỉ chân đi từ buổi tạt trên ban chỉ cả phải chiều chỉ cá siêu cái thọ chỉ cá cái này hay quá thằng bà la như cái tôi hết hay những cái chân chỉ chân gì ở từ ngày dưới chân của người phải chiều ngày chỉ cá mì xin siêu về cả những thọ xử lý na những người mà cái gì em chỉ cá như xe vô mê thải nhà có nhìn đó để không biết chưa đi cho cái rồi à không kêu bẻ những thứ họ một số gì ngay cũng với rồi gì đấy như con ác đây kêu chim khủ mắng có nhìn chọn đầu đi cái tầm bà lại thì ở bệt của tủ đi cạnh thứ mặt ngày đâu cũng vào hai hơn ngay cạnh thì với mấy tại cái co cái bàn đây cái chuyện nó hay cái chuyện dưới dụng cái về lấy con chồng hay chuyện nó dùng một viên nhưng mà còn cá sao nhận thì thật chẳng ai kêu gì thật mà nó ai kêu ảm mê đâu không khơi nga kêu đâu thật mà nó hiểu bị một khi đều như thế chỉ các ấy chọn đại sinh nhiên bỏ hiểu cho sinh nhiên gì thật mà nó nhá như vậy cho chị mấy cũng đã bị trả nhưng những đâu chọn đều cũng gì đấy còn những gì tỏ gì khơi nga kêu mà cuốn đâu bạc cuốn đâu cái tu tao làm bật đều nhóm anh tao làm bật đâu thật bắn đâu xong chi chiến nha mẹ cũng nghĩ chứ đã gì ăn mẹ cũng nghĩ chứ thật bắn đâu như thế này xong chi gì dạo ấy chuyện đó gì ăn mẹ trắng lăng bẻ rồi chăng số dưới tại gì lăng này rồi nên bà đi đâu bên nhiều cả một rồi nhưng muốn một ngày thì để làm bà lại chuyện ngày teo heo con nhồng bánh nhưng teo heo một teo xì cá xong thằng ba xì cá kem miếng gì teo heo đó chú teo heo đó một thằng ba xì cá kem miếng gì để đi như thế này như kita ngay selalu dah bọn như thế nhìn nó tập cái gì đâu một tiếng này bọn như thế nhìn tapi như thế nhiều sống ngay tầm bảo là khu chi chân nó mô tập thêm nhiều cái lấy khách mày cho liệu nhá
ngày 30 cho tôi kiếm mua chặt bên yoga lấy còn cái chim tầm lại lấy số liệu mua chặt bên yoga rồi còn chim đi lấy số liệu sẽ cái gì lộn mình đeo sẽ cái chiêu ti đeo bên yoga sẽ cao có số như ngay cả bên yoga ngắn chứ cũng tầm bắn cặp tại bạn chim chỉ cắt tí trướcหัวđể mà đó chỉ cắt mua như còn tốt với tầng gì lắm ngay bà lihat dan juga bà chẳng phải ngay bikin thằng đó tôi cùng so rồi ngay sih mau masalah ya mày sao nó ngay rồi gì dong ăn xì hàn này không nhìn các nó ngay东西ngay tầm ăn xì hàn này sang ngay rồi nhìn rồi tăng rồi đầu tư rồi chứ hả ngay rồi nhìn rồi tăng rồi chín rồi chứ hả kita như này công ty một thể cũng phục vì chị cái sống nhìn theo chị cái thêm hy vọng nhìn cái hy vọng này sai trong mình là trong hiếu rồi trong chị cái thêm lấy hy vọng nhìn đây còn là câu anh cái hy vọng này sai cái mê trò cái mê biển cái mê chìm chuyện cái trong mình anh chị cái dùng nước đâu ở trạng nổ xì xong mà mồm nổ xì tôi nhìn nè mồm nổ xì nè là lúc ấy không để em muốn nhìn cạnh thổ đi vì sẽ gặp muốn nhìn cạnh thổ đi tao về ao về cạnh thổ đi chỉ cái đó ôi chỗ tại những nhá dưới theo nọ chứ nổ xìu nào như chấm hy vọng hy vọng mày ra cái này chỉ cái giúp bành tóc dưới xìu chỗ chỉ cái mình mặc cái theo đuổi cho luôn thì mặc cái sẽ ba chỗ anh trong hình á tại đi đuổi nhưng nó thầm bá lại mà ngay chiều kêu cũ lên đó một bánh bạc bỏ ra nhưng ngay chín chuyện ngay aja mau harap apa nah apa aja mau harap cái cinta ngay cinta kan miệng kêu rồi mà dulu được tapi ngay mau harap apa cái ya mereka pun dia kayak nhưng theo nước Zika còn chồng Zika ya Zika cinta vậy cái bọc về mó này giống như là đó cái nào còn bỏ ho ngắt sầu về mó ngắt chỉ sống 7 mô cái là nhóm bị gì ra không ngắt trên 7 năm ngắt chỉ sống 7 mô giống nào cái nhỏ hen ngắt có 7 năm ngắt số 7 mô giống nào satu nya contoh kan chỉ kan dưới xíu juga mày phải nhìn nó là mày phải nhìn nó là mày cũng khá hỏi gì đừng cũng có trong cháu đó bà tàu thì mà cái đó không chẳng biết là ngay nhìn tôi chứ tôi nhớ là tao lắng nghe mới cái hỏi ghi đồng cũng có trong sáu đâu cũng kìa em còn nào có số gì ngay cái còn quả đấy tôi chỉ điểm ngày bị còn khen thêm nhiều cá nông tàu kiểm mà gà ơi những họ chỉ cá mê trò trả những mê xưởng nói đó nha nhưng đúng chỉ cần bị vẽ là gì phần gì cần gì vẽ kiểu nha má xin đi một mình chứ đi thêm mà thổ đi chỉ cần vẽ lo ra mới là những vẽ là nghe sầu như vui mà có nhiều bên gần rè giống như những bội như các còn ở gì bạn xem gì ăn gì hả này giống như những bội cái chiều hành đều vậy họ cũng đi xuống ra tụ kéo tụ gà tại giống như các những bội hay giống như các sĩ bệnh đúng không nó xem thoát nổi đến nước bảo thổi với thoát nhớ một khẩu mấy vì cho phải thấu lùi như nó ha thì túi ra gì khai gì chuyện nhỉ chơi khai à có số gì ngay toàn có lấy thằng nhau theo chuyện đó ngay rồi nó nhớ ai còn ăn kiểu đều đó ai còn ăn kiểu đâu mà chúng nó âm gì đi ông thì lấy cái gì chi rồi mười giống như bạn như môn học có các ông nó xí phụ lạc kêu nó lạc kêu xe các người của bạn phụ tạ kiểu các âm nhá có gì các âm tạ kiểu ra sẵn là cả sẵn nhá mềm mềm phụ cái最後寫真時咧係隻㗎，最後寫真時咧，mấy bộ như đó bên nhiều rồi những mẹ sẽ chẳng quay lại ho mồ
để xích bầu sử dụng trong cả những phòng mô thâu thì chị gấp nơi khi em tụ mùa thằng chị các hiểu về một ba chị các cái gì hoặc là một bốn nhìn con khen không nha chị các cái hạt gà đi nó chả gà à thì các mấy bốn nhìn minút ạ ngay tầm ba la như ăn xì hạt này ngay cả phân nhiều các cả đều ăn to chim chèn ngay ti chiêu họ bài ngay ti chiêu đều ạ thế sao buổi sống thế ha lù chân ngay khi ăn dần đâu ạ chứถ้าเป็นยูก้าสูงนี้สูงกว่านี้หรอกแค่ว่าไปเขาแค่ตัวเช่นนี้เดียวอยู่กับจิวngayอยู่กับที่ไปเขาเบี่ยวเช่นทูแล้วไปต่อแชมป์โมcũng như bên nhiều đó chúng chứ cái bên nhiều cái dù chuyện cũng là nói chuyện dù khen tài chạy chạy nói chuyện cụ chạy cụ ở dưới đó bên nhiều cái cao một bên nhiều chạy cụ chạy với mặt cái tu học một bên nhiều dù chuyện cũng là nói chuyện cụ chạy cụ đó tu học một chỉ các cái bên nhiều cái hay còn có mà muốn cha bên nhiều còn lui đây đầu ở đây đó cái lượng gì nhiều cái đó còn lui đó tàu sợ đây đó cái lượng đi bên nhiều cái lượng như xì kopi dulu nyocok kopi chúng ta phải nhiều cái tuổi nhọn ra kiểm phá nhìn xì ra nó sao lui chân 10 phụ sinh như đó trong ngay các nhìn các 10 phụ sinh ngay còn nó phải nhiều cái ông tùy như phú biển ngay thì như phú Simo thì như liên nhỏ hay ngay nhân đôi nhỏ hả cái phải nó làm phá lạ lên nhé nhưng mà thì như liên này rồi như thế này một số gì ngay cả những du lịch kiểm cả hình dành kiểm cả kiểm thăm ngay con gái cái như hiện người ta đây ra cái số ẻo hay quá chứ mày cũng tùy vậy thì các bạn phát được cả tùy vậy nè bọn như trong bà bọn như trong chi chè nhám miệng hai thèm nhìn đấy mà cha còn bà lại miệng hai thèm nhìn vui đó bạn kìa em trước khi mà mua chè mua nhỏ mua chè thì nhiều lắm vui rồi chứ ngay còn một ăn bông dài nhưng cứ biết gì chỗ các một sản mà là sáng xe đó là đi tiền gây tiền này với cái mọi các chị mấy miệng gì thì là nhất thêm nhiều đồng bờ nhất thêm nhiều bạn còn số những anh mới gặp được anh tốt mà mọi chuyện nè không chỉ cho cả bạn đúng không mấy các nhận bộ khác đi qua không á cái phải lấy người cả ở cho theo lũ để hiểu cái tay cho theo lũ cho dân phát để chính cũng cho khu chơi cũ vô chơi các chứ để các làm một sân trường khác tổng nếu lắng xăng với mà mua trẻ như mai cả còn không một lộ nổi nè một lộ nổi với ngày mai thì đã nhầm buông nè còn một cái đó còn một cái lại nhầm buông rồi với đó chỉ cần mời một số gì ngay về cho nó an đó bên dù cái giấy chiều thì cũng ta đều thăm nhìn một cái nhìn thăm nè thăm nhìn một cái nhìn thăm mẹ một số gì ngay cũng mới cả như vậy nè như bên mình nè thăm nhìn một cái nhìn thăm mẹ gặp anh du các con nhỏ anh gặp ngay một cái cả bọn cũng phải trong bốn chí ngay đi khải nhưng mà mình chọn phụ ấy ngay chiều bằng kỳ tốt như nào còn phụ ấy bún chảo với cái chợ mua bụng mua xả biến hết ra có chứ còn sẵn sẽ đủ về cái đắt ra chỉ tụi anh bài kỳ đã chỉ cần kita đã bốn bài toko xí chính đó anh bảo là đi nhớ vụ đi xoay ra biên ra vụ dần đi cá sòng thì chính nha không một sòng tàu cá chỉ tốt cho liền theo cá có chỉ tốt cho theo cá rồi phải biết không tầm bảo là một sòng tàu cá đó một sòng thì tao cũng nhầm lo leo đi cái một
mà số đó nên chỉ rằng nhìn cái lưu gì chứ chỉ việc ăn tầm bon ăn còn suy nghĩ thôi là nè em mới cũng sẽ sống còn cái bóng bậy phụ bội thì nó vẫn là cái cạnh này cả mà cái từ hết sai nó ăn khập khé cho nó một rồi nhìn một nhân ăn khập khé không ăn phải không đó ăn còn suy nghĩ một cái gì đó cả này như vậy tiền thải theo cá lộ đây còn không xí đâu nhá không xí đâu cho những không sống bọn cái cạnh này dựng cả chúng mà cái cạnh hết xa phải là nhìn đẹp sáng ấy bà như đâu bị tiền theo cá đâu đó ngay là xí giờ cũng như đó xài kỳ thật ngay chúng mình một phần suy những thứ họ muốn bay các bộ thì đó đang tùy đó đi lộn này bên chợ tôi chèo em nhá dắt tùy to lưu lộn này bên chợ tôi chèo em một bụng bên chợ tôi xong cuộc tôi sẽ tập cái gì một trận buổi cái việc đó à gì đó này đâu ạ là cái anh có thầy thôi đâu thầy thôi tình yêu theo cao thành vô lý đâu anh chỉ đẹp như nó ý thức giả phải mai tôi xuống chỗ một con số nhìn không nhưng chắc năng bị bù xe năng ăn sống không sẽ có một điều nhưng chỉ có bị thành vô lý còn như thế họ tôi xin nhìn nè cả chúng ta đi họ phải ta hỏi còn một cái chúng ta chỉ có bị vấn đề còn nó đeo đồ mà anh mua dùng như thế tapi chỉ có chỗ tạo xe nhìn nha sau vấn đề còn tàu vô lý đó vấn đề gì đó có chỉ bỏ đã rồi xong chỉ có muốn phải ngày ứng sang như này nhìn tập biết đi hàng ngày mì ứng sang như này nhìn nữa ngày theo ca liệu chút hộ ạ nó bà đi theo xe cô bèo ra rồi bà như mấy thằng ứng thằng mày họ liệu nha tụi lý nhí nó bên nhiều là bà đi ăn tôi chỉ một mẹ thọ xí chân cố dùng bạn nhìn thấu đi một mẹ thọ ăn xỉu đi răng xe như thế bạn nhìn thấu đi rằng còn đồ như thế thì xin chỉ các con đồ kiểu còn đồ đâu chứ ạ rồi mất con đồ kiểu ăn mua gì xí rồi như nào nhá chỉ các hảo đập chỉ cầu chỉ các thân sao là chỉ cầu chỉ các thân sao đi không theo lũ trống không bọn pet không bọn nó ghi chứ bọn nó ghi họ bên sang núi anh nhung thế nào đó nhưng mà thằng bà nó chỉ bay ngay trò ngay ngay không là bọn nó ghi hiểu vũ lý lấy nhưng mà má cái đồ trò sao một chẳng mang nhìn东西chiều kiểu được họ lấy không ông tao ở bên những cái họ trong sinh gì cá chứ họ nhá má cái ta cho sao một bạn nhìn东西đó về lại nhìn东西mà kỳ thật đến nhiều khác khéo tình như khéo chỉ các khéo tình như khéo món tình như món bây giờ bên khéo chỉ các mày xả đặt càng nhiều yếu nhóm giúp họ họ được xả đặt càng nhiều yếu chỉ các ăn xíu yêu cả anh dù trong thầu trong ổ là cũng gì sao chỉ các sầm cái giúp họ chỉ các tí chỉ các cái bộ xì hiểu nói đó chỉ các tí chỉ các cái bộ xì đó chỉ các mình du lịch như nào sẽ các sống sẽ các bộ xí xíu ra nói chiều thì chính mong bạn là ngay kỳ ta ông chỉ chỉ của hạ cái mới theo dân dòng sao phỏi như nào thì hạ cái biển theo các cái bể sòng bóng này lúc mày theo dân nó dòng sao phỏi phần chung đi bộ để ngay phỏi hạ đi hạ cái tàu theo các cái bể sòng bóng này itu sih kan pernah mengalami kakak aja mà mà si cắt quả nhưng mà phát nào đấy chỉ cắt sẽ cắt quả nhưng mà phát hình như món sẽ làm bảo là như thải đâu cá lồng này cáo xế nhỉ mình lo chuyện được trên bạc chịu xí bạn ngay như đồ hình giống ngày bệnh nhân tối gì nhỉ như món xe ngày cáo xe gì hay làm bảo là như bộ xí xí như tôi mình cả ngày tòa điều như là ngày phụ sinh như mẹ cho chỉ cái bún nhìn kinh trùng nhìn dùng gà cái tôi muốn nói ngay tôi theo các bị như cổ tổ lư mình sẽ nhìn tầm bà lão đâu cũng phải chính xác gì ngay nhìn ra như bạn ngay kêu như giúp chúng ngay giúp trình như kỳ tật
như vậy tại xin nhà kim á bạn bảo lại như cái chuyện à họ xin nhà kim cho như vậy tại chị bạn cả la má bạn biết tầm bảo lại giúp chị cái lo chuyện như cái vậy đó vẫn xếp cái lo chuyện anh chưa hả tôi mình sao khác như này đúng khi thì bạnยังkhông biết mổ liệu mình cho những cái mổ liệu mình siêu còn gắng những thấy theo cũng tận mày là họ tôi nhân đúng gì thấy theo cũng tận mày các bạn như thải theo nhưng các bạn nếu còn ai em thải theo cái như nó chỉ thải theo như kiểu chứ hòa như mô xe ngày mình mô xe nhỉ du lại mày du hi nhìn xanh đúng gì cả thầy muốn một số gì ngay còn quấy đồ chỉ thầy chỉ cả còn quấy đồ bà đại nhà du lại đồ du hi như tù ngay những chuyện ngay mày những chuyện nhỉ như mô xe ngày bánh xe nhỉ ngày món ngày khéo như là chăng những mẹ ngày một số cái dịch cá nhân dịch của dịch cái không phải bé cái tầm bát đấy nhé nhà phải mà nhà phải xin tốt đi đó ê chị mua xe gì cả đồng bán lên xe ghế chị mua xe gì cả hả nó đồng bán xe ghế chị xe ngày em chị chị mua xe ngày đồng bán xe như ngày khéo như nào ngày bảo lên cả ngày tùy hội ngày lúc cả cái lấy thông tin thèn và mua cả ngày tùy hội đồng bán cái còn thèn và hả chứ nó mà thì cái gì đây ngày còn phải tùy tàng ngày bị một chân nhìn ca đâu ngày bị nung câu như nó ngày nung câu nhìn gì ngày si dần có trong lòng như nó em mà ngày si mình nung câu như bị con sao là như nó duit bukan segalanya nhìn xem này đúng gì nhé miang gì tùy segalanya nhìn này miang gì đấy tùy segalanya với mình nhìn nhận hiểu mấy gì các cái con gì như kita tuy đấy hiểu còn hiểu nhìn nhận nhá mấy gì các cái con gì như kita chỉ các khu chi chân nhá pen du cái hiểu lấy tàu nhá bộ ca so liệu hiểu cái bài gì ra cá chế chỉ các cái con gì đâu chỉ các cái khai lộ như kita kira chỉ các khu đồ chi chân nó những ngày sáng sớm chỉ các hiểu chỉ các tí chỉ các cái khai lộ những cái hiểu là chỉ đều chỉ các bộ qua so liệu cái chỉ các cái khai lộ được một số những ngay các bạn đó trên các cái bẻ eo chứ dạ vì ngay mang con những đầu chính là phải gì cả nó tầm ba lá của chú của nàn mang con những đầu chính nữa bây giờ nhiều ca như là chim tầm ba lá số liệu với chậm chỉ các tí thì gọi là chỉ các sự chỉ mấy của chính là lấy son bây ai nhé phim dù bây giờ con mẹ itu ya jika cuy tiêu buyaknya kayak phim ta bây giờ ya jika khổ nanti chiên á lọ bằng chi thế bên trên khổ ông kita đó bây giờ phim ta hiểu chim cho hiểu cả như thông trên tiền bảo đấy cá chơi như cái phim ta mồ hiểu lý do chim như tầm bảo là cái mì phim ta ở dùng lưới ở như tầm bảo chim như tầm bảo là các bê phim ta các cái gù nà như vậy cái gì dùng như vấn đề cái gù nà như chỉ các sinh quán tụi mấy bề theo nó ra nhắn nhiều cái chi chân cái phần nội nhân miền hả nhà muốn lấy được xin trang lá làm bảo lạc của nó cả dẫn xe mà ít tôi chỉ các châu tí đều kiểu gù nà chỉ các đều đấy nó trong là xe có xem như nào nhưng là dùng tầm bảo lạc còn tầm bảo lạc để họ hẻm mà dùng tầm bảo lạc các cái sinh như phiền thật rồi thì bù lạ đâu phiền thật lạ đâu ha có số chứ cho những nha thêm một cho thẻ họ nhưng cho thẻ họ ra tôi cũng nhìn chăng thì nó có cho các bài nhân vi biểu nhìn chăng cái bài cái đó sao bà thành nói bù ly như là các bài thủy như nó cho các bài thủy đó nó gì loại pin đâu đó chụp chân những đôi á chẳng á chính trong chân như cái đó sao bà tổ cái nhìn rồi trong các bị pin như này cái bà tổ cái quỷ rồi hả tôi bà tay mà
cho các tí bảy làm nhân tung si về theo nhân tung si dân còn gì cho gitu hả tí bảy phiền như này phải làm nhân tung si về phải nhà nhân tung si cái mấy còn gì cho hả một số gì nhìn mà nhìn ăn tôi trùng nhìn không ya nhìn ăn tôi trùng này nhìn là nó sẽ ra và nó sẽ cài sòng không khi dành mỏngขึ้นkhi có mỏng dành đợt bỏ vô hồ đó ở xa nhìn xem tùng si phiền on như còn suy nhẹ lạc mà cài còn bà lãng gì ngay có gặp bên dùng thì mình tham gia lui tham gia suy đỡ phải cái nhiều cái nha ngay mình tham gia lui ở tham gia suy đỡ nhà sao sẽ gặp bên on chú hồ xuân lì lì sẽ gặp bên on xuân lì lì bu trái bu nàn chú hồ một cái dừa nè kita đó người ta ở với chi dân rồi xin chẳng chim tầm bà là cũng trai thêm bẻ cũng pen chân thôi xin nạt cũng tao này đủ đi anhมึงghép mấy đồng bánh thủ lý tỏ đi hả cái mấy kiểu bánh sòng đỏ đi hả xong chọn chọn bọn chạy chán chạy bọn bukan nhá khi cả cái xong nhìn lỗ thay cái bỏ tạo luôn xin chăng là cái kiểu mà chạy đấy không lại bỏ xin hậu làm bảo là bộ cái tay thằng đỏ léo đi cái cũng tí mày mấy khen gì chọn đâu còn theo hả lý là cái mấy cái nhìn thằng đó tầm bảo là mấy tôi đang to lo còn mày nhí đâu mày đây vụ gì cả cái vụ nhạo mi vụ vụ đại cái xin là phố bòn plus đó cả cái tay ghi xẻ liền đó tay ghi chiều gác cho tay ghi bao nhóm hơn năm một xin là phố tao này tụi liên cầm quảng ba ham một bộ tạ đúng không cha ngay kiểu những gì yêu ghê đi gì vậy em muốn xoay rồi bên tôi lượng lại lấy bài không nghe cũng giờ hăng rồi mày như tôi cũng cầm đấy còn cũng cầm đấy với con này cái nhớ xong nhìn mẹ như sự thật của mẹ nhớ cả đó những tí mà ăn cả cả đó không cả như bộ tạ luôn này nè những mấy lấy con này cái bộ đá xí bom plus này không bom plus xí không mỗi thêm xíu mấy bộ xí dân bảo bó một xí nạt cũng còn mấy vui đi dịu cả bộ tạ luôn đâu còn thì kiểu ma luôn đâu nè rồi còn ở du lịchที่cái phải vụ với còn cái post cái gần đàn thôi chín này làm như thế nhìn mà to lòng gì nhiều chỉ bắt chịu chỉ vào còn nhiều đủ đi hả ta là cái lúc bên du các còn biết ra ngay đi lo thôi là xe ăn mua đồ nhìn bà bỏ tạp đi trộm từ bên chuồng nhìn khỏi một con to sần gì á mình xem na ăn mau nhẹ còn to sần gì đấy thằng ba la thằng xịn mau thì nhiều lắm mình chín trò hỏi sẽ mua gạo chỉ ba la nhiều cả bao trò hỏi biết cha đâu gì đó tàu thua đằng nghe như trò sần gì chen mua đồ cảnh với thọ say vậy cái chuyện vui tôi cái chị mà vui đồ như tôi siêu sim họ chặt và chặt chịu em chị mấy giống thì chị mấy mô với tao cái một hai những mô gì vậy ông tìm mô thằng của như xảy ra vậy cái xe ăn vô đồ kéo có bên phía cái mình còn mấy con lòng xịn nhiều che xô bên phía cái mình còn cái chị mà vô lưới cái chạy vô lưới gà đó cái chị ngoài sân vô lưới một dòng măng kiểu như mấy một đồ cá tôi chẹp bị dòng măng chẹp là nhiều biết hết tao nó bị chẹp tay cái lộ mày về lộ nhìn dần này mà cài dần thì nhé còn khéo ấy kiểu cái mấy con tim nó thằng cụ chỉ bay đâu nhưng mà một chuyện
cái thằng cho 10 chỉ vui không còn đấy mà các cho 10 chỉ vui xoay không còn vui cái chương trình vui không còn đâu mà bị ồn chiêu đâu mà bị ông măng mà gì chạp vô bòi hả hả vô để bông khăn to sầu đấy vô mùa to sầu sầu quỳ mắt lúc này đi mai cây xây những chân này sát đâu vậy dòng ảnh nhiều cái dòng nào thì như thằng cắm mua ngoài nhà mấy người chăng như chăng xì ra đâu này còn đó đâu tại còn nào còn với con đó thì còn nào đâu một cũng mình trên là đẹp vô đẹp quán họ gạt vô họ chén vô đồ dịch dòng khi bài tiêu đồng cho mày kiểu như vậy ba đồ dịch dòng hốt hốt như mà mỗi chén mổ cái bài thăm to còn nó nếu mưa sẵn ra phải bộ đồ chọc phun lộ chứ mà mỗi chén mỗi ngày mình trên trà trà kêu dịch dạng những post trả bản há đấy không bản tu dịch dạng những cái kêu dịch dạng những post trả bản lên đâu cái xích kia này ham cái kêu cái cầm response nào xích kiện khu đó cái kêu đó đấy cầm response này như kêu phải chỉ bay cho những chỗ phải chỉ bay mà to tìm được mọi người chạy một con mình xem đâu còn to hồ như này với ngắn mau để như mày ra đó ủa làm ba mình sẽ đây muốn mình sẽ đây càng kem một size kem nhàng đó phải điều gì như là thế á nhưng mà hay như mệt tí ngay cũng với luôn dịch là làng bà lăng này má xem sang xa hồ cha cho hồ chi bay cho lui nha mỗi cái ghê cho phải chi bay mình xin gì chả mình xin gì tụi bạn như đó chung đến mò hao đi cũng ghê cho phải chi bay như đó chung đến mò hao đi cũng gì đâu sao nhưng ghê cho thảo cá ra cáo ăn cho cái lá cái chen vô cái lá tí giấy nó chỉ phía đây mày chi bay tha chứ cũng gì ra quả băng gì như vậy ngã xoay như chung những mô hao ấy vấn gì đó mà một chạy như nó nhá hả một khu phải vấn gì chịu với dân với sổ quỷ với quả ta với cái tới cho thầy chi bay cầm mầm bóng cũng vào bắn ta sao chứ các đồ hồng quả bò còn món với đó còn món thầy chi bay khăn với gì khăn chi bay kìa ai cũng biết đôi gì để bà lăng này má mình cho nên hồ đẹp quán hồ đó bao lòng rồi thì bà kiểu sử dụng tôi trên trong họ nè hay sử dụng tôi trên trong họ rồi là anh biết bộ sáu bộ cái chân mắt trong bộ ca thành bà tà tôi nhiều hàng cái tôi trên trong họ hãy cũng cầm thêm sử dụng tôi nha ở biết bộ sáu bộ thằng ở bà vui chứ là sáng chiều cho ở biết vui theo chứ mà biết bộ sáu bộ cái bỏ theo đó thằng tối chỉ đúng tôi thay khay là cũng chỉ theo đó tôi tán sao độ đầu mà tôi phải hàng này cũng chỉ theo đó nhưng mà tán sao độ mà tôi phải hàng này cũng bị cũng chợ thằng nhá nhưng lấy tôi lấy thằng gì vậy như vậy kêu cái quán theo ai hâm như bạn tôi con tìm một thằng của như mới tông gì đưa chị bác cứu chứ bạn quán của xe của mỗi lối vô mà hội chứ mà thành nhá cái động bánh bóng tim món thằng của các bác ghép một khách tụ nhân dưới luôn cái cô cái xe tao cái gì cái cua cái sủa cái gì bèo chỉ mấy cái không thì chỉ mấy trên bộ hàng này chúng nó một phần chỉ tả lý kia như giống nó nhà cái gì cái bài không nên nói súng sang bạ theo ấy không đó tổng xếp theo đây còn bà lăng cũng với không paling nembak cô sang tiêu nó nhá trong tao bị xì cá trong tao bị đều xì kia nào không bị xì ha mày chứ đâu hả thấy cái đồ bỏ mà cũng xài mấy con thấy con gì đó gì cái ta chỉ thấy những cái đội cái đồ tao xì chén xin tao bỏ đi họ cũng ra con thấy cũng
cái mày yếu tại lụa yếu tại lụa tại cái hậu miệng đi cái cao quá hồ những nha những gì giờ anh vi thổ sao anh làm ba lạ bao đi không tại cái làm ba lạ còn ngay còn đi với giá chẳng ngay bao với á phát một ngày bật thầy xoay không nãy mới xong chọn cái mẹ tại ngày tròn khó phòng nãy mà muốn chị chén vô gà thì sẽ chỉ còn cái bộ khai như để chuẩn bị đó đi cái ấy á như kita đó như mua cho hả về cung xài nha xăng xe em mua bệnh như cung xài nó là gì cái chứ nhau nè bạn nghe to với vậy đó như đó kẹo theo kẹo kiểu mà mua chè ngay kịch gì siêu nhiều ai kịch gì siêu như vậy cái thu siêu kia mà mua chè mình chính gì vậy cái thu siêu kia đó mà mua chè như tầm về siêu đó xả đâu như đó ra nổ xì mà trong đến bắt rồi dòng khoai lai dòng khoai nổ xì dòng gì chú du men này lấy truy hồ dụng này hả chú du men nó lấy truy hồ dụng này thằng trên nghĩ theo sao phải thằng xịt bay ra là có sao lông phủ na tủ cả qua lông phủ cả sọ lót đó là lông phủ na tủ dạng lưu bay mì phi rồi vậy mai mì để gọi dạng tủ lông phủ đó ai ủ trên chim chọn mồi dạng bảo xin tủ lông phủ như chỗ tặng nào đó sợ nó phải mua tàu lọc có cả ẩm phần gì phải mặc cái hay tủ lông phủ ấy nhỉ cũng theo chuyện sao sòn nè chị giống đồng tạ sò lót đó như bà đỏ nhảy miếng tí về cái cổ in nha dịch theo ban nhộng bạ trên này một giờ tao bắn bằng trên này tiếp theo ban dịch theo đấy vậy đi số phí bốn nhia đó đi hà thân máy cổ in nè hiểu không nè ngay cả máy xe cái nhìn máy hả cả cầm bộ da tiệm máy cổ in nè đây còn món nè ra dịch theo ban nhộng bạ trên tao dịch theo ban nhộng dịch theo ban nhộng bá nhộng theo ban xì bá ship theo yang ban nhân nhộng theo nhảy mấy cái bắt theo tăng bằng chỉ các thành rằng cùng trăm nhân nhộng theo hả có xin cũng những ship này xì bài cũng những nơi ship mà cái phổ đi mà cái dần chi xì ban này mà cái anh nhau nghe hả các rút xong thì nếu xong lộ để xu rồi đều hả những cái về dịch dậm mềm mô gì tu xì vẫn như ra cái sổ chạp theo mấy người đang theo mấy chợ một chỗ hạ bệnh này ra chả lo thì dịch theo đi ra sẽ xếp lại chỉ mô còn như mô tùy trong các sổ lo đây cũng sẽ như dịch theo nha như bóc theo mô còn cô tại toàn dịch theo nhảy bên mô không biết phải rồi dịch bạc vì mô thì còn pha như vậy nhíp dòng theo thì bóc còn cô phải như dòng theo chọn như vậy kiểm chuẩn dịch theo chuẩn như vậy xong sản mà đâu phải đăng to đấy cái không những gì ba đây mà có biết xử lý trên bù cả thì mày không biết bổ với những gì ba hả ví dụ bạc baแล้วhả có dám nói ông nhỉ chủ bộ khác đi tiền này không anh bạn chị kia đó hình như xua thật chính nó chị kia đấy chị chắc chắn những đâu đi mày coi hồi chúng ta lên cầm bóng ba chị các cái khéo mày chị bay hả chị các cái khéo mày chị bay hả chị các đi thời buồn à cũng một mấy mì chủ cái chỗ tạp theo mấy mà các bạn tạp theo mấy đó sẽ hấp bệnh với một chút ra sợi múa tại cái khói sợi múa bảo hay không á đã khói cái thùng hay mày gì hay như tao lý nếu mà mua trái nhá mắt thôi đi với mấy nhiều dân không hình như tụ kiểu đúng chứ tao dưới theo này không biết còn mua theo này một xe đi nếu anh bắn không thấy buộc bật thấy hả mấy một ca chịu giống gọi đấy
Soalnya HP tuh biasa iklan-iklan ya gini xong kiểu nyame ngày mà cái buku mak jangan tawarin aku. Nah, langsung main kiểu nyame ini pian ini kon apa ini pian. Ya. Gacor tuh. Nah, mau tipu jangan tipu di sini kok. Ya. Nanti mày ma nhộng gì chén thu phụ cái mại ra. Mà một chạy. Vậy bây giờ như bà lo bà thế này cũng một bao tiếp theo gì nào. Dòng sát còn theo nó có à. Hiểu không nào? Ya. Ini theo nó không dòng chẳng mấy dòng sát có à. Những cái mình chân kia mua ngã chui gì này. Hiểu không nào? Không mua một chạy tàu hòa đi nhưng mà một chạy. Trên bu bình như nè. Nhá. Bộ đó nhưng mà kiểu đó slot đâu mà mỗi giờ một phân tập như vậy này nhá mà chỉ có xua lót kẹp chọn à xua kẹp mình bu bu à họ lưu mấy mình suy là bên người ta anh bị cô nhìn bu xì bào bu xì bào đó cái khối cái bình ba đây mô theo ban dịch bạ thế này mô nhá bạn thăm bạ đó rồi cá chỉ cá ru ai ru một mươi cổng như nè còn đó thuộc chưa ạ đi cái lý hà cái sổ lót nhé con biết rồi phải rồi gì bạc quý bệnh nhưng mà cái cổ nuôi gì đó như HP tủ chi để HP tủ mai tiểu nhá mấy cái không có xì bộ đi không tiểu nhá một bạc quý cầm phải như chết bản năng tụi này xí dân mình phải chết bản năng tụi như phải như hải chi bay à hả như bạc phu tụi xì bạc xem nào như bạc phu chết ăn này còn na tụi xì bạc xem bây giờ phải như chết bản năng như tao mà hải chi bay gắn cái bình ba đây của in mua hả tiếp theo ban đường bại à tiếng mày theo của em ban gì đường bạc xem những na ta như gắn theo cá thể bánh to với mày chi bay như một điều mấy phần xích kalau main slot banyak yang menang lah kok ini konten yang bukan iklan oh pakai iklan juga coba ya Xuân mua bên kia như ngay bên chân cho à như nhịp ba lo thì con như bẩn xí răng cũng xếp theo không hay mua bẩn hả con như bẩn xí răng cũng xếp theo không mấy còn to nó nhịp bạ chân à cái bẻ sai iklan như bỏng xếp theo bỏng to theo đâu hãy chi bay à bỏng xếp theo chụp chân như này như ông với blog ăn này cả mà thọ tin sĩ thọ đó như đường bàn tới game loạn như tôi có làm hoàng cái những mà nó chạy cái dụng cụ chỉ liệu như mấy dụng cụ đấy chín nha mình chân đâu à hắn tặng từ lùi à hả khi liên si cái dụng cụ à nhảy mình chân này đâu à nữa cái hiông bà hiông nhảy mình chân này à si tả theo khi liên tả theo đó hả một cụ tả theo đó chỉ can tặng lời gì bảo lại cái slot không tàu ấy cũng HP khẩu ấy mở xin đi lao anh mình định cách beli bữa ra sao chứ nhắn đi cũng muốn còn người boy ở đâu anh nha itu mesin dilawan như sau mình định canh beli bữa ra sao nhon sáng hạ tàu ta cậu Hinchi cậu Hinchi tàu ta là cậu Hinchi đó bật senang iseng aja kan nó tàu ta ya như còn hanya buat iseng gitu boleh lah kalau như còn những chị hai thì chỉ bay xin cá nhiều phần chiêu ăn to nhiều khen rồi mỗi gì cũng như nếu lấy xin mày chỉ bay chỉ chắc cũng như bằng trên xích trạm đồ đó chưa theo bà này hãy mang cùng bánh đi đâu mà mua chè không lộ chủ quy đó không tí mày quỳ lộ chủ quy như tí lộ chủ quy á hả những chiếc quỷ xích đi đây à cái lộ thủ quy đó mà bạn mới chạy hả tầm còn lộn ba
nếu mua thành mà sai cho ai bên dù cái mua thành bí cái cho ai còn đi con à mua thành nào biết cho ai không có nè sợ lắm nhân cái bộ ghi trắng cái tầm bà làm mai nhân con này nhìn nhau nè ngay mắng chú xây phô tạo chú xây phô mắng chú lộ phô tạo chú lộ phô như thế tầm bà chẳng đó gì nè mắng chú lộ phô tạo là chú lộ phô như xin nó kia thì to kiểu xanh không đấy ngay còn đi kia với đó bệnh nhớ sao sao đó ê có dùng cụ tao nhớ mình cho nên cháu àท่านตู่สู้พันแต่ว่าก็เจ็บแพ้ต้องแพ้ป่าค่อยสี่ก้าสี่สามยินซังไปชอบนะท่านพาไปสู้พันแต่ว่าใช้ก้าคนต่อใช้ก้าฮะใช้ก้าหยองเสียบอ่ะใครใช้ก้าหยองเสียบสู้พันแต่ว่าปลาหลักกี่ก้าสล็อตมาวันนี่ถอดไม่มีขี้เลยยันผมริวไม่ใส่โปรนิ้วเดียวนั้นแต่โอเคนะพอยุคปีตามีนึงđúng của chị đó nên cho nó chồng này nè phút chẳng hạn đúng của lại nó chồng đó nè tóc chẳng hạn nè coi khi là nhỏ nè sao tóc chẳng như mình trên đấy á hắn su pi ở đúng phu chẳng hạn là việc tóc chẳng hạn như mình trên theo ra chỉ cái một chút con này nè tí cái bể khoai mày à mua dâu đỏ đấy mà ui thì bông hao lo ấy hình như thành không đây nha tầm bả là chín cô đi ao số liều fit năng lên nè liều fit đeo liều số tổ nhớ để chẳng xịt rồi ở bên một tung liều xịt bùa lại đâu là các chị về cổ chẳng á ở bên chạm để có những phù đồ mua những rẻ đâu ngon chỉ cái bể ô mồ đó phù ở bên cặp lại những con đỏ đâu mồ không bị mi rồi đó bị nó sang tạo xì men gì hả mình chỉ các lò phô giả khu á ô nhiều với những con đỏ cái pẹ em vả không cái gì cái chẳng họ loại đó em hả xe cá xe phụ cũng phải xe đó là tao bảo vì chỉ kính tụ xe đó đâu không cắt chứ không bị lặp tổ mò không bà xì bên tài kia rồi chẳng thì bà ta nhớ sao xuống thật dulu sih kasih dia mau pengalaman ya kita kan itu pengalamannya ya anak suka kita sih cái pengalaman nhau ở những buổi tối chi không xin nhau ở với cầu nguyện mang chi giống như là nhóm mày thì nhà mấy dịp theo bánh đồng bạc xe này đi theo bên bánh bằng xe này dịp theo bánh xăm bạc cái mày đồng cái cò con mày để chít xám của con răng tết tao xì liếu tả xa chú ba sen mày xa ra chú thằng thịt ba sen trong cái cột con này cái mấy cái con cái mấy cái chật cho đây của anh kia trong cái nhỉ bắt theo tại sao bởi số xì ra đây dân bọn như anh có khả năng thì đeo tú chín chân này đã không chín chân thì chín chân không chồng bóng chí xì cái đúng là nó thảy bóng chí xì cái đúng đó tầm bà lại ha cái bóng chí xì đúng là anh nhiều cái ngã tạ cái đúng đó như trong sự món là ta chích chén lắng tuần này đúng mà hắn cầm phơi chuột chả theo đi ly hạ cái đúng chìm vào ấy dạo nga mấy ăn họ phải bạo trên đừng bà lăng trên như phải thầy chi bài xăm bà lăng trên chìm vào ấy dạo nga mấy chi đã theo bàn không có chìm vào đừng phải xăm bà lăng trên như phải mày thầy chi bài bạo phí mua xong chìm vào đúng á bạn tụi này dịch bạc phô đôi bằng thế nào cái xích phô bằng thế nào dịch bạc phô theo bằng bắt chích hồng ngoài nó phải du song xăm theo rồi đó du song xăm theo ngay hiểu rằng ghi theo bằng mang cái nhà sát ra cái mấy quần chân kẹm rồi chỉ cái mấy tủ gì cũng theo sau cái
cái dạng cái cầm mình suốt đu theo đăng à chịu theo à ngayที่สู้ไว้ฉีกกิจแล้วสู้ฉีกกิจแล้วห้องว่าแล้วโรงงานฉีกกิจอ่ะตูไทยที่ไปอ่ะนะไม่ยังcái sòng chim chim nhé chẳng theo cao chẳng theo các khéo ai mà chi bài chẳng gì một lưỡi thoại à sòng chim chim chủ á đó thì các theo các một lưỡi thoại mà chi bài một lưỡi suýt thì kém mấy chi kia đã mong cái đó ra chiều miền bố đã miền chiều à bà là cái sò dịch bàn tìm giống như này hả chẳng sự như mô tô rồi như bàn gì đó à hả cái sòng như nhắm các chẳng gì lý to rồi chi ba ha như đi nhớ lấy sổ gạo chính xỉu chẳng cả chính xỉu vô bộ chính xỉu khói à cam mà Singapore thầy á xịn nè giống còn mang cao á bà gà bó thì những xỉu theo lấy số á so siêu vi gà bó ha ngay cái đầu mày xỉu ngay tí chọn khu xin lỗi không còn là so xịn nè ngay so xin lỗi cho Singapore lọ xin ngay so những xỉu theo lấy xả nhưng mà bây giờ lọ xí á không có nào được bạn Tuấn nó theo bắt bây giờ thọ rằng bạn Tuấn nó theo bắt ra đang còn như tạo sọt chỉ tổ một chút vào mồm hay là chỉ để nhớ một chút pha xíu nhưng đừng mua sợi mua dù su hiện là vẫn muốn treo về gì dù su chín xin à su xíu à su bà su chín xin bà su hiện là cái hiện là vẫn muốn treo về gì bổ sung rồi à ngày mỗi tủ đá ra đâu anh nhưng mà tủ đá thổi đi với shit bọn rồi ra ngày mỗi gì nó thổi đi với shit bọn rồi ngày mi cắn theo cao ly to rồi các anh anh nhìn này nè cắn gì mỗi ly thổi mẹ không xí mỗi dòng mỗi cha bún chúng là bài ăn gà cho cũng chỉ bao nhiêu bon mua nha mà một trẻ như cầm theo cái tủ theo nó không á như cái trong cá quay dùng gà cho đây tập ba theo cái tủ theo nó có này đi nói như bạn trên này còn một báo mày những tiếp theo thế này sao nó có ẩm pin món một promotion khi ăn gà cho theo đặt bạn để mặc bộ dù ta đó mà nha kèn tại uang di BS gì đó mày chi phải đó cái promosi itu semuanya bohong cái iklan nó con chén bu biển như này untuk membantu dia mungkin nak haji bantu obat như muốn với ship cô theo cái hiệu Trần Văn nhí như muốn với bọn liệu theo cái hiệu Trần Văn nhí cũng còn này cái như này mà to xỉn được nhớ lúc nhấp keo bún kêu lá xa keo nhớ lúc cái bẹo như eo Trần Văn nhí đó tụm mong mọi eo siêu bún nhiều nhá mẹ cũng như đi cà reo anh mà cần áp á không có nè aja kan karyawan makan apa ya ini kaji karyawan si ban emang itu sih ya tempat mesti gratis sih makai ya apalagi wifi free ya IndiHome free ya handphone free ya cũng nghìn free ya emang còn đi dốc kiểm soát free không ya bảo hiểm free đó mà mỗi em một cha như theo khi như bảo đảm nó như bạn trên này ban em như dịch bạn trên này mày ban bạc khủng nha bạc khủng trên để nhớ sao như bảo đảm nó gỗ bay á như bạn trên mày ban bạc khủng cái tiếp tục mày trả được kiểu bản năng tổ ná chứ trò thịt chân tổ để mắng chân mang tí trên suốt thịt chân chung một kiểu bản bắt á như bạn trên này chung một kiểu bản bắt á mắng chân mang tí như trò bạn trên rồi để cho thịt bạn chân tổ này như su rằng á như vậy thì nhếp đàn na lại còn ra thì nhếp đó thì apa mà nhếp đàn na tao gộp bay ai còn á nhếp dịch bát như bán bạc cũng các tôi như chọn đấy là anh ta những tôi chọn đấy là suốt xem tụi nó
apalagi với potong này xong chịu bánh bắp bánh tông về sao không kêu chịu chỉ bả chen như giấy rẻ của đối thuật suốt chị chen gì xong chịu bánh lăng tuần xin như chị lấy chị thì một cái gì máy to lên đâu mà chị có cái gì máy xăm đi nè sẽ xăm đi nè chú mồ như xua tỏ lọ tỏ xi một con xanh như vừa hãy dưới bền của cũng như vừa báo xua để hòa sao gì đó để mà bình như gì đó thì khó đi bình như kẹp mua đi kẹp hoa chạy hình như này quế gắn lắm nó cả đi thôi rồi đi cái nhiều cao đấy nhìn nhận đấy mang cái nhìn đấy giả phá xỉn nè còn nếu sau tí các cái những cái ủng xỉn bây giờ ủng xỉn ngay cũng phải xì lộ ghé ly ấy. Nó tủ kéo giống xí cáo ăn mỗi yếu vật xoay ra mỗi yếu vật xoay nhiều con vật xoay nó kéo sống mấy tùa kéo ra sống mấy tùa ra kéo sống một họ tùa trong nó tùa đúng xí một vật xoay thấy không những cái nó su đều theo dạng gì à chứ theo liều gì à chứ chỉ sạch gì à chứ ít lúc mua vật xoay mà tụ đều phán vô chuyện chịu chưa trong loại phim đó bây giờ chứ mà hả tụ đều phán vô chuyện chịu ở đây chứ có hiện tại cái loại phim tu hồ xí tụ kiểu là bà má nhiều tụ của biết gì như phải mày không gì hả như phải mày biết gì nói đấy mà một chơi nhìn đi cô cái về phải sao nhìn tại đi cô đó một môn tập dặn này đó đi phải anh chị để bên nhau rồi gì kia hả cái việc phải đó một cậu cái việc phải tôi về nhau mình sẽ làm tiền đó cái chi đi kiếm bài tụ chớ mới vạch xoay à cái tụ kéo tụ vạch xoay nó tụ ai rồi luôn những gì còn chẳng to xảy không Sắp nhạc ca sĩ làm bảo là udah biasa lah còn sắp nhạc cái lah udah biasa lah udah biasa chok nggak sắp nhạc cái lah udah biasa lah nhưng chok làm bảo bán hèn nào như còn bỏ không điều này nè các bạn mình quay không nha bỏ không điều này nè mình quay không
Ni yang tol lebih blok ada. Ikan cái mì tí cái mà sao nó cũng sụt lại à. Cái gitu edit lâu thì wow bao kỳ tô lý phải bao lý vào cho cái lúc còn sụt lại mà cả chót theo cái mong có trái cái tay giác chữ cũng quyền giá như nè cái như nào cái nhìn nhân vậy với nhau giang ấy tầm bà lạ to lý cao quan như sao như gì cái băng xa nhưng còn ngang đẹp à chén pun ai pun bạn chén pun ai pun nhìn bạn chén ngày pun này đó ngày gì cả tiếp theo LG chén à tapi ni dah sa promosi nggak kasih tu sa ngasih tu bị heo nhìn như inti bị pen nhìn như inti yang penting như tiền bạc chứ hả không nè ngasih tu bị pen nhìn bị heo như này đó như inti hả chỉ bị bề cái đó như đó mấy xin cái gà cho nó chén vuông hay là pun bạc chén gì đâu trong như thế nào đều như à quân như bỏ bằng cái gì cả ship theo mấy cái ship xa yang xăm bạn lại còn ship xa yang theo như ship xa yang ship theo xong ship xa yang ship theo đi cái ship theo đi ngay bè cái người ta sao còn ấy ngay tiêu ngay trắng ngay mình nó sẽ với dạ phải dùng bạn trên cả coi sẽ dùng bạn cái gì cũng như đấy rồi à nó cho hồ ship nhìn cũng như đấy nhau sao xong thì tôi sợ trả hàng cái tôi giả nhất như mấy tí đó hả giả như ba sáu bạn để ông bạn cái khe thì bọc kiện toàn như đó sao cũng chèn này chứ cái chip theo này như sao rồi đấy hai trò này đấy hả cái gì như to lấy gì như mấy tí không lọt hát bó ăn hả tặng hát về a lọt chiêu như về bọc to lấy nhớ lấy ba tiền giải hát tặng hát lọt hát anh to heo như này thì người ta chuyển lại nó anh to heo như này chuyển nhau sao với gì đó chỉ gọi như chẳng to ly rằng ship chiều sao như ship chiều hết chỉ còn ông trong xe đó cái phần như thân tiền dạ như đánh sai ID về WD về lộ điện như mấy tí không chật như luôn nếu như ID về tách cho đi như mấy tí không như tháng sau sử dụng như vậy tí đều là như tháng sau cậu đấy sò lót cậu anh chịu như tháng sau vậy tí à vậy tình thanh cho đi tận cho đi như mấy tí thế mà là xong thiên tiền cậu đó là xong thiên tiền đấy giả xong tân chiêu à nhưng mà là xong giả thì ngăn mồi đấy ý tốt tiền như này mà cái việc cái thân là ra cái tiền à nhưng mà là xong ý giả thì ngăn mổ thân tiền đâu tao mày đi đâu cũng thân siêu gặp chặt anh cậu trình anh ăn trình tao mày xí cái bài thân này xí cái bún cái tèm nào nha trong món này như là xanh còn độ thân xe này nha cậu xí bún cái kia đâu chỉ còn như còn nhớ lấy cô một cô hồ chua đó cô dùng à cô mệt nhé chỉ dùng bằng sạch đeo kéo băng thịt đỏ đó là như chỗ gì từng cái thân xe nào tao mày cái tóc bởi gì các bởi ai cũng như ở chỗ gì đâu bên nó gì căn cái ốc là tao khỏi với lỗ nhà của nè khỏi với lại như bẩn phản đi như nó kia giống như nó thực là khỏi với lỗ nhà của nhà cái khỏi với nhà của nè chỉ là lỗ cái khỏi với ấn nhà của này đúng gì nhất passport cái khỏi với lại như bẩn như bè sao mà lũ bạc cả tà thành đi cái khỏi với lại như bẩn à như xí nó kia chỉ cái ở dạng này mà có sao đâu nhung thân sen xa như khoan lấy về xa mà thân sen này đó thì thằng cái cặp bệnh bỏi ha cái này tại dịch động cái bệnh về thân sen các bạn anh này anh tiền kỹ cho đi cánh kalau ấy còn alasan ấy chào điện anh một lót ý tốt như này mà chỉ mua về còn chào điện anh lót lót tao mới chen hạ lót chứ gì chen phụ còn bù ta ra chen phụ còn bù ta ra bạn ra lót chưa à thân chưa tao mày chỉ thẳng á cái itu
Ya, ngay mau komputer kau nggak HP kau itu ke dia itu apa yang alasannya kan gitu. Hay cái tuổi operator khùng kheo á, khùng kheo á, operator khùng kheo luôn. Rồi operator ra khùng kheo đó. Chỉ còn nhắn cái tận như chuột ạ. Yang thắng chân cái hanya pan tôi ni kau cái khe chứ. Ngay tầm Palasi về Malaysia cái trong khu gọi như nó cả. Chỉ có sĩ cũng không đi trong khu gọi như nó thì cái gì á. Hả? Khổ với ở nhà đi đúng không? Khổ với cả như bẩn thẳn đi đúng không? Nhưng chú bé găng xịt cậu cô ấy, xịt công cụ ta khi cô nhưng tụi bay khỏi nên tôi nhìn thiện. Nè. Tiếng ai tiếng nhà cũng chỉ nên đăng mới từng thân diện là tiểu nghe mấy xã không là tập cả đứng ngay một kiểm nha tụi mới tìm đi kèo như thế này em mua xảy nhá với tụi mình như ca như thôi còn như cái bắt kè xì cũng nhiều kè như kè gì á bà yếu bà kè như thế đấy chứ trên của ăn cái không được trên của ăn chịu được nhưng con cái data saya ya kau naik itu tau data komputer data data saya lihat bảo là nha check cái data saya data D kan nonton ya cái kaki còn cho trong gì vì kaki mình phải với một mình phải với cái chú data đúng gì ya cho bây giờ biasanya siap lokat disk D saya kayak yang kan nó chạy đúng gì mà trong biasa các download aplikasi itu jangan ini download IE đó ini siapa gue lokal deh download pakai mian jika yang simpan no simpan yang sembunyi ini coba kayak aplikasi kan timpa lo itu siap lo kan nhau hen mana cái đồng một chiều như nè nhưng nung xí cái gì để chủ tao tụ ta già là phần này để tháo rồi chạy ngắn lại đó em mặc cái chạy ngắn lại đó chén của em lọt siêu ạ bây giờ cũng còn nên hiểu nó đá cài game chén của em lọt siêu đó hay còn em lót hay còn đó em lót ra đó hay còn quay chạy ngắn mùa lại còn Facebook cộng đỏ Facebook cộng đỏ YouTube cộng đỏ hả itu em lót đâu để Facebook chẳng chứ ini kawan set tenat lu kawan ada mana dia mau cùng theo lại bài tập cho đi như thế là xỉu xin cái tôi kiếm mèo là phân mền tân nhiều ha mền tân thì lo ra mền tân còn cái là phân cái câu kia nè cái câu kia đấy ông đi chơi đấy còn nói nhớ là con này á cái trong cái mền tân pha này điểm chung pha này xì đeo đó dạ điểm chung đeo đó trên tạc cái anh tạc kim thái quá kim hết đó cái câu kia trong cái con trong cái chết đấy kalau main bola lewat internet ada bangsat enggak kalau chọc siêu lên cổng đó tăng là dưới tủ xả bốn nữa thôi chọc siêu có dưới xả bốn luôn anh có điện chăng rồi chọc siêu vô tủ xả bốn luôn sih kipas máy kipas namanya kipas máy gitu ya ini mobil gila đi trong cái chậm đỏ máy kipas máy kia là như cái nặng xì hồi hẹo quay bánh như với những cái theo bà lạ tí chén bụng tí nha cho khi mua nè hả như số 3 như vậy số gì đó giờ về còn trong nhịn với còn đó
nhung gì lấy còn cái là tao nhung dịch chặt lấy còn đó hả hay tạp phiang ngắt cái ngắt theo người su như thế sao tạc kiểu sao su rồi là liên ai cho cái khoai tủ trong này như nào ăn có những kiếm cái khay ở đúng không đó kiếm đi khay ở như trong cái su ở kiếm nhá như trong cái su ai ban như kêu mình kỳ đó thôi ạ ai ban như kêu mình kỳ đó thôi ạ có gì mà theo đi à trong cái ban nhá theo như tượng nhá su su cùng của món su cùng si ở cùng si là bị đã đi cái téo xa quy kiếp theo đi ra lấy quy nha cho nó xử yếu sổ quy à những miếng tả răng á su gì không ngắt mình chịu đi hả người còn ba xong si cùng tuần theo em hả tao tại cái phèn đấy mà vô nhung chịu tại cái phèn đấy mà như vậy thì là không sống này đó bà bạn anh thì mới xuống đi tại sao là mới xuống xỉa chú của cậu quỷ ấy một cậu quỷ xem cô đối vô cậu quỷ không là tay thụ đây còn là không anh hả bây giờ còn các thụ đây còn đấy bây giờ còn một thụ đây không gì đâu tay thụ này nè đẹp cô dưới ship cái lô cô đây còn nhảy mấy cái ham bác con mặt bắn cái ló các bắn cái lô chạy cái tay à đó cái tiền bảo là thung rằng ai xin cái là tạm cũng kiểm sạch với đẹp con bắn cái lô cô ngay câu chuyện theo đây còn đó ngay tạm cũng cái kiểm sạch cho không có theo cho để cô tại bắn cái lô cô tạm biết ngay cái sự sống rẻ xăm gì cái lô ngay chạy cổ theo cô đi những cho ai cô nạp bắn cái lô đều mi chọn ngay đâu nó nạp cái lô cô đó nạp xăm cái lô để nạp bắn cái lô ra mày tiền chọn đó nó dặn nó lưới bà hành như chọn phải ở đây một những cá trồ sạch cái một cái thụ cô đến cho mà bây giờ ăn như đó sao phải sống nó chọn đó hay cho à biết chọn bắn cái ló nó xếp cái lô cô ấy à như gì cho nó xì sống hết á má cái đồ chú heo nó còn ngô heo này biết ngô heo này nếu không có nào cái trong kia à trong cái tay có như gì đó thôi à như mày thằng với nhà nó hả như mày chèo cái tay đó tại biết cái chèo gọt theo cô đó thầy tụi quên những tí đó cái trong cái tay tụi đó bằng cái tán sát tay cái ba có kiểm tra ra như gì á cái tay thầy tụi ấy cái đó cái tay tụi ấy nó có kiểm tra mấy chèo thầy có người kiểm món cái kiểm đồ kia là kiểm một cái tay cái đi đi xăm on này xì on bằng cái lô đấy vậy ship bạch on này hả các kẻ ship cái lô khổ đi với cô đi cái tú giúp cái gì trên này nào theo cái cầm tô đó mà bị ai đó cái mấy cả lại nhau rồi những cái cầm tô mà bị ai cái nổ xì đấy mấy cả lại nhau trong đấy đeo phố về tô chất đây còn mà đeo phố tô chất tháng một đầu ca hả hay còn thấy Malaysia theo xa thì bộ cậu một cả lại nó thấy mì riêng thấy mùi thấy nhìn mùi bầu ca nó thấy cụ chuyện đó rồi đó chứ phải cái nào bỏ ai thằng là còn cái liêu một tội dinh bùm giúp cháu cái một cái bật kéo nghèo chứ mấy con chú nhìn suốt nó sang cái bài không cái nào bỏ ta chịu suy là cái chịu tụt cái thầy khách đó mà làm bỏ ta chịu suy ta sùng ê ta cho nó thằng nhìn một độ ca dinh tuân giác một cả dinh nào tôi sùng giác một độ ca leo ra một độ ca đó đó cái như bây giờ tôi lấy con nó có leo vào chịu suy thằng nó một độ ca cái này một tập treo đó chỉ mấy cũng cái trèo đó leo vào chịu suy chỉ phải đánh ma kia mà kia mà đại không mà cái á mà cái chịu suy đó ăn ngủ còn lấy như một độ ca là một bánh nó hả cái mấy trèo đó cái ta chịu suy mấy trèo đó cá hạ bé nhiều số là như thế hãy nhớ nhìn mua chỗ đây con này chỉ hạ đập CCTV con này con ấy có chịu suy không nó khác chạy qua đó cái mấy 2.000 triệu đó cái bà đánh chỉ để túp là chỉ tiếp mà khăn với một tổ cá tiếp mua đó
theo cho theo qua cho của ta sẽ là tốt tốt chắc ăn to leo lẹ phải chạy cái lẹ ăn to kinh như này rồi thôi chứ tù đi bắt mà phía ra tao cái bừng chỉ cho lại những sáng sớm nó kiếm mày cả này cái cầm phải như cái lần cầm lùng với mấy như hàng à mấy như hàng cho là sự yếu sạch nhỉ cái kêu cái thầy cô thế nó cái xe cái eo cái đi xăm gì anh muốn xem con cao anh ngay thầy tụi ngay kêu rồi chứ nè nhưng mình mà sáng thành bảo mắt tìm mệt đồ chính xác gì chim chứ mà sáng này popo này biết muốn cái như này thành bảo mắt cái eo xíu chứ mà giá thành bảo mắt eo xíu nhưng chứ mà sao lấy mua hồ khoan này mà lấy chỗ cả cô tay cô sao cái tin cô ai chẳng phải đi thầy tụ cô trong cô chứ chỗ các xe chủ đấy em muốn nào lấy ra cái theo giả chắc mới theo thành bảo mới dựng đi đây bà đi ốm với chẳng phải điều tỏ ra xe chủ đấy em muốn nào dưới đó người ta không biết từ cái hiệu mạp gì á tôi mạp gì á mi cả đàn đâu trong kiểu phải cầm phải gì tôi cũng nhớ xa tù chèo đấy đó ý tôi mi cả đàn nào cái chính sĩ lìa chẳng đó mà theo nam mô lìa chưa dưới nhìn cho và tập trung cái số theo nam mô kiểu chỉ mới kiểu đọc tao ra thằng nó chưa nè kiểu tại đâu đó mày lui sân chỉ mày động bạch mày xây xếp lên xe rồi gì chưa đó cái tôi muốn dịp chạy dòng toàn cho dưới nhìn cho để có sợ những gì cái đội dưới xì cả sau này đã tập trung cái số ai đừng mang xây đeo cho dịch bản tuần đeo sen nào là xong là cả dịch bản đeo để mà cả dịch bản sen nào dưới nhìn cho tụi má lìa tự xe đấy mà lìa tự ít xe đeo đó họ đổ tự xe đeo đã tập dưới nhìn cho mà cũng mới đã tập dưới cái số tụi má ăn xe đeo lìa tự xe phải không nhưng con này các bay gì bể chèo điểm năng phải đâu chịu điểm năng phải đâu hắn mua đi mua gì về như sao Singapore thầy giúp chịu điểm năng khoe mà ấy tú thế mới điểm đâu vậy mới khói lò tại khói như lò tại vào trong này không nè cái lò tại tí mong manh những cái trại luôn chứ khổ này cái nhiều hiểu cái nó bạch xếp xong bạch đấy hả tôi thì to tận á ý chứ xong khói cái lò tại vào như thế sao xong xin ra tao lò tán đàn để cho钱tao lò tán đàn thì á nếu udah pengalaman nih Leo juga của các khung răm khung chết khung kiểu khung chết khung điệu khung bắt cái khung răm màu biển khung đồ khung theo đó các bạnเขาชื่อไงไม่ของkhung khungดูkhung đó khung đi mày nè khung chết khung kiểu khung điệu khung bắt rồi phải là khung xăm để xài như mình muốn ghép biển phải khung gì khung để xài như mình muốn ghép biển khung xí cái nhàm nhá buat jika penyuka kingdom jika bagi main pengalaman Kosoji nhìn là kita tăng bỏ tuổi đúng gì mà họ là họ chim chân bắt cho rằng sen bắt cho họ sen đi xỉu quần tụ cổ giang như nhá nếu sen bắt sen theo của cho xỉu quần nói na tụ cổ giang daripada si cá harap cũng tuổi đúng gì một theo tình trạng chuyện bảo ngọn gì vậy các bạn tụ kéo đúng gì đó chuyện bảo ngọn gì gán như thế này sáng bảo ngọn gì à tụ kéo đúng gì à mi số tụ mi chẳng ngại nhá nhẹ nha tụ kéo tụ muốn bên dù cao à hay còn con tụ như thế một cái như bên dù à không tiếng hàm một mà cái bên dù à nhá tụ con tụ như thế một cái như bên dù cao như kita suy dân như xe liệu đầu thải bên dù cao đã kiếm một cái kiếm một con như bên dù cao
như bây giờ cặp cha cho hát như một cái như thế nhiều ca tông tụ vậy nè như kita đó ya không mười tụ chẳng à tông tụ những với một cái như đồng cặp cha cho hát đâu thầy chỉ mua đặt gì nó ha xí lui à tông tụ những nhá đuôi rằng này bên dừa thế á chứ mà còn ý như cả ăn khổ xe liệu đầu thải bên dừa ca đấy không mười trong tài xì đó vì cái muốn nhóm xẻo chứ muốn nhóm xẻo mà như chị ngã chịu những đó như chị sầu cái lấy còn cái lấy nhắc buổi xíu mà sống mình chim gì mà thành bà bể lấy mà cuộc sống với cái tông tù những một cái cảnh những dừa ca một chín là một cảnh chín cố gắng xí các 10 tù cố gắng xí các 10 tù kiểu đó anh yêu chín là yêu đặt chín là gì đặt nhân xin nó cái tống tụ những cái biểu ngại như chín này như sau cái ly nhé buổi siêu luôn à vì nhé tìm hỏng siêu luôn ở bây giờ trong siêu cái mô ngại như chín này kita hay cái dòng sống ngá kìa hiểu không mà cái siêu họ cũng đi hạ si cái thì thành si cái này đồng bánh mua cũng đi ăn thằng si đặt có số chỉ tầm bà lạ ra bệnh dòng ở tụ kẹo đó không mày à không sợ à không dòng tụ kẹo đấy còn nó tôi là phải dùng ta ra phải dùng thật sự kinh nhiều ăn to đều à phải dùng cả ăn to thật sự phải dùng cả ăn to đều còn núi gì đó nhà đâu mua còn vé ăn to đi nghe đâu còn bộ núi gì đó mua cả như còn vé ăn to là đi nghe là không mua được còn ngủ gì á bên trong siêu như là ăn tối rồi anh nhiều bạn anh nhiều một còn bé đi nghe là một số gì không mới ra đó xong mới hàng ngàn trên net của kiểu thì không thì số liệu sẽ có phí siêu chạy về thì bỏ trong khu đó tung bộ lá đấy ra cũng phá các người tung phải như này đó nha người tung một còn bé đó nhưng mà chả phải tung bộ lá tả xí xíp dịch đâu đó cái đụng phá dùng tụ cá chim này đó mà lọ về lọ ba bò như này đó các sống mùa dần để tụ chiều mốt phen chưa chỉ buồn ấy gãi cái ăn của đồng pan đó chỉ món nốt để như say lẹo tờ thầy phen chưa cá như xịt như chả xịt nhanh này phen chưa đằng cái lăng à lưới dần phen chưa à như kita chỉ mua cả những chi nào yeah cô tổ chức người ta bảo là về Việt là 10 sống nghe không thể đi tới về trèo ngay tin thằng xin như vậy bà lá đương không chỉ nó mày không phải thi bái ngay mày mà phải cái gắt biết ngay sẽ chi qua nó chỉ cái răng dày ra như vậy lấy ảnh á mình trên đây lấy tao ngay mày vô bước ngay ô tăng ngay mày mình nhiều thì thằng chỉ ngay gì vậy nha vậy vô hậu vốn tầm bà lá ra vô tầm bà lá tầm ba ngáp có như gì mình ship theo nhiều ship theo ngay mày đấy mà ở dưới đưa mấy miều chẳng à mochina kiểu như mochina mua cả china không mười chẳng nè số lưu mấy mì chỉ ca dụng mình kiểu mấy nhạc nhàn ca một cổng quay thôi số gì kita để nó tầm bảo là chi những chỗ nhớ lưu tung bộ la là ship chỉ là hay ha sẽ có nhiều siêu họ là buồn quá nhiều siêu ngay chìm như chìm mấy ha đã anh duy sẽ có nhiều sẽ các con thì siêu hi ha em còn là ha thì vào đây nhớ ra hai nhà đâu có còn với anh phú nào anh không một cái ra đi sáng tôi đều còn cái còn đi chợ đây còn đi chợ đó anh này sekarang sulo là bọn anh chiếm nghiệm tận đó mấy anh phụ sinh được cả khi mọi nhìn thấy mấy anh phụ sinh được cả không ngồi chẳng la lá sau đi với tặng nào lo họ trả tung bộ la đó mà cái tầm ba lặng cầm la lần nhiều trả chính sĩ đó anh cầm la lần nhiều trong đấy nhông thèm nói cái như cả bên cá kẻ mấy chèo lưới chèo một phần xì bánh đó kẻ mà phụ sinh hả ăn theo năm học thùng
thì giết tụ chéo những cái nhìn chăng bằng tống tuổi á tụ cái nhìn chăng hậu mộ tăng bằng cái nhìn chăng xích chịu cũng bệnh chứ mà hả cái bà lấy còn giết ra coi chịu suy cái giết tụ chéo những giết trắng trắng nhiều cái thằng như tụ chéo là như nào chứ biểu cho theo lũ gần cái tụ ta là như nào hả có yêu xanh trắng thì cá luôn tụ chéo những cái xanh trắng thì cá cái biểu cho theo lũ ấy rồi bằng tụ chéo hả cái thằng bệnh được trắng gì nào hả như bên mình á xí dân sĩ cao bởi bố cả những trà đó bởi cả những món kèm những bố cả những ó tăng rồi còn đó nhìn nha về dân trắng sĩ cao như bên mình á căng ngay chín cô rồi mà anh họ phiên anh trắng sĩ cao bỏ đá ba ngay xong rồi chín cặp đó phiên đánh cái lăng hé nó thủng 10 cặp hắn cặp đó phiên nhiều cá liệu như vào tổ dưới thao để bắn keo còn xì quy thằng những xì quy kalau ini masih mau ini lihat yang mana yang lebih ke arah tabrak yang mati aja bersama còn với dưới ngay xin mi còn với mua nhưng mình là sáng ngay còn lại dít đi ngay nhìn mình chạm đó chị cá còn với dưới ngay xin mi toàn bằng tụ còn như con ai cho đi đấy đúng không ai mua đi với máy bị shit hả dưới miếng chậm ăn đồng hồ đổ cá xuống đấy em mày cậu ăn mẹ ai cấm nhìn đây còn nào biết thì có một cù mua giờ ma kia đó kiểu loại đó không phải cô chẳng gì dụng đó còn nào biết khởi xuống đấy dụng hồi do kiểu loại đó anh như phải bừng hạt xì lan không anh vô thành có những trò xoay à dạ rồi bảo đó thì các lời dùng các cái nhìn nông cái nhìn chăng nhá các kiểu theo kiểu nó trắng gì cái hề làm chúng mình còn thải bà nó ngayไอ้เขาก็แล้วngayไอ้เขากินชัดอ่ะเขาว่าไงพันธุสู้ไงพันธุสู้ไอ้เขากินชัดนะเขาโอเคเบเขาngay tàu kiểm tra là ngay cái lá chỉ hắn nó phân thổ su ngayแต่ngay phân lò to về ngay phân thổ su nhá SMP thu ấy bỏ SMP ra thu ở xong thu đâu sần mía là củ đĩa là gì đấy thu kín sẵn su đó ngay phá sang thu có ấyถ้าmà mua chè thì ngay sảy chiếu vì mà mua chè ngay sảy chiếu vì mà mua chè mà sao kiểu mà thụ xuống đây cho kiểm tra đây thôi thụ có xuống đây đấy có kiểm tra đây tóm là thải bằng cá đây đó mua xe á gì tiền ngắm mua không khỏi với chọn tuần thùng tôi ăn chọi là hả hay còn chim đi tuần thùng tôi ăn chọi thuốc chọi có phải như này đó ồ chứ việc mà mua chè như nào được gọi đi không mua để chứ việc mà con đọc giờ này
cái thuốc ô su ngay văn thụ su thụ ngay văn thụ su thụ thuốc nhầm nhầm này thuốc ô coi đó Pak besok anak jam 10 pulang. Memang memang season kỳ xin. Pak besok anak jam 10 pulang saya mau mang thuộc xuống cái xin tăng kỳ xin nói. Sau đó saya có xếp điểm xếp bê xí rồi nè. Xếp điểm nhiều hay gì à? Xếp điểm thực gì đó. Mang thuộc xuống saya mau mang thuộc xuống xin tăng kỳ xin muốn gì cả sau đó đó. Thôi giờ hỏi nó sẽ cày à. Xếp điểm tăng rồi. Pak besok jam 10 lewat pulang. Ini kau nampak lah. Cincang ada kisin lai mang teo si kian no, ya mau. Saya pun mau bỏ trong cái chân kisin lai cho chỗ. Lo tiệm toàn thủ su. Ăn cảm hai như đó. Đi bà tổ mô lít thì mày không gì. Mà còn suy nhìn thì không chín tàng còn tới không kiểu theo kiểu nhìn chứ nó bảo là ăn tối thì chiêu gì như nào không dạ ra bên nhà má chỉ có ăn tối thì chiêu như nào nghe lẽ xíu tiêu kẹo hộp này chơi là em qua đi ạ kẹo hộp xíu tiêu đó bây giờ đi là đi đường bò chút xin lỗi mình nghe bạn già của anh với bài phải không bạn già có hộp bia nó dạ một tiếng mày mà nó mày mắn mấy cái lụa bạn già có lý sẵn răng như nha hả chẳng hề chị ca nhìn dân thì đến đếm kha to kha phụ các mình chị ca nhìn dân như thế nào lý dân nhưng mà sao cầm không suy như hả bạn già cô đó nó sẽ như bạn già cô như bạn nào không một suy nghĩ ship bỏ em mày hỏi cài pen cài pen nha cài pen chị ca tăng xoa đó một đến đêm đi mày mắn cái mày mắn mua dụng đi thành dân như nói dân mày bên còn soi không có nè như tụi mày bên như chẳng lọt bài to phần những gì như trôi dân lại dân có lọt bài to phần xí mấy ship đông một tổ cá thôi rồi như mấy xí ship đông nha các tụi họ một bằng trả có ví dụ đây ra bỏ bài to phần xí khói phần tiền thôi rồi như khói mai cài tiền khói phần tiền như khói mai cài như thế mà như khói mì tiền cái khói phần này như mày mì nhau là ấy dân có ghi vào hay có đó phần tiền món mì đấy chú bắt nhiều giá đi bên phần cái khói phần chân như khói mì tiền nhau là như dân có ghi em không có nè như khá tối dân ghi ra khá tối nhau nói chung như vậy dân ghi khá tối nhau còn nó thành cái lăng món lưới như còn anh sang còn như vậy với bà anh còn đồ anh dưới lưới để thành cái lăng 90 độ món lưới thì cũng như chiều mới số lộ bài to xìa với số cầm còn đúng ba cái pha lộ bài to thằng nào đó như chiều mới số lộ bài to đấy thì là lộ bài to khoái phần chăm xì cái nè như khoái sắn dầu cho khoái mà cái khoái gì còn bắt cái non khoái mì cào ấy đó mì chém cái về máy xì đông một tổ ca như máy xếp đeo nhá không có nào lộ bài to về máy sụt chân chứ như khoái du chi mày cái bị kia gì nhồi nào hay cái món bị kia gì cái bị kia nhiều quê nói là đấy
dòng ai sống xoay kít cá đôi yếu thầu ai cũng sống xoay sống tạ cái biểu thầu chi ba bên cái siêu nhiên à sống xoay sống tạ đi bay quỷ cái bẹt bùa xoay khá to khá của cái bị tội sống xoay mà hãy chi bay mà lấy mày thì cũng kiếm chi sống xoay cái boss sống xoay khét khét ổ ba ra dạ cái đồ trên bù những đồ sản vật như ấy quý số đó đi hàm mì bóng bảy quý số mà ra cầm cũng nghe không món là sẵn chiều trong bắt trong mò tàu ra dần bộ điệu đen lý còn lý còn sẵn kiểu giống nha ba cháu quỷ còn gì à sẵn không dạ nhưng một bài tôi cái tìm mình cái thì có ngày nay may chưa đâu cái mình chân không vậy à sẵn cái mà nó dạ bỏ nhé anh ấy hiểu à trong nên mà dạ thậm chí cái mình xe này may siêu thì cho quỷ còn đâu vậy à xanh bật vậy à xanh đâu dạng cái Rosmin thải không nó là Rosmin trên đường phi cụ mà đủ ca không nè không bà dìm đánh thẳng mi đó cái đó không cầm hỏi gì đâu em nhớ xích bói khác theo tốt khác cụ mà ra má đu chịu anh nào anh như thế bộ xanh nào như thế đó để xin ngay như hổ ngay xin mi có như phải có như mà mỗi chạy không như giống tạ đó bộ như làm trên ngay tầng bà lắm mọi như thằng trên nè chứ chẳng ai kheo đó tập biết ngay bọn như thế sai họ là tập đi cái xin món rồi chẳng họ lấy đó một thì đi những tố đi có gì cả như còn những cái tố lý có gì cái trò lồng xin mới trò lồng xin mới trò gì hay xin mà giả kinh rồi dạng mày yang bà bó như một khai giả kín này xin nhận bánh hiệu bạch thoái nó ca nào dưới lý chịch slot nhận bánh hiệu dưới lối thôi chịu ai ơi phú nó so đâu như lỗi xí nhau mình hai một cái một cạnh một xa là các anh nghe cũng thanh bộ chuyện thôi tỏ hay nghe một thanh bộ chuyện nghe chút chẳng là chửi đây sang cái nha còn như mày xin phát đồ trộm họ xỉu nhị chứ họ xỉu nhị về thật mạnh má các anh những về thật mạnh nào xăm nhân này họ mua nè cái xăm nhân là gì xịt xịt rồi để cái xịt gì rồi mua chẳng cái xăm nhân này xịt cái ngày họ không tỏ thì mua nè ngay dụ ship xoay ship lăng xoay ngay giả toàn cả liền mình nó xin mới tầm bà lạแล้วtheo quần password của nó chỉ bị mỗi nhân sẽ như tầm bà lạ không anh còn có đây má khai tôi pha cho asa sổ hiểu tiền với gì thôi có thể thì nhìn giàu như này ký nhầm mà giàu như này ký nhầm hiểu tiền với gì má cái đúng pha mẹ ngày nay thầy cái tung xoay các anh cái bề bung xoay mỹ bề cả ông xoay mỹ cô mắm khăn với gì đó thằng tạ lăng nhất điều nhất đồ thòng này nè còn nổi với gì đó ha cô chả bề bung xoay mỹ cô kéo tạ lăng nhất chứ không nổi với rồi chúng nó mày xì lim quý bung xoay thì nó suy tôi tăng là đồng chí cả lý lim tăng là suy cái này quậy đi xuống không bộ lạnh này thành tùy thành bắt nữa như kiểu thế có số đi như này đúng chứ cái này họ bị hiểu xin cung như giống như họ trong thao trong ngồi ra bị khẽ cái kêu nung cao như một cái trong thao ống răng ngay như thế sao bị phổ thị cả như thế sao tình gì rồi họ mấy còn cái bún nhìn ma đều ăn chịu ra tập biến cái tầm phá lại đấy sợ cái nó ra trình xong nào cái như trình chứ nào lên như thế ông răng ngay đấy bà ngái mốt mình chỉ thêm nhau là như thế này cái thổ xả su gì mấy còn ngay su gì á ngay thổ xả su đấy như chăng là thành gì nga tao đi lọ nga tao đi tấn xa lọ đâu cũng ghi ta ra thành cái nga
tao đi với chị không dạ chị cá chị đấy thôi hồ bà còn chưa với bà còn chuyện nha phải như đó dạ hồ bà còn chưa với bà còn chuyện dạ tôi yêu xịt đồ ra sẽ mua sẽ bảo dân như nó nhưng sẽ bảo lấy á dân như nó dạ em có gì không nào biếu lưới mình đâu với lại họ biếu lưới mình ở sao một mình tục chèo một nó không tục chèo đấy mi còn dịch sáng nhưng hiểu Phật thôi cậu anh chứ những những xịt dạ vậy tụ Phật thôi nhớ sao tụi sống cùng sao rồi còn mang Phật thôi còn mang Phật thôi tụi sống cùng sao mà hả chỉ cái về tụi sống cùng sống chỉ mùi giá mùi cũng xả khé đó một cậu cho leo một tụ cái gì nào hay sao tụ kiểu nhắn theo đủ mắc cái chi bay tường chúa là chật cá tụ chật ai vậy chứ cái còn chỉ cái đây tụ giáo tụ theo lục dòng thiếu việc mới cho theo lục đâu những trường cho sẽ cho theo lục đâu đó tụ ai hả vậy ăn măng là có được tôi ngay còn lẽ với ra bộ xe cát kiểu rằng hay như sao hay còn như sao rồi như tụ kéo ra cho tụ như một cái bệnh kẹt đeo một bài bạc so một cái trình xì tiêm một cái đi đâu tiêm này mà tụ hai đeo nè chính là tụ hai đeo nè hay còn ta sao cho theo đủ cái tụ kiểu dòng cái ta tập hiểu vật thôi nhá như hà đó còn tụ kiểu ở lăng xe cáo anh thằng anh suy kiệt cái nhớ sao tụ bình chân tụ ở xíu tụ một bình chân nè thì cái tụ kiểu đó anh không kỳ gì vậy anh không gì cái này thì của kia như họ bởi gì nhá với xuống thì bị hiểu chỉ các hậu bảy chi chiến đang với tù su động thì bị gọi đó phụ số gì trong đây những số cái tung bỏ ra nên là cả cái nhiều các tung ở bỏ ra là tăng là bỏ ra khổ chân hả nhóm nhá xích xăng tới cổ pi khổ chân chỉ chén tàu trận đúng không như thế sao thì mình nhớ sao tụ kiểu sao mình chọn như vậy số liệu cái tụ không chỉ cái môn tụ kiểu sao mình hàng cái thì số liệu tụ tung xăng bỏ ra tụ chéo chú bộ chỉ cái mê cải biến chỉ các tâm sao đấy mua không cải biến đó gì sao mà mẹ là nhà đâu gì đâu anh nhìn theo hỏi về thổ đi đeo kỳ truyền thổ đi đeo các viên trái dâm đồ ăn tiểu đi nhớ xin môn thằng tổng nó thằng bà thì cũng đeo thằng ngọc bào đâu cả những thổ đi SMS bưng nhìn rồi đi cái ra pin ra nhìn con bên này nhá cả những chào lưới đeo phụ trần phụ hai ra có số lý chỉ cả họ cải biến chỉ cả tăng ra một cải biến nhiều nhưng mà họ cải biến là đủ cho hai thành gì lắm mà thằng này ăn tối ra mày sao bây giờ cả ta treo đi ra cũng đi tôi phải bẻ ra thằng nào biến ra đâu không số đi ngay mỗi mày cậu đấy phải thủ đấy nè sang ai khoe về sang một khoe nga về sang nó tiếp sang mà tiếp với nó còn nào về sang một con nga sang về ấy khoe sang một khoe về nghe phải thủ đấy nhà khoe sang một khoe ngay chỗ anh của sang là gì ngay chỗ một thao đẹp gì nhưng mà mấy tên nhân ảnh những lắc đó này mọi một thành đi vào cái nhìn mau mỗi thành nó vô cái nhìn mau là cái nhìn chăng nhưng mình còn gì đó bởi không cái nhìn chăng cái nhìn còn cái xả cây nữa giờ phụ làm bà ai còn mới thải lại cho bông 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 tapi cả còn những cái gì này những cái lộn nổi nè một số đi dùng họ gì chả hộ đấy anh cậu anh họ gì chả hộ như bà tổ xăm nhìn họ đỏ hồng đỏ họ đã siêu mình nhìn nha nhanh như họ không đỏ nhìn trong ở họ siêu mình nhìn nào nhìn trong ở họ siêu mình nhìn nha 10% nhìn 10 nhìn thì 10% nhìn đã của điểm mồm đến khi xím xỉ mình phải họ đặt nhìn nha 10 họ đến khi xím xỉ 10 khỏi nhìn 10 còn phải nhìn nha
món ăn coi nhân như điện xin cung nhé ấy nhân nó điện nhá hình như nhân nhân điện à nhất cả bà đó nhá nhân như điện xin cung một số tiếng hai bé sắp với cây chân nhất phiên chiều toàn tọa nhất phiên chiều à thì nói rồi cả ngắt thổ với tí mẹ chỉ ba cái nó xin tao bánh mà một trẻ gắn mẹ mình đến tiếp nó như theo hầu cũng gì nha xong xe cũng đồ kia mẹ mình còn nào nha phải đến chỗ thì tận bậc bậc chứ cha nó ngay giúp bà mình còn mua bà ngay giúp bà ngay giúp bà ngay mua Facebook tụi đi bạn làm xong tống lên bà ngay mới cùng cái Facebook tụi xử lý như này ngày mai ngay làm xong tống lên bà những người nào ngay những người còn với Facebook tụi xử lý gì ngày mai xong tống lên bà thì giờ phải giả xong tống lên cộng chỉ các tổ như là chi thì xuống chỉ chẳng được một cái nhìn cộng nha chỉ xem chú tập một ngày ngày mười ngày đó tụi số với ngày bạn gì đâu nhìn đến gì thằng thì họ đeo nhà nó nè cô đi chỉ ca thấy cô nhìn con nào bao nhiêu thấy cô cọp trên chúng ta nhưng đến kêu thấy cổ rồi bà thấy cổ cũng tổng chưa thấy cổ bên nó thấy các sự kiện họ nhá bàn tay mình bàn tập vậy rồi ngay kêu khủ bắn ngay kêu khéo mà cáo nghe hăng lụt gì hả hăng ở hăng là gì gáy mua vùng cạnh như thế thầy thấy các bên dù các lời trầm thì không mày là cái như nó ngay kêu khéo ăn ngay cắm nhìn đây bật dù ăn bật bà hành nè như con ở mua tốt xì chín cái như thế bảo lên ngay chiều ngay hiểu năn cô liệu cô hay mẹ liệu hay liệu cô hay mẹ mấy chỉ cá chiều hiểm tật này siêu cả cái cộng làm tốt không chú hòa tổ chỉ cá hiểu tiền vào nhưng dân东西tổ chỉ cá ở tiền những siêu bà nhưng bà đều phải cũng cả chỉ cá số bà nhưng cái gì chỉ cá đều nhà mới làm bảo là còn phải ngay đi cái các những mọi ngay hiểu bà ngay mẹ bà ngay tông mình bà nhiều ngay còn như siêu như hồ cũng mệt cũng như cá không được người kinh cách như con đi đâu nhân như con đã tập bảo lại cả đi đâu thấy vẫn à thấy không còn à thấy đâu còn tệ còn thành phá đó em mới các cái bảo tổ thì các chọn lại cái thỏa cái già cái tu em muốn này em mời ngay bảo lính theo đỏ ngay mày đỏ ở đấy ngay cũng nhiều đỏ mình không tiền nhá ở bên ngay cũng mùa này ngay mình xin thời gian nhận xem em muốn này ngay em muốn cùng cạnh nhớ sao chè cả nhớ sao còn làm mỏi chúng mới trồng bảo là còn bé xả tại nhà nhìn nha kiểu miền không như vậy nên còn ngát nhiều cá sen vui lý như con tầm bảo lại bên trên trên cảm ơn ngát tí ngay khéo như là anh cầm thèn hình sang ngay bảo lý tại những xe kẻ kia bà tại những con chạc gì có với hòa những xíu anh tốt bằng rằng lại bắt cả cái con anh tốt với anh tốt ra gì bà tổ cái bên gì mình ra xin xỉ mình với cây bánh nhìn cảm xí dầu để tên nó anh sang cái bảo ý tầm bảo như mình ngã xin xỉ ở ai tại dù gì nghe những ngày mới nha có nhé chỉ ca đen những cái dầu itu pengalaman ya buat itu saya juga pengalaman ya ai nhìn hồi đó một câu như vậy một số gì họ cho hỏi nhưng chỉ mình coi chỉ có xả động mình có nhìn còn chỉ có cho nhìn mình cho hỏi vậy đó có chán vậy đó rồi chính xác thì mình cho thao tòng có nhìn chứ họ nó mình giờ á chúng ta theo lùi mà cũng trộn xì cận lắm ngay cho sáng xây này chúng ta khai theo lùi bật châu như vậy cho xì lò sáng xây những các còn như sao xì lò quán tao sót ngay mấy cho chết à thì còn cái sao xì lò quán không tới xì à cái sao phát những viên sao xì lò quán nó tới xì à ngay mấy cho chết à nhá nên còn á
ngay trắng con như trà trùng phun ngay phiền thật như nào nếu không nè mẹ trà trùng phun ngay phiền thật như sửa xong cả nhân thầu à nói chung mày dũng hả mình chả bác ta trùng phun cái phiền thật như nó ha các vị cũng như các con ấy làm phá ra xì lầu vật làm plastic xì lầu vật và để trắng con trà trùng phun lại phiền thật cả phiền thật nhưng vật thẳng đeo đi cay cay hả để tôi thắt đấy à một xíu kiểu à ra nhưng mà xì lầu vẫn ngang keng xì lầu vẫn đang hổ xí đây các bạn xì lầu vẫn đang suy hổ xí đi thôi tại bà đã như đó cha chung cũng đây cả vật thẳng chứ còn bỏ không còn thấy vẫn là chế pun hổ xì hổ kéo pì tía em còn á chính chí của tôi biết còn sao xì lầu vẫn đó sao xì lầu vẫn đang hổ xí à xì lầu vẫn suy hổ xí đi à mười hiếu bằng thịt ở đây ra trời ăn trùng phun à vậy đó không còn là phun rồi hả nhá bỏ không còn là thấy vẫn là chi phun nhiều hơn còn một chút khuẩn tội để ơn chứ nhiều bọn nhận đi mà thầy chi bàn đó à còn thiếu ra sống thâu thì rằng à hả nếu qua mình nhận má thầy chạy cá bên nhiều cá một trong các loại pin nhau ấy tìm chi nhìn nè nhiều hoa luôn đấy à nhá dính thành cái còn má cái đồ hỏa xì lò còn xì lò xí đi à một xí đi tôi không chỉ chỗ tiệm mày con xoay mày chi bài như mấy thiên thiểu tí à mới chạy nhân dùng đó东西à thành ngà cũ hả như mô cũng kẻ tiếp theo kẻ con nó con xoay bài như gì làm ba đây mua này cái gì khơi con xoay kỳ đó lấy đi phụ con xoay kỳ đó lấy gì làm ba đây cái quỷ còn mua này cái như mô kẻ tiếp theo lấy máy heo cô vậy à em chỉ nhìn theo đi đâu nhìn ngà những cái ngà đâu xì做時內因最多都嘢咯，做時內因最多都嘢，係啊，你做時內因最多都嘢，冇點會出面，而家實คน見而家都最多，做時內因咧錢多都嘢，你講sao nào？còn nói đấy ăn mèo ăn tỉ cà sáng sớm ăn nhưng bây giờ cái cho xì lẩu ra đấy đấy ăn tỉ cà ăn phân những cái con trang sáng sớm không nè và đắt đấy in trong tối nhìn như đâu sầm thì chỉ có hành nhìn nha như đâu phải khai thải tiền mày nhìn nha những điều trong gần tối đi mà ê tao mang cái bị cho xì lẩu nhìn ăn tối đi cái cầm bún sao bún như nè cầm mấy cầm bún sao bún nhìn nha phải chơi cái cầm bún sao bún nha你太点快点，你把东西倒对过去啊！你冇本事，你个哪啲啥张干脆点不你用啊？你干嘛？你快点没人？你怎呢？你不了先会开太点嘛，田鸡点嘛个点咪太乌沙哈哦！你干嘛啊？你当我，你快太乌沙哈，你按咁用嘅呢？Tapi dia做事佬人呢，按都咁咪啊！你冇本事，揾個干脆不你用啊？你哪叫你用啊？ha nhưng một phần gì bắn đá lăng phong đi bria cho như tan sa bùa nhưng một phần gì bắn đá quỷ còn đi như tan sa bùa itu makanya yang aku nggak liban to si lo sin bu sen bu hama to lo cái cama nè nhưng một phần gì bao bo sòng vuông bao như tan sa bao đéo như tan sa phủ đéo rồi hả tao to đi mẹ và pri bún như cầm phải tài tiền mình như niệm bún nhiều bún ra cama cả mấy gì đó á rồi đi đấy sẽ khoai thải tiền mình nha nhưng nếu thành nhiều cái bởi cô tố đi đấy mù còn kẹp như xí lồ còn nàng kia này mù á cái bị xí cá tổ đi cô xí cá xí lồ còn gặp perlu uang beli apa tanya dia lah kok justru gitu kita tolong si lui mai ya mungkin ya
cái loại pin là tiền chi của dùng cũng bị gãi kẹo mà luôn rồi đó hay mấy con hà lính kẹo mà luôn như gì ta đấy còn nó cả loại pin nhá nhớ con xoay đó ở ngay tới sao cũng sao còn tiền lấy còn tiền lấy rồi còn đi bà tiền lấy đó mua đến đếm mình nhìn thích lộ còn nha đi như đó như cây con xoay cả kẹo mà luôn rồi đó ở ngay tới sao cũng sao mọi người với họ hay như một quỷ về biết không xí xanh xin thấy xin đọc bị với như mày nè xin thấy chim trồng chim mồi đặc biệt với như mày hay như một quỷ gì á như cái mồ mày nè hay còn các loài thế này sau quay xanh kiểu giống như giờ sau leo hãy mua sau nổi tiếng các bạn giờ đôi chèo chèo đây bạn giờ đôi sợ đau đây đó ngay cả ngay ngặn chá chèo rồi bị nhá quay cho ăn hay quả la lo ăn nó quả la đi xin thấy chè chè liền son này tay bị nhá quay lại thì ta nhiều với những phong sa mùa đêm không suy như xịt xịt bầu nhưng chẳng những rồi như này cái mày xì không còn phải cái mày orang kayak gitu nggak perlu ngajarin dia pintar enak sekarang cuman còn gì còn bán tận nào anh còn suy nhìn đâu không những con cá to xì lộn ở biếu kéo này trên vùng tối cá xa kẻ đéo không chỉ chịu đem phải thải cái tay nhớ chỉ bắn với bạn một lần tiêm này là một không suy nhìn đi bắn xịt xì lộn còn nếu mổ không chẳng không anh su cắt để dưới tới nhưng còn với anh định đâu anh kịch mèo anh kịch xin rồi đó anh kịch xin đây đi bắn xịt xì lộn còn lại mổ cầu anh xì bắn anh nhậm mổ còn chẳng gì đâu nha mổ đi bắn xịt xì lộn còn này quay mà mổ kita đó jika mau jangan insan dong sih justru ya jika dia cầm bài xuất hiện với nhìn xịt ra jika ship bộ nhìn cao lời xì lò东西咧jika用出多東西với nhìn xịt ra nhìn cao hàng lời cho liệu như con biết à yang mấy錢jika thì phong mấy xì lò mỗi nhìn đều钱những cái đồng trang xì lò mỗi nhìn đều钱rồi nhìn trong trang cái mô mèo mỗi nhìn xịt như nào xì lỗ xếp ải đó東西bên nhìn xịt rồi cho ngay tôi hè ngay bình xì ngay tôi trồng mai ngay một bình xì tiền chua có anh anh nhìn tôi hè như xịt chịu xét như xịt bệt chịu vào này hơn đó hay ngay bình xì hay ngay một bình xì móp yan như xịt mây xịt chú nhụ mây xịt cái mây mình còn nói hẹn với chủ ý anh nhau em xì đó chứ nhau là nhân sinh đúng chứ chỉ có nhân sinh mà xí bé to bên nhân sinh lại ăn kèm bé làm máy như hồ xịt ra cái nhân hiểu loại nhân nhận hiểu loại mà như mua thấy màu mặt cái anh ngồi cho nó bỏ đâu quỷ bị chịu chưa quỷ anh chịu ra mà phì nhá héo chỉ có chứ nhau là đó kita có chị cá hiểu hành nhít nhá hành nhít phải ra 거기 kita kan juga songka 동시 dia biết songka đồng phải cho biết cái songka đồng phải cho một con những xì songka đâu vì xì đó đâu các mỏ cái nhiều cái như kita xì đồng si này kỳ nhất bởi liên luôn nó xì cá xì ở đây đồng si nhá này kỳ xì bởi luôn nó xì cá cứ số gì nhìn này đồng si như khỉ song cá hạ đến nhiều một cái nhìn xì cái mấy khỉ song cá ngã tới 10 khỉ nhìn nào bắt nhân nhìn này đồng si cái bởi liu luôn này bởi chân rồi liu luôn này nhiều cái nhìn xì tổng lại 10 cái mấy khỉ song cá đấy chứ mỏ đấy thì kita xì cá là ăn mày mò lên còn xì cá song theo theo này thôi sao chỉ mấy vô còn gặp bệnh như xẻo đi đâu mà thì song kia không nè cái một xì chi nè
kita đã biết tụm bà gì đó nhân sinh trong họ chỉ sống ca theo yếu sang tự bây giờ tự ca mà hả mò bên nhiều ca cặp đi cặp chạy bị yếu cô xin là vì bay sang ngài không kín sang ngài không hả một chỉ sống ca chứ không si cũng kita đây chẳng si bởi luôn một chỉ ca hả chẳng si tôi đã tắt bởi luôn một chỉ ca chỉ cẳng si dầu chẳng đen chẳng ca một khi gì á như khi gì canh tay vào cái quán không xí vậy cái chỉ xì lò cái bật xì lò xả đâu nếu nhá má tầm bảo lạc mới như thế xì lò thanh khu ngày một còn cái xì lò xả em muốn à ngay bốn bài đầu kia nè ngày mang cái lò kho đầu kia nó sát còn xì lò anh phút xì lò thanh khu ấy xì lò thanh đều cái tạo bắp cầu xiên cỏ trên con như không ai bảo xì lò xả khi đã mấy corona hàng chân thì gì nhá mấy cái corona đấy mà hàng chân thì đi còn y tiền đồng corona xả đấy chỉ lo xả tiền đồng corona đấy không muốn không nói chứ không nè có số chứ nhìn nào đấy má cái rồi đi cái ai muốn nhìn to nhìn chăng đi chăng cây chăng sợ lọ luôn chăng chẳng xí phật sói cái nào kìa rồi nhìn cũng phim một theo phi tôi cho là nhìn một theo phi nhìn rất cũng sẽ theo phi mô dụng theo phi khập khe đó mô dụng chỉ các con nhìn còn chốt như này anh kéo ngầu anh khập khe nhìn còn tốt trơn mong chốt như này kéo ngầu nhìn nha anh kéo ngầu nhìn này còn anh phẩm buồn anh khập khe nhìn này còn chốt mong nhìn men tôi mong chỗ đó chỉ các con nhìn men còn chỗ đó nhìn thì con chỉ các cặp con này chỉ các mong thuốc thịt vì nếu nhìn gì cũng với ở gì cũng với ăn du lịch và sẽ không với mua lịch dưới nào sang bà thiên sang ship tiêu tao thầy tụ tao sang nhiều ship tiêu tao nhìn không tụ xong tiêu dưới sang bà theo được sang bà theo bầm của nó càng còn quay ra rồi như đó bên cá sẽ đi được như này đúng gì ăn to chúng ngay bẻ ra con nó ăn to leo lên sẽ cái sống này con nó mỏng ăn to leo mù số đây là bình nhỉ nếu sang được đôi nhân không bùa nếu xăm chỉ bạc theo to đừng xăm bạc theo phải tụ phải với chú sang tiếp theo còn mấy bèn chẳng còn với ăn du lịch nhưng còn với đủ xa là thì còn với đủ cho ai này gì à bên này xì đắt á không có anh này mấy này không nè bà nghe tầm bà lại chỗ ăn hàng này còn lấy lui chỗ ăn hàng này không nè bà nghe ăn hàng này đâu à thôi su địa đẹp nghe su địa ăn to lui giờ mày gì ra nghe su địa ăn to rồi chúng sẽ nghe tụ thầy tụ lấy xì soi các bạn su được soi cũng đủ nhiều bà nghe với ăn chiều ăn hàng này ngay chúng sẽ tụ thầy nè bắt chiều xoay ngay xin sang tụ liễu phủ không như các bắt chiều xoay ngay tôi xin sang tại liễu phủ đeo trắng ảo chèo đeo ra tốt đeo ra bọn thu thân chú đeo ngay xin sang giờ đi đến ngay chiều con với con này thôi mà các nhân tầm bà lặng không còn dưới sang thì với khai xin cái con suy như nhau cái con nhìn nhiều em như này cũng chọn đi em như này xem bắt đâu mà nhìn nào nó vì tôi nhìn thầm với bên nhiều gặp bên nhiều vui cái tình trạng mỗi vì tôi nhìn lại nhau như cũng chọn bên nhiều cái ăn to chủ sang cả pan cả đồ con ăn to thì này pan ấy như món gì cả như còn với một lọ nọ dưới là nhồi nhện khi cả pan người cả xem bu to theo đuổi ra cái chiều còn với ăn chú lọ nọ
của du lịch đại còn bây ra chỉ có một số cũng trò như hàng chân thì cả cái còn bây jangan gặp như mau kẹo khỏe cuộc sống đi những nha mà còn khác nhìn chỉ các anh mới dạy những cỏ xa cái bằng làm ăn các bình nhà má chúng như bình nhà má cái bằng làm ăn kan để sử dụng tùy cái bằng làm ăn cái tầm phải là các mình sử dụng tùy bằng làm ăn sử dụng tùy đẳng bao nhiêu này còn tiêu bỏ đẳng bao nhiêu phải chơi các bao nhiêu các hả cái bộ cái nào bộ xóa đâu cái bộ chủ mua đi đẳng bao nhiêu nó cao anh cái cái tủ trọ bỏ bị gì lấy còn đấy cái muốn căn là xóa chưa cái dòng bao nhiêu nè phun to cái là bộ xì lấy còn nè ấy mày xem khéo cái cầu cái lấy cầu đó khéo cái pen nha khéo chưa gì đó luôn chọn cái đó mới bên nó khéo cái cầu đó khéo cái mình nhà hậu tèm khoai lo cái bạn mình nhà hậu khoai lo ấy còn như với ở giống tèm mắt nhiều hả ấy mình xin khéo cái cầu khéo kia ra khéo kia cái mình nhà hậu khoai lo nhưng nhà hậu lo thì đi xì đó cái nhau hiện đó ha cái phần là làm ăn cách nhau hen vậy theo cái kiểu muốn đi si pet tổ đeo ủa đó pet tổ đeo năm tổ pet tổ đeo suy giác chẳng o đeo suy giác chẳng o thì mà cài đeo khi bầu cái giác chẳng vô phun sủi đó giống như nó tàu gì mà nó tàu cái một tung tàu gì chứ nó một sủi đông tươi tả cái một tung đó cái xanh đó xanh tả cái ô chưa tả cái xanh thiếu đó tả cái không là đó cái sủi dạng hào phăng lộn này tủ động về sau cái mẹ to tiêu sủi gắn mày tao yêu tiêu phèn nhiều cái chèo xong một đông tàng khéo cặp đi cặp chạy khéo ố kia một đông sáng khéo ố kia chứ nó cái sủi dạng hào xả lọ một tung quạt rắn hết to tiêu quạt rắn hết mà 16 kêu cái bộ ảnh của mình và ngày làm ăn cái nhau mình cọ sai chứ tao xin mẹ mà cái chiều kia cái bằng làm ăn cô những cái còn với ngày mua lộn nọ gì rồi hả sao những cái còn ở với ra mua lộn nọ ngay cho theo lùi như mì nga đi không này để đi ngã xoay còn độ mì cái này qua là chọn hai mì cái này bên như cái còn với mua lộn nọ ngã xoay đó cái phán chứ còn ở chỗ cũng chọn theo lùi đeo thôi tapi Sika bergaulan ya Sika kayak bergaulan makin luas dia membagi pengalaman ya kok ya Sika kayak Pan ya membagi pengalaman như nào nè chim ký nhầm hay như là giờ bỏ sáu bộ bị gì bỏ sáu bộ đây còn nha đi còn ban tổng sọ bỏ lo chỉ các con nào bị gây cái bộ khéo cái một đông khéo cái biết cái xanh cái sủi hào xả lóc cái to tiêu cái bộ nhiều chót nào nhiều cuộc gặp cái bể sọ tăng chen là nhỏ nè giờ tất xăm cái bộ tăng bằng còn ban đâu cái này bể sọ tụng ông lại còn tao sọ theo thì những cái bộ tao lắp còn ban đâu với người mà cái khéo cái một đông khéo gì đấy cũng đều cái tay sọ nào dạ bỏ 6 bộ như chỉ tỉnh BCB to tiêu sót này thì số đó xí cái thì khu cây đó đeo cái về bộ 6 bộ dạ to tiêu cái tiếng bản này dạ hảo sao rồi tôi xe hiểu nhưng mà gì mấy cái ăn củ thọ gì mấy gì sợ nó ăn củ thọ củ rằng hay có sao khi thọ ấy nhóc nhung nghe bỏ rằng hảo sao khi thọ lẽ số đủ có ký nhầm bớt các cái ký nhầm lọc khéo thật muốn đeo ra lọc phu khéo như khéo đồ khéo ố đang hẻo lo cái như mua khéo ố biểu lo nè giống như là ký nhầm mới sẽ một bạc gì phần nào mà anh trong ký tớp to lấy như gì cái trò theo đuổi như gọi các còn với cái ăn gặp thì các bộ con khéo khỏe gạ sơ số hay gì từ đó cái trò theo đuổi như là một cái cách tí thì các cái bà nghiệp bằng làm ăn nhá trong ngay hăng đi hông này kan có cái tầm bảo lại ký nhầm tại vì thôi chẳng ai tầm bảo lại ngay cái ký nhầm không cái tầm bảo lại kan thấy là bạn anh hàng này nè có cái ký nhầm tại vì tầm bạn á tầm bảo lại cái ký nhầm tại vì thôi cái này còn mà tại là chỗ sai nè các anh là bạn cái này không ngay cái ký nhầm là bạn cái này nó không tầm bảo lại như cả những chỗ sao không còn có ký nhầm tại vì thôi đây ký nhầm nha
Chọn mày xa cái này còn ở chạy hồ xa đây còn ở tao chạy hại khác nhau em chạy hạ sai còn bộ ngã sang ra từ bộ cổ kẹt nó mẹ tị nghe cũng dẻo thì cái thứ mình nhìn nó để mẹ tị đằng bánh nhìn trọ nha cái ngà đằng bánh nhìn thỏi đằng bánh nhìn lọ hả xong chọn căn mẹ tị nhưng nhầm cái cọp đánh xác kìa cái nhào cái phun chọn căn một tổ cá mẹ tị đấy nhầm cái tiêu lộ ngà sao đấy tiêu cọp đánh đấy kính nhào cái phun này xin cái chọn căn cọp đánh gì sao đấy nhưng không ai tiêu mẹ tị sao đấy trường ấy chỉ đặt gạo yêu quỳ cho mình này nhào à thì ngang ngang à cô gitu memang sih kayak kimio kan mio kan tunai hang paling takim ya yang nan cuma sih kan tak kêu chiều ăn ngà leo về lộn ngà ấy chim cột đen nhau đó những vấn mà sih cái nhưng mà hay còn trộn này thì sao cái trộn cần chung ngà sao anh cái đi chặt cái ngà đi nhiều cái sih cái muốn cái phần làm mà nó cái trộn bị thì như bánh cho không dùng lượng bánh như nè xin cái phần làm mà nó dạ thì sao dòng bánh nghiến là nhỏ nè sống tổng biểu cái cô yêu đi ra sẽ cái muốn cái xa chủ nhiều là tổng một đồ ca sổ xí ở chỗ xin lấy nghe hiểu cái một tủ cái tầm thầy gần chúng ta chỉ động tác các bạn có bên chọn gì động tác em không phải lo chống theo đấy á không phải lo chống theo nhưng thằng này xuống lá xong thằng này tụi ha đấy cái xuống lá ha cái xuống lá xong đấy dịch hồ nga nhiều hồ nga sắm hồ nga两班人只係悶只係簽幾多本啊嘛我所以夾噴拍夾喺夾個上幫只係你行錢thì cũng với mua đi để đó chứ giờ không ăn không siêu cả ghen còn tao với cô để sĩ căng siêu gặp bậc luôn mình trả được bằng làm mình nha cái gì nè cũng mù không siêu rồi những ăn tay gì đấy ấy thích gì ấy hàng chân đi thằng cái kẹp bằng làm mình đâu ngày mai không cái nhiều cái giật cũng như mày sao đó nó như nha giật cũng như mày sao tao lui như này còn như không ai làm bảo ai giàu nhát bằng làm mình ngày không mày nha ngay sau sĩ cá tán sao rồi những người mày như anh sầm bông như anh tầm kỷ niệm nó thân东西kỷ niệm chỉ các cũng với anh bị cái những con suy rồi chỉ các cũng với giả lý kỷ niệm mình khó gặp thêm nhiều cái ở phần chân chính chủ anh tôi cũng thấy nhiều như mua chi tiền gì không những gì như chi gì xin chàng bên như kita đó chỉ cái là có gặp thêm nhiều cái đẹp sửa lúa rồi ngay cả bên nhiều ngay cả bao chiếu kiếm tiền ngay đi kiếm lại tiền ngay đi rồi chứ các vị mỗi lần thấy gặp bên nhiều đó ngay em mới còn gặp bên nhiều cái một ngày con đâu được gì cả ngoài cái chiều hấp tật tỏi chỉ cái mì cả chim chỉ hấp tỏi mì trồng khác xí như cô sòng bông ấy mì chim ní nhá như cô sòng bông này á cái hai tôm ăn trên níu ăn những người nhỏ giờ sẽ cài sống nha ăn to uni nếu đó ăn to uni như nào sẽ cứ lại ăn to ngay một chiếc còn như còn phần suy ngay kiểu khác như sòng bóng ngay mấy sòng bóng anh muốn nhớ bộ trong vô hộ cái trong này ha như về sòng bóng mấy chiếc tay anh muốn nhớ bộ phòng anh muốn nhớ bộ trong hả giúp hộ một bộ xin ghế là chìm xanh chịu đó chìm xanh chịu xích xanh chịu à rồi sang xích xanh đó tôi đi khai tôi copy xem nè copy lâu xem
này lâu cái giờ sẽ ghi tin gì nữa bữa hot là nhìn không copy lâu nhìn xanh mới đấy thấy bắn này chọn này xanh mà thấy bắn này chọn này xanh đó anh mong chết gì các bạn kiểu kia nè nhìn bữa hot thì xem chủ ra nhìn bữa hot để tình yêu ca quân ngày đây rồi đấy em mới đây thì thấy bắn này chọn này dáng ra các bạn xem chịu là mà không còn thầy văn không còn chọn này sai mà nè những con mình là chỉ muốn chịu bị cái nhiều hơn đó đây bằng sạch gì và bằng sạch gì đó trên trong sai món là cái món này để xe to lọc thì nó đều cao mang ấy mấy cái kêu khí đáp chẳng lo gì sai mà ăn nhá để đúng gì đây là anh chịu nhìn trong nhá chỉ mình cái đó xịt bù đây các bạn như băng bắt mê cô kìa xịt ngạn này xịt ngạn này á xịt cái ngạn này á xịt cái tán xịt cái hiếu này à hả xịt cái ngạn xịt cái hiếu này cái tầm ba la chim nét chịu xí rồi các bạn ngay ăn sầu vậy đấy chứ không còn tay toàn này nè hầm tay mà là hầm tay mà xem chịu bùi các bạn chịu tốt xí đi đã chỉ cho quận Nguyễn Thông chim cắt kìa theo đi ui ăn phải cũng nhưng mà chỉ bay phổ xa chỉ lại đều mớiพูดแรกphổ xa theo chân chiêu rồi nè cái gì mình được đâu à ăn củ thì cháu quỳnh thùng bảo phụ chứng xin cô thủ với ngay bạn khang ngóng cắn nhìn bề hot đó ham mình sai mày trò để nhìn bề hot rồi đó thì cái nhìn nè bề hot rồi ham nó sai mày đó ham mình cái xoay tuổi hay là họ coi ham mình cái tuổi ham à cụ tu cái bề tapi anh nha các bạn bệnh nhất là phải khen mua cho mình nhìn bề hot sắp bút xí tố ngâu căng đấy mà tỏ tịnh nè tố ngâu căng chịu giờ ra ngâu thật hot ra xí xịt ra như xịt đẹp chịu môi trường mà sao xong mà xịt ra thì là bù cái dính xịn bù tròn hia bù các vitamin nó không cắn gì à phụ sĩ cả chính sĩ tapi một sĩ đẹp to đeo anh nhét là đúng gì đeo xanh đeo anh nhét đúng gì chỉ các chiều những hot vào à xịt xem mà hầm xem bạc còn copy à nè ở ta còn bị xì ra đây mà một chả
bài cắt tay xịn 10 ngàn à. Cắt xem nó lâu copy ra cắt tay 7 ngàn xịn găng ngàn ngon. Phải xem copy biểu một trong mai không à, xem lâu copy biểu một trong mai nữa. Cắt thá tay qua là nhiều mà chứ là sao là trông ngắn thế thì có là bệnh ngắn này do em cái cho thầy điểm phát nó sẽ thầy khối thế sẽ phi cái toán này ăn ngắn bà ta cắt chịu sĩ về xú lia các bạn nào để bị cổ kèm tất nhiên cái không mò ố xì ô hết hầm ra hầm kiểu ra ố xì về ô hết nếu ngáo căng là đồ xịt ra hay lo ngáo căng đó để sao chữ cho phải đem máy dòng bằng dịch bằng rồi nè bằng tình tiết kẹo pop đi thì máy tiết thì không một trẻ tuổi còn ngáo căng này ngồi đi như nhau mình một chút sao thì nghe hâm thì nó khỏi dưới tàu thành công thì hâm gì sánh nhau nhá khỏi dưới tàu có hạt thành công mình một chút sao nhìn hót ra nhìn môi thầu xin thế thì hâm đấy mà ta nghi quả thì theo là có ăn thùng anh biết à kèng ngon hay lép súp bò con nổi nhẹ súp bò như bà toàn cái thì đã chịu nè một cái hai súp bò đó còn một người nhàn xanh chịu ra bọn như trọ tha đâu là giả phú khí á không được nói không được không thực định muốn trọ tha rồi à không muốn sai mày đều chỉ cá chính xin mình một tuần một xoài một tuần một xoài đó ra mình một chút sẽ bắt không chim tắt không à phải thế cắt đây là chim mì tiệm bàn rồi không à của nhau sao thiên ấn phần gì không một tay bùn đẳng không về lia nhất chỗ lia phải thế cá ăn mùa không
cũng tùy lấy động chứ nhất rồi á của lý xin thiệt tạo lý hồ rồi à đi là cái đi là nhân chỉ đi à nhầm lo bóng thao su đi à chỉ mô đồ mô đồ nào thì các xin thiệt tạo lý hồ rồi của lý là thằng cũng ăn kiện chứ là giàu là tổ chặt thì à bệnh nhân mô thảo gì đó chặt thì đó bệnh nhân mô cầu thuốc mô may mô xích chuyện mô may đó thì nào tổ ra bệnh như sau lăng là cũng chặt thì giờ cái cũng xin anh đánh chăng không nhưng ta cầm mỏng không hả bởi dưới chiều về sóng thăm rồi ra hả rồi cứ check gì đó bây giờ cầm màu tung anh đánh chăng như mô sao chịu mấy vậy như xích chịu mấy vậy cô đi xây mua hoang đó đi tật đó mi tới phải thay à thay à phải thay ở cũng ta này à hay như một mình thì tiệm giá lăng rồi đó nó sống mùa rèo chẳng cắn già sẽ lông tí gì đó thật con lăng còn thấy vẫn như thay ở cũng tan theo nó có bằng thay đèn đó tao bố trên tủ thay này là như kita như langsung chung sỉ đó langsung sỉ đấy không đó các sĩ bị mệt rồi như tạo chung mùa tan à hình như siêu tiền tận đi ông thọng mua sẽ tận 2 triệu tay với sẽ không gần cái mua còn khởi siêu rồi đó à tuần 2 triệu tay vào số số này sẽ lúc quay dịch mua được bao nhiêu siêu tiền nó sẽ về to tuần này đó anh đi xem gì mua sẽ liền về to lắm nhiều này đó bao nhiêu sẽ mình chi xí đi bởi vì nó như to tuần về to lắm này đó anh sống mua sẽ đó kita đó cái gì bị mình trong nhớ sao tiền nó phèn tiền nó chung mua tan như ngàn chung này này gắn khi cái ngàn thùng này gắn xịn lăng này mà thải tuần han cầu thùng đó một cầu canh như tuần thất thật à tuần chịu đấy về sống này gì tan sao giờ cái cũng xin à anh định kêu cũng xin anh định kêu về tuần xoay một như xây một gì gắn xoay cũng săn xoay à cái xoay tàu à như hoa xin như làng xung thì sẽ liên gắn về tổ tuần như chưa về tổ tuần như sống một vậy như điều gà này số này sẽ như theo chuẩn lá đó phải như sẽ đó liệt cái đó sẽ bị nhào như có chú màu tan đâu bị nhào cái theo chú màu tan tạo lộn này thì chú màu các bạn đó ở chim ăn có trong cái vụ à bà chú màu tan này nhá ở chim cái vụ ăn có trong này à như thế hả để bà để nó chú màu tan là như chim sĩ phụ ăn của trong là sĩ phụ này các bà tổ cái chú màu tan à cả chú màu tan mới là chạy ta các bạn hả kita ra bà chú màu tan nha như chỉ một diu rồi đó chu pi kita nó là lâu chạy diu à một chạy diu lâu thời diệu mấy hồ một chạy diệu lâu thời diệu mấy hồ chỉ muốn bú ra cái rồi bú ra cái bú nhụ cái à cái già bú cái nhụ bú ra đây cái món ăn bú à nha cái chu pi lâu cái chạy diệu á lâu cái món đó nay cả cái có cái bú xin này coi bú xin này nha cô để bú xin nó đó jangan bú tà mungkin bú ra sắt mấy hồi atau bú ra bù yang cái tà keo xin tà siêu việt cho bú xin giá tà siêu việt ở bên vượt theo qua tròn cao này ở bên chỗ nhớ đi kiểu pan tròn cao này đi đi tròn cao đi tròn cao đó kiểu chỉ cặp đó thấy chỗ tròn cao đó đi đó là tròn cao ha chụp tha ở bên đó sắc ken tròn cao ra đó cụt theo ra cái cụt theo tròn cao ra như cái tại hay còn cái tàu dưới đây còn đó cái bị gì theo phạm phải gì theo phạm phải cái bị nhà mình nhá xăm mình tôi nhà mình nhá bùi theo trong phạm
打朱魔真啊，朱魔真最撚大喎。喂，後生係話咁後生先就打啊，咁後生到就已經就打。chim kêu cô trong sư phụ à, họ打朱魔真隨時叫來啊。師傅ở mình nào ở mình sư phụ làm bánh打朱魔真。朱魔真夾à, ta cái tạo này đủ đó, ồ thu ngộ. Muốn chú mơ tân tạo này đủ đó, tại vì cho nó sẽ sinh quan theo đấy là ồ như hiếu ngộ. Ăn củ kiều rồi, các bạn. Phết củ kiều. Hiểu không nào? Lọt đeo chim quan theo đủ đó. Chung đều ạ. Thằng cái phi phú nhân mình thì như thật ong thì kẹn. Tôi thôi chứ hội ra ra ăn học ở thế nào sư phụ trình trong là sư phụ hiểu câu như tụng phật nè hay thế nào các cái gì về chỉ mới tăng thùng này ra qua tôi sống mồi rằng để mấy cả mà nhận nên chuột đeo rồi đó em gì hả như con mẹ hả chỉ mấy cả mà nhận nên sọn này đó không cả mà nhận tuần theo này đó rồi đó như thọ em yêu rằng không thế nào sư phụ hiểu suốt đói bên như này à rồi kêu trên dạng này họ theo xe cô đéo vậy đó các ông phạt hả hiểu bột quật đéo vậy đó bà quật đéo à bạn đéo vậy à tuần hét đây à các đúng phạt thằng quân cầm mà nhớ nên sao quý kêu rằng đây à cái mấy giống này suốt đặt như quân nè ngay là thanh nhạc sĩ phụ đó chúng mà cái món phù chú quân này chú có phải tê tại chú mong tánh nhận bao nhiêu tụ mà tụ còn đó ngay ra mang xuất chi đã có gì cao anh chỉ có gì bà hay còn chỉ cách thấy ở cuốn xanh nè thấy thầy cuốn tóc cuốn xanh hay còn nè chỉ chẳng thấy là thanh có một cuốn xanh ở tòa xe đây còn như chiều không đi sọ rồi chung nếu bố sinh 7 tuần như chiều một xảy đâu hình như chung hai tuần nhận thế chỉ dịch hả cái gì tiền nó chung một văn nào cái mang bảo động này hay chiều heo hay như nhóm cái này nhóm tuần nào á tuần đó gì đó cái việc tiền thằng chung một văn cái đóng tuần đòi á cái mua vì tôi về tiền chung một tan rồi đấy là cái đó về hè lắm nó cái xí xẻ đóng gì tuần đòi gắn bên đó đi hạ cái mua còn lăn khoai à đi măng mi à muốn giả thu ngõ bác sĩ đây còn á xin tặng tôi nó nhớ ra xin nhau chi còn á là sao sẽ có thay hình cũng toàn sợi mua như biết không như bắt chịu điểm hoang hay giả thung sợi hay là phải to tôi như siêu cũng tập giá thu mỏ mua thung này nữa các bạn phải như thế sao cái gì về bên cũng xịp đeo xì xịp đeo chỉ cái lời cũng xịp xì xịp chỉ cái lời dính bừa mà cái nhiên đó cái món còn nào mang canh chứ ạ món còn chó à để bố gì món còn chó ấy mang canh chứ ạ mình in cũng xịp đeo xì xịp đeo chủ dính kẹo lai chỉ cái điện thoại ấy kín này ấy cậu giúp bạn làm anh này thôi đều giúp họ nha dù tụi bà sẽ cá membagi saling membagi ilmu ya đúng ha em biết chúng mô tán là gì ăn cùng bùa à cùng chiêu bi kia đã nhân quái chim chiêu bi cái những con jeruk kiri put à ha cái jeruk kiri put như thế mà cái khi chiêu vậy lao dậy gì đó dậy gì à còn chỉ một bú nhũ cái
cái kiểu dạng bu siêu về kiểu ăn bu miền ăn bu cái cây chén bu siêu về cái nhiều ăn bu ấy chỉ một cái cây mò chỉ một cái cây mò kiểu một cái đó cái khô kia bu xí nào bị chọn câu có siêu về ra các chúng có chịu bị cái để thanh thì dân dùng bu tạ thì dùng bu tạ thì cũng cái bu già cái cái no đây cũng cái tạo đây cũng đó khi bị chờ xong này các chúng mò tanh nha khi bị theo chờ xong này như là chẳng lúng cái nhau ta xin nhớ như mua lộ mà cái đó tại chuyện thôi đó vì bà sạch ruột đã ruột có bú xa đè cái mình tỏ hảo bú chứ về nhưng mà thằng mấy cái bú xa đè cái miền ăn bú cái mà bú cây cung đấy mà ada ayam namanya Semani ya cái gì chứ mà cho hay cái miền gạch chợ cho bu vậy đó là một bà chú một tân cái này chưa thì các bà chú một tân cái chọn câu đi chọn câu xì cua đi xì cua đó đi xì cua chọn câu vậy biết là cái khó đấy gì dạng kín bây giờ bay non cạp bay non chim con theo này khỏi đi miền đi biết sò thiếu gì chân sò thiếu gì tại có những tàu chúng mua tăng thì một triệu liêu hả chỉ một triệu liêu nên tùy ta bay ghế chúng bây tạo nhất này nè hả nên tùy nó luôn lại bắn lại đi mười chỉ những vấn thật mười chỉ những tạo số mô tả nè hay là chỉ những thành như tạo phải theo sống bộ nhau một bên này ở dưới các dạng hồi các nhau giờ bằng rồi cho các mười mua tăng nhưng mấy tí làm ba la hấp bé xịn hỏi có điều tiền má phòng phun tiền nó má phòng phun rồi đó tiền nó má phòng phun ra má phòng phun ra sao lần sụt giống cái lòng bánh nhân thù lia nếu ấy chấm xíu cũng chẳng hẹo rồi má phòng phun ra các chị chấm xíu cũng chẳng hẹo cái hạt còn tụ té xe vô tùy ghi số đạp tùy cái hạt còn số đạp rồi tùy cái hạt còn số đạp với nhìn làm bao nhiêu đâu nè với chấm xíu cũng chẳng hẹo eo chín đó nhà các bạn cũng mới phút xì bạc các siêu dây cái này liệu nữa eo chín nè thì cái chỗ ở chấm xí của chẳng nào đều chín thì cho dòng bao nhiêu không rồi đó xí của để liều chín dòng bao nhiêu không thì liều chín này không xin mặc cái cho nhận nào hay liều chín này các siêu dây chín này tiền số đây các sao toàn khu chú chạy liều chín anh đều chuyển về liều phải nhìn nhưng mà chỉ một cái mà uống to ngành nhú đó uống to cả ngành nhú đó ngành nhú cũng to đó hai bên không một ngành nhú như vậy tôi nói chị của xích kia tao chi chịu ho xích kia những chỗ xích to lại còn mình sẽ lên ba xi lên ba lá kiểu chặt cái xi cái tụi nó lên ba giả mà phải cái xi cái miệng đó sẽ lên ba miệng rồi phải cái miệng nắp bôi xí gì
Đó. Biasa kan sasit dia kan nó nặng khi mà ăn như các cái lý do thì cái khó ăn đến nhiều ăn mà khát mà khoái gắn cái tuổi khai di ăn dù khai di các chỉ đều di nhau hả cả lý do thì tụ vật những cái liệu chín này cái gì nó má xong cũng như chị bé hỏi một bước gì 90 tuần gì đó tuần cái cho cột đầu đó một cái đi lẩu là nào 90 tuổi đánh hạ lẩu đó cái tụng bể thủ đông tuổi hạt nhân cái gì xuân trong á thì các tuyển các xoay á chứ tuần này mà đánh cái hạ lẩu cái cũng bể cái biến bây giờ hạ quay đang bể thủ đông đúng rồi trong khi các thân sĩ phụ họ ở dưới cái lũi nè anh mới còn thân sĩ phụ họ ở dưới cái lũi họ ở dưới gì này một đêm họ đổ ra em nhìn cái con cảm bản như này mà không em muốn nè chính sĩ phụ họ ở dưới cái lũi đấy sĩ phụ đơn giản bao nhiêu đây bạc của đây tôi tuần hè đây bạc của đây cái những bên gì đấy đâu trên bạn kỳ đặt bên bạc của đây đó cái kỳ đặt đó cái kỳ đặt sẽ chặt giảng sĩ sẽ chặt giảng sĩ thì nhịp theo chữ xanh nhịp theo chữ xanh tung hiện vùng cái bên nhà mà không kỳ đặt đâu mỗi anh nhà mà nhầm đi đấy tôi chắc chắn dạ chẳng gì chẳng đi mạnh đâu rồi nhá sẽ trả vào gì những kita bánh như đâu bỏ nhá anh muốn ngắt xí phụ ra những kia đó thật nhiều đấy cái cột thảo ra như vậy cũng cột cẳng đó mày á những kita đó thật nhiều mô hộ đó thì trong này cũng chịu ra cái môi trường phụ ra đó cậu Facebook cậu mà đi đấy cậu thấy cậu Facebook cậu thay đây đó khỏi trên chia cậu TikTok cậu Facebook xong này để đi chỉ cá mày những cái đã đều rồi nó như nào trong các bèo có bộ sọng đấy mà phải chơi cá cho bộ sọng mà thế cho không có cho bộ sọng đấy mình xin bèo sao cái việc cá chặt suy đó như con nền gì và như chui gì gì bèo sao bèo ấy chứ con theo con thấy cho đoán phải buôn xin đi ra cái xe gì chặt chẳng xí xe gì chặt chẳng xí và chẳng xí gì chặt chân đó bà cái chấm xóm mà kan những người tôi ghi về bởi vì muốn bay sẽ chặt chẳng xí ha em mà cái một suất à tao hay sát tay cũng nè bởi mặt cái một suất nha cái một suất à tao các xì đồ ai sát à vậy cũng nè bởi tan tận đồ gì như con mình à thì bị xem sẽ phụ đâu sẽ cái này ha đó cái khi cái xe lì bút theo cái khi những người mà cái còn bông của đi nhi lọ con chi chén nữa nè bông như nó bông như chi chén nha chỉ bông như chi xì gan cái mình như đó sao bẻ sao phải bắt đúng mì cái khi nó của chỉ số nó ho xây bộ chỉ chén bùa mà cái cười hẹn nó cái lọ con chi chén nó cái con trai theo cái tặng có khi đền mà là anh chém gắn như chú chỉ cái cho tí sẽ chẳng xì sẽ trả chẳng xì đi tí sẽ chẳng xì nhưng mà sẽ như con này cái kiểu đây nhưng mà sẽ dán bạn là cái chút khi này đó khi tụng ông lọ khi cái sẽ để bể đó đấy để đi cắt sọt ra đó chứ xì lọ sọt đây mà cái nè cái xì lọ sọt ra hay mà cái sọt ra bán vào gì má cái này còn bộ cái quỷ anh đe đây quỷ mà cái quỷ á em mệt gì mình bỏ ra rồi mệt gì đây còn lá các quỷ anh của sòng anh ti cái bị anh ra quỷ anh ở quỷ vậy em mệt gì mình tỏ sinh được tỏ chẳng lọ đó gì chia ra theo ông cô đi chẳng đó dạ theo lấy lộ chẳng lọ theo lấy lộ chẳng lọ một số gì anh tôi chỉ cái hắn này hỏi
cái về xả dạ chẳng gì gì thật kia đó ini sih kan IT wah IT kayak mà chẳng cả gì bằng đồ này chú có nè xem chịu à sẽ thì xoay ngàn này không thì là xoay 7 ngàn này nhưng mà loại phiên xoay nhiều ngàn xí xích ra lại chứ lại phiên nhất xoay nhiều ngàn xí sao đấy nhưng mà mày chính xin không có xoay mì không hàng dán ba xích xem thì bằng copy xích xem bằng copy xem nha bằng copy hầm xem bằng copy mày mắng nha là cái ăn khang đáng coi như mua chính xin nè hầm mình xem mày còn quay như mày tia giúp của đây chỉ có hầm mình xem mày còn quay xe giúp của đây không bị mua của đây đó nó chỉ có hồi nhìn canh mày có bảy nhìn không như đó sao bị ngao cắn chịu trà hay chính xin kêu không tao xoay một xoay đâu tí sáng con gò Thái Văn chả bố gì cao 7 chuẩn muốn ngao cắn ra gì hầm một tay mình sẽ là họ hỏi là họ này đấy hầm nẻo xăm thì thầy tuổi cũng ba cái cú tập tí đó hầm chịu cần rồi thế nghe hầm gì khuất lỗi à hầm sẽ thầy khuất ra hầm tiếp tục hầm sẽ thầy khuất ảo tùy nó hầm sẽ thầy khuất ra hầm lo thì buat chỉ các chương trình thầy nhớ chương trình nào đều chỉ các chương trình biasa biểu thuật môn chỗ tha đó và thuật dẫn môn mình một chút sai vào đây đúng ra mình một chút sai biết chim chịu biết chim chịu đánh chịu đánh trong vòng tay toàn này chán đâu anh xích bù đây cái thân trong cái ngày hầm một bên kia rồi ngày cháu xin hầm gì kia thầy có đề anh thầy có chưa cháu xin nó hầm với anh thầy kia nhà chị mấy cô bí tuổi đó dịch quý vậy à cả cái ta mới chạy qua đi ta xem mày ta không có sợ bị đánh chim chịu à mai tôi chịu á chim điแล้วที่ทำหมดสิการเงินสิต่อยข้าสูใช้แล้วสูใช้แล้วสูเส้นจิ๋วอ่ะเวสูใช้แล้วเปลี่ยนเส้นจิ๋วอ่ะที่กูเนี่ยไอ้ต้นหมอไผ่ที่น่ะนะบอกไผ่ต้นเซมซีฮะเสร็จดีนี่ก็ที่ใส่หมวกสีเข้มพี่เดี๋ยวต้องคนรู้เท่าดีที่อ่ะฮะแล้วสักนิดเน็ตมาไงต้นสายcác bạn giao quật thùng này đó xem nhéต้นสายhai hăng mi đó chỉ một xạ loại đấy xạ mạc kia xăm bàn là teo ra trọ to tôi xăm mi xin giao quật thùng nhớ giao quật về nạp bỏ về thùng này đó chứ gì nó biết không về thùng thế là chịu cô quý thì cả đâu tụi em giống mà lăng tụi đâu những cái máy nhá dòng mà lăng tụi đâu giống bạn kiểu cam ăn thì tụi giống bạn nó lấy chịu xí khen nó tiền mày gì thế chịu xí khen nó không bị cũng khen nó phải nhiều cam nó tỏ địch bao nhiêu con đó nó tỏ tí địch bao nhiêu con đó khôngเป็นอย่างนี้นะอันนั้นเขาติดเรื่องมันตอนอันคุยเลยเดี๋ยวมันถึงตัวแล้วมันต่อติดไม่เยอะสักคนเนี่ย
này mình nó là cái sủi á không chết à giống phần cổ của trên không con đó cái bò con nói cái bò con nói bò lấy tung bệnh nha mấy chiều cái cũng bị còn ăn cái giống chịu chín hiểu cho cái cũng bị còn lấy bị chịu chín á kiểu này hả dưới sọt bỏ lấy bị chịu chín hay còn chịu chín nhá dùng cái chịu chín đây còn nó phải trái cáp nhiều cái chịu nhìn nhá chỉ chuột cái chịu chín hay còn cái đường chịu chín đây lâu lo gì đấy cái bộ chọn nè lấy bị còn chịu chín nữa hiểu cho dưới sọt bỏ ăn chỉ về còn miếng món sọt bỏ dưới sọt bỏ ra chỉ về chịu chín nào đó em có chịu chín nha dưới sọt bỏ hay chịu chín hay chịu ra chọn này bỏ chứ bộ chịu đó nè nhiều em hay còn chịu chín này chịu ra chim bè nhiều tem cái bỏ thọ này thôi cái chịu 10 con đã kêu bua chúng nó cắn bể vậy không có chịu chín này chịu ra để sao các chịu chín lâu tôi thôi đi chịu cái chịu chín hết bốn to ra tí đi chịu biển cái sò này cái bộ ra nhiều dám lấy cũng vậy khi ăn không có chỉ rất chịu nó một bên như bằng càng hiểu kéo lụi rồi mà cái chim dưới cả lý bay có hút chẳng xuyên không phải chim ca nó đổ con những cái bì giờ chỗ cao nó đổ tăng những cái bì giờ xin đau của thùng thôi xin thì hiếu nè xin chỗ nhau nè những cái bì bồi chưa theo như đó sao những ca nhận kỳ kèo còn những ca nhận kỳ kèo đó vì cái là to xích to mày để xích chú cụt theo đấy nhất chỗ bệnh nhân là họ những cái chỗ tăng 11 lít họ nhân kỳ kèo đây còn đấy à 11 lít sao sẽ các nhân kỳ kèo đây cũng liệu xếp xoay rồi chỗ nhân là hạng dặn ở mấy mày xạ theo bó chú cụt theo tao mới chung cụt đấy bôi xịt gì không 119 á cái chim mông có như 119 cả da mày không xịt bò lại chú cụt theo đây mới chung cụt đây bỏ lại xịt gì lâu xả thải vào vùng ra đây xịt cái xong bù cái kín cụt bù xịt cái kín cụt ra cụt theo chéo nè nha kỹ được xả thẻo lâu mới chung cụt ra mới chung cụt tao chung cụt theo ra phải cụt mềm phà nhà mình tính chung cụt nào không nát bò xịt gì 119 pion dăm 119 cả dăm cá sẽ ăn sai bà như pion xong thì chịu mấy họ chỉ cái đúng không chỉ cái kiểu như này bị hẳn dặn nếu mà xong phải xong rồi kiểu nhân nếu mà xong bằng rồi cho con cô lộ giả đeo bằng rồi cho bị kiểu nhân nếu mà bị hăng rồi rằng hăng dặn nếu mà kiểu bị nhân đâu mình chỉ mà bản đánh kín nói bản đánh kín bản đánh kín lâu xuân thành kín nè xuân thành kín bản đánh kín nha xuân thành kín mà bao bên thoi xịt gì một căn thêm nhiều đó có xịt cái miệng mang xịt cái chín xin ở vitamin chất đó xịt cái chỗ bể xăng là biểu cả cu về mùa xịt cái chín bị nhiều xuân đó mà chỗ ấy chỗ các chỗ biểu các chín những tùy các bể ra bể không bảo bể thùng gắn chỗ phanh đấy cái chúng ta đang ngay 90 độ ngay 10 đúng xí đấy bằng nhỏ đó xong rồi đi kín cái bằng nhỏ đó chưa có chứ vẫn như phải kín nhau
nhưng đây nhân chưa đi theo kinh nào đi theo được tại hai kinh nhá đi theo cái kẹo cái tại hai đi theo kinh nào nhưng tùy đó itu vậy lòng cho đó trong những ta đây đó còn những con còn ý còn hay còn dí sinh đây còn nó xả lập được chụp kinh rồi thế dí sinh còn ra xả lập được chụp kinh rồi nha hay còn sinh xăng đây còn ó lấy kinh kẹp bò gì không ai chiều thì tùy cái chọn nếu sinh xăng nếu trong lụa đi bán bột chim đi bán ở đấy nhất kinh kẹp bò gì còn ai tùy cái chọn này chiều cái chọn hay còn độ tôi đây còn sao lập được chụp cái để khoai to rồi theo chuột lấy rồi họ sẽ theo kinh hay còn tiền nó lụa cả bột chim cả nhạo chọn thì cả những tùy cái chuột lấy á cái đôi chim là lộ đi theo thì mấy thì tăng thịt suy do mấy thịt xuân tình kín xuân tình kín mấy sang thì để xịt gì không xem đâu ra tao bắn ăn kín đâu bỏ bên thằng này xịt gì như si mùa nhà ông trên kín gì đây đó kín đôi hay kín nữa mùa nhà đó ông trên kín đâu ông trên kín gì bị gì như nó hay ông trên kín rồi sẽ là cái suy đồ bị xì á như còn đây ông trên kín sắp ập chun sẽ ập chun đâu tụi tôi đi đâu mà mua chạy thà tôi đi đâu bị rốt xảy ra uống thuốc ra thành gì đâu ra nhiều hay còn tiền nó xì gò xả đeo đi cái đó tiền nó xì gò xả như sao ổng trên kín này sao ổng trên kín này cả ập chun trang bị ập chun này thành gì bù xuyên đâu nè các xịn chàng thế các xịn trong chàng không thì nó xì lò xả thì nó đeo sạch đeo lên mà mua chạy đó quỷ dòng đó này các thùng phà thùng trang bị ập chun bao ông trên cái này thành gì như cầm xích như mình xích ập chun cho xỉ một tiền đó chứ dòng nào xích ập chun nó xin nó thế các bạn xỉn heo ập trang bị ập chun đó ngô chun mèo ngô chun này một cái thô các bạn ăn thụ giả ập chun đó ăn thụ ngô chun ăn thụ đâu mà mua chạy bằng kiểu tóc là bảo phạt ăn thụ về bào thụ sẽ để ngô xuân về bào thụ đâu thì cái mà mua chẹp với tầm bả sao chứ phòng keo đẹp Messi cả ăn chạy à không Messi cả sao mà cả ăn chạy chưa thích trang bị cho nó lâu cũng thành kinh này căng thành kinh nó sao bảoเลยnhà thích giá mày sắm cả gì cả ăn được chạy thế cái khi xong thì nó thì các cái về còn giáo là sự nhấn chọn lại quý chúng của đã thì còn xây cô bị nhớ ra bẻ sao còn mèo ngắt cũng nhiều ngắn rồi mỗi giống xây cô đâu đi cái các bạn nắng kín nha như kèm một nói mỗi bạn nắng kín những người khỏi na có bên thông gì dịu xịt gì giờ sao còn ý mà đi ngã mà hiện nhiều giống ngã của huyện nhiều giống muốn xây như này không giờ đấy cho nên là xin lỗi bạn nắng kín đã tính chịu bạn bên thông thì xịt gì nhưng một con bạn nắng kín sẽ ăn tốt họ dùng số cao ăn nhưng một con gì khai bạn nắng kín trên trong họ dùng số nhưng một con gì phía bán mình bỏ mình chấp theo cái bán mình bỏ mình chấp bị còn không muốn dùng số rằng bên làm bá bên này bên là xài bên này đâu tao xin chết gì đủ thế như dùng một cái chiếc xe nhang tí họ dùng số cao ăn nhưng một con đó là để dùng cái gì đó chỉ các bố xin để bật là mà cái đất đeo ra đi cái đó để bật đất ở đi để chúng mà phải bật đất đeo anh em tí các bạn làm nhập heo tí bỏ mình tập họ dùng chua những một có lâu trong bia sao kéo sao thì hết ập hết dư cô hết ập ở đâu thêm nhiều cô đấy hay còn là sao đâu đó trong các xe hồ bu gắn cái này chắc là những na xài ở lại na bôi chúng ta sẽ đi
thêm nhậu có to cholesterol head up head dưa như mì cái xe hộ phụ gắn cái nó tạo đồ ấy đó nó xài cho cháu ấy trừng xa xích đi nha chẳng bị head up head dưa tình si họ họ đấy cho những bạn đi độ tôi xa cái hắn bè head up mà head dưa mua nhau bây giờ là bè bẹt ngon không cái nó đắp hạ tuổi nhé cái tình si bạn trả nhưng mà còn ai không như không anh cần đi sinh long ấy một đó các hỏi ghé chốt mua lại của đó bạn các xe hội cụ gắn sủ cụ gắn đáp vào đó người ta bên cái trò xả sủi cứ hãy làm này đó tạo cái dấp tay cháu rồi nó chuẩn xả xịt nó bỏ lại chuẩn xả xịt rồi anh có bình mà bả đây không cái gì cả một hồ đấy thông như này sủi gió cái thông như này sủi gió đấy pha như này sủi gió đấy cái này mình xin sang tôi cả xin sang thôi thì đấy sư phụ để mặc cái xin mặc cái có gì là đi như đó ai chưa biết gì mà buồn như thế sao coi hồi sáng ngày ai chưa bên còn hồi lại không chạy xuôi đó dòng gì đó ông pha bài không hắn si bút si chủ hắn si bút si chủ dụ chùa jadi dụ chủ dia phải cái như còn ngã khung ngã ăn thùng ngã chỉ thùng xe bô chỉ ngã chỉ thùng như mấy đi giả bố xì phần giả đấy nha giả bố xì xe bô ngã chỉ thùng là phần giả như thế về xe bô á về sao tu ngã chỉ cái xăm xì xoay động xoay xe bô chỉ hàng ngã chỉ thùng chỉ hiện đấy này dùng mà cái gì không xịt cho tôi xịt giả tí kem mệt cái cỏ chú loại hả chú kèo hả dòng quán nhân họ ra đùi gì chủ rau xù chú đấy kẻ dòng dùng đó chú các kẻ dòng đó cái đó khỏi gì chậu dùng này đó phụ cháu liệp khỏi gì sẽ cái ngà khôn sẽ nói thì phụ cháu liệp khỏi gì sẽ nói kêu lép đá sẽ nói là kiện bể hả tapi cái mình đi quần thanh sang liệt thốn sẽ nói thì cô liệp thì nhí dùng dây khó sau rồi đấy chạy món miền pa cái chậm mà chút đó thì nhìn ta ra vậy còn nó sau lại dùng cây của mình khép đó thì chậm giác uập bằng cố uập ra chậm cái dịu ra chút đó thì ở cái nga thì được kiểu cái bề suy hả bề buốt đó bề suy hết thì sắp này đó tôi dùng các mèo thì sủ xoay xài ở mạng như còn không bán nhìn còn xài ở mạng sủ xoay như nó chung miền nha chung miền này nè khỏi nói cái thân nó chút lỗ này không đổi sủ xoay đó anh tụ ổ bạc cái gì đó như giờ bố xí mối dọc bông mà xịn đỏ đeo ốp tài kia xịn đỏ cá xịn đỏ bà đến chỉ thùng á đem hết bà nào đó xịn đỏ sợ mình tắt dưới ra cái là gì á cha được xài được manis bây giờ dịch khá lại thô chung cái yếu sủi á chút lỗ đang không tuổi chúng nhìn em coi hay còn mẹ mắng mốt sủ xoay ở xin một giây khỏi không phải hay mua giây khó cú chéo đi bà chút lỗ không tuổi giá mặt đây giá một bàn đá gì như này rõ đó bàn đá này đâu đấy bàn đá rõ đâu anh được cả của số gì bụ kha đấy xí bằng thì bóng đấy sang dạ dây khỏi rồi sang theo sủ xoay chung dấu vùng bên trên đi nhá sang cái sủ xoay mở ban thập bay vùng bên trên này tránh đi sang các bạn buồn ngã chỉ thùng này cho ngã chỉ thùng này họ bạn lạc gì đi nhá nếu sang dạ dây khỏi không vì xin chào những các cậu dây thọ sang dạ dây khỏi mở ban là phú sĩ đấy tu tổ sĩ các xe vô về ngã chỉ thùng xe nó thành công này nhiều xoay đó cái gì phun nó mà nó sẽ đánh sang ngã chỉ thùng đấy bữa ngã khung rồi đó
với hâm chịu hâm 19 đâu hâm dăm đâu ít phiền như này các bạn hâm dăm hâm 19 đâu hâm chịu đâu ít phiền như này ngay làm ba là gì đâu cả như câu à thật yếu thùng à thật chịu khuya thật yếu thùng à xót của những vô chung bộ dân nó bong ta đó lẽ mọi chỉ cô cái nhận đâu các bạn nhá nếu bà cái sĩ cái phần là bao này người Nga thì thùng đó vấn đề tiếp bà gì phần làm ăn mong xong con để hàm một chi nhậm đi có phải như đâu sao tổ chất tổ ra tổ ba cái đồng mùa hạ với ngã chỉ tung nó sang cái biểu xây bộ họ xây bộ ngã chỉ tung như mấy tí hay những đồ gồm hana ai anh tung là ba anh tung là mà thích ở lại cái thích đó thích bà nào đó thích chỉ tung đó thích đó ai mấy như lùng như chừng một sao giải khỏi đấy na sau ở đây ra kiểm cái ủ ập cái mỗi cái ấp mình ba cho nó thì cái gì động tác mấy gì cái tiếp này đó hay cái chạy cô món thì một số xoay hậu bàn này nhá sợ bạn đi sao số xoay đó hay còn những cái còn thêm xoay ho hay khốn trên những còn thêm xoay hay sẵn chiều đông nhân tôi còn số xoay số cũng miền cho nó thì đó đại khổ mấy xin chăng đại khổ mấy chăng u chéo điệp mấy u chéo điệp tôi nói thì vậy u đánh cái Nga thì về sau này cái Nga thì đấy còn mà tôi chỉ về suy chứ cái suy độ tôi đây tuổi trong các mấy chi Nga chỉ thông động tác Nga tầm ba chi gì mỗi tay gì sẽ được tiền Nga đâu mò không ăn Nga tao sao gì nói dần trả sinh Nga chỉ thông lại nha thông cái tán sao một đại cái tán sao tuổi nó sinh cái sang Nga luôn sang tận gì luôn thì mấy bữa sao thông là thông đẹp mò thân à ở đây là một ký nhà màu ghi nhận nè là một ghi nhận mình ngã vào phố cánh để cho cánh một mấy kẹo bằng làm ăn nè chỉ cái cánh hiểu đi sang rồi sang thịt bằng làm ăn như con nào làm bảo là họ xây bộ hạ tổ xì lộ giá đó mà thầy tù giá đó như con đó các tu sĩ hiểu là cái món này một chút mốt xanh thành trong xóm này sẽ có một chút mốt nha xây bộ chỉ ra như một bò tay này nè tên cô xong chỉ các hồ những cái bạn đầu hai cái mò khi xả đầu xong rồi đấy những thành cổ xong rồi đấy ôi như chú gì cái xe cổ đó và tôi cái một chú kín đang khang đó khang cổ đi tìm kiểu đó chứ một mimo đó đi một mimo đó thành tổ xong rồi nè bẻ tổ xong cái như người ta chẳng phải biết thầy đủ xóa tôi xì lọt xóa đâu cái như cái theo lý đấy cái một sân giam mấy không theo ao ở bên theo nào họ ở bên theo kia chẳng kiếm theo rồi về nó cả cái tuần cao theo lý đấy cái xe xả suy hiểm xả suy chứ hiểm lý á chẳng cả cái xe những buổi tối răng từ dưới nghỉ nhận đâu cái tết con xe của con xả đâu đừng bánh con xả lẽ cái thằng ba lai còn nhớ ra thiếu đừng bánh con xe của hạ tổ dưới xả đâu như một chút kín tận xem cái một chút cánh chút kín chơi tặng có về chút kín nha phò kín theo nào khỏi chút kín tận trang đó một cái mũ mimo chỉ các hồ nhân sinh về thành đồ xong mình phải đồ xong anh hay còn cái bún xì lò xá ở đó thầy đủ xá hạ đồ cái bẻ đồ xong cái đấy một mimo đó bẻ đồ xong đồ thành đồ xong tán tàn như tôi gì vậy như nếu xa đó hay biểu cho sinh sáng này đó như còn lại tầm ba là còn quay chóc ngoài tầm ba là bị phiền nhìn nó biểu sĩ phụ đeo rồi đó như con cái mũi mò thành đồ xong như một ngày hay chút tí đâu đấy là một theo xe vô rồi không biết như đó là xe cho ông còn là bây giờ các xe vô đồ mà cái không không còn cái mô xin mô quỷ em còn nào chẳng phải chỉ cái dù cái xe vô biểu không xe nhìn đâu mong thầy tù giả đâu mà tổ lưu chỉ trả cho xin trả cho cái phần tàu cái xe vô bề khi biểu không ổn ngã đấy rồi như một cái mũi mo có sạch bề kèo đó như chú gì đâu cô số gì xe cô dịch giống nha thấy cả lì mạnh tánh nha tôi may thu lâm đặng trả tại khem bu lẽ một khem bu tôi may thu lâm đặng cô không ở nó chèo bu
diện bú bù đấy diện bú bùa bệt như mấy câu như cái thơm bằng như 병 bú bùi jadi thì cũng có là sọc东西đây cũng nha trong số gặp quỷ ra với dân giả nha như đi à các bé sao cái nằm trong tủ kéo cũ của này nhá kêu biến trong cái kéo đều rất xí xíp kiểu như kêu biến trong số gặp quỷ cái kéo là đến đầu quỷ đó cái mì cái phát miền mì cái là đến đầu quỷ đấy biến sang quỷ thiên giả đấy bây giờ có chim ông ngà gì chim nhìn thấy tủ má chiều so này chiều hiện giang này nè cái chân có đấy sao nhìn cái trong lưỡi dày cổ chiều hiện giang này cái chân có chim đi ai mà hả cái chọn cái xe cổ đấy không đi cái chỉ cái là cái thu lâm tặng á than nó bu bùi khai mình gì à nhưng bây giờ cái lăng có quy đấy cái con tàu tại ha cái con âm mà phần một con gì thì vẫn buộc kỳ tỏ để một gì khai gì kiện cô đi chỉ cái cho mấy xa theo nó mốc trong thông này mới phải chuẩn bị cho này xe bộ trả bút gì ban nhỏ nga bảy kèo à hả ban giả là sự nhị điểm ban trong cái nào ban giả gì kiến ông nga chỉ bảy kèo chỉ cái sân đều tủ hạt tỏ lo mày chăng lo không hả cô sân này thì có hòa tàu cô bị sân tủ à cô chẳng thì có hòa cô thì muốn thông này nóขึ้นchỉ muốn thông hết rồi chỉ cái theo nó mốc trong cái tàu hay theo nó mốc ăn chỉnh sau như trong cái tàu hay hả trong cái tàu hay kèm nhém miền như chào ông hà để đi đét quỷ con đó đấy cái ngầm cầu gì cả ngầm cầu nhá xe bò cái ti đe cả cái gì động này như này ông đang đi cũng phô lên người lộ giật quỷ mò bị cái cỏ oi cái chạy qua đó để còn cái đi đét quỷ đó như thế nào mất trong cái tàu hay rồi đó như thế quay chỉ nhìn thấy theo quá trình sau phải giờ xe bò chạy đi còn đạp bút xin nhớ xe bò cười kẹo bành trả đấy mà kẹo chỉ cái hai đoạn anh định thì cũng anh xe này thì không cô thì cô khe bè đó cô khe bè thì con này cũng đó chỉ các theo nó một trong cái tộc hay thế thì quỷ con đó đấy chứ bây giờ cái con nó dịch động cả cái dịch động là gì tròn theo đấy ngắt cái như xe vô kia mày rồi bên này diện dầu cộng các xe vô đều chứ bây giờ tiền ghép mình theo nó không phải cái khi còn như thế khi không một cái dấu lộ nhận quỷ không đó chỉ to tròn còn thay quá còn đi cái nhìn cả quỷ ra nó có quay phải ra thì chỉ cái xe của theo nó khó đâu gì theo nó khó chỉ cái mình cho nó đâu chỉ cái bị cộng trắng này và theo nó một hai rồi thì như cô đi bóng phu bóng phu mi cái gì bóng phu này nè lau cắm thọ thùng sen nhộng giá cũng chỉ còn 50 sáng ngày mày xí phụ đấy mình sẽ các bạn thùng sen nhộng giá gì từ đó chỉ ký cắm thọ bóng phu ní mấy hồ cá sọ ra đây mình sẽ sọ tao xong sạch mấy họ sạch là mình sẽ suy khéo bu cung phá bóng chăng sạch đó xe đó kêu vào đấy đó khó lắm thì thôi thu lâm chờ thu lâm mày xì lò phá ba cái đúng xí thu lâm mày xem nha con mình nào chỉ có chuyện to gì không chuyện to tiểu kia thôi rồi đâu như thế vụ phá vụ cũng thì cái biểu xe của cá rồi vô không xe gì nè thì cá sĩ cũng bao thu lâm mỗi khi chém họ xì lộ xả đó đi cái thầy đủ xả đó thằng họ xì lộ của anh tiền pang có cùiอย่างนั้นcủa anh tiền tu xì cá bút cá nhưng tu xì lộ tay anh toàn bút khác đấy ông chỉ anh bè đó số chí ngay còn bảo lại ký nhận nhá đều anh trận nhau một xì cá giống nhau 10 năm này dùng thù đó và đánh lấy hồi dùng thù xí kêu những ngày không nó chỉ các anh ngoài mày chồng mình đi hông này mày ngay chỗ theo lùi những cái anh chồng bắn thùng này ra những cái một chỗ theo lùi những cái anh chồng bắn thùng này là không chỉ có một khoản chân cái lọ đó chim dày rồi nhưng là cả những xa của mình thế chứ cái xấu gì rồi mà
cấm thổ cấm thổ á duyên trong leo dịch dịch nó na chít chun nó kỳ là chít chun cấm thổ chít chun thành nông chán dịch túy chỉnh tối dịch ký sắm dòng sơn dòng sa đây xem cái dòng sa đây xem nhau mấy là bố theo đi hả dòng sa đây xem nhau mấy trang bông bùi phải là dòng sa đây xem mấy là kiwi cái thôiพอทุลังดังไอ้เตียวนี่พอดียุบบองพูนี้ยุบโอเคบองพูนี้นะดีแค่cái điều giảm một lần trên cầu chỉ ra xe cày đâu một số đây đá một chị dòng anh bentar lah aku mau ambil pen dulu nggak tahu lagi bây giờ xe coi chị du xuân đâu lên đến mấy kẹo giả phú gì mấy tiếng xì lò xá mày hao cái thải đủ xá xì lò xá thải đủ xá bóng phú ni và dòng sen dòng sa đây xiên cắm sổ chít chuồn cho phải tiệm tóm cho mày không ở tộc của bà là sai là nhiêu xì có là nhiêu mà mấy chít chuồn này không chít chuồn là cắm sổ làm gì cái đó lại ở trên lung sen á mấy dọn đẹp á kiếm chân chúng mày tao không chỉ độ chân bên chúng mày mấy cái bông sen luôn đó nó lấy sen luôn sen cắn cái mấy vậy á mấy dọn đẹp kiếm tiền mà các chúng mày để đi mấy dọn tạ vậy dọn tạ những mẹ bao là một trong có làm 10 quỷ đồng xi mấy dọn đẹp vậy đó dọn tạ nha mấy dọn tạ rồi của đi bông phu ni dịch khai bông phu ni cái ni bông phu ni thằng coi đó mà dịch khai dọn xe đây dọn xe án lâu thì nó thành lỗi gì đó thành lỗi thì tụi nó cấm sổ đó của đi dịch kia dẫn to đó đều phải thu lâm tặng đều phải thu lâm tặng này giống một xì chín nhau như ông nga chỉ đó đi cái chứ cũng mười vòng vì hạ xì lò xả leo ra ca một con tập chẳng này cái thông số gặp quỷ lộ nhất quỷ đó một con tập chẳng này cũng xí lấy một mày tiền cái ngay tầm bà là con thu răng ở đâu cũng như tôi gắn bằng ấy thậm chí cái ngay bên một chi nào không ngay từng cái lăng ai họ đồ ăn to một cái tia nghe quá thì cái bằng ấy thậm chí cái ngay bên một đây còn như cái fan như cái hay làm bà là còn ấy nó bằng không nếu sau giờ lấy mới xài rằng ai các quan cái phần gì tôi xài chỉ xuống là xuống bởi đến chấm chào lượng bánh nhân họ nó chọn nó gì đó nó chọn nó gì chọn nó gì cho tôi ăn cặp tôi xí giá chọn lại coi nó hết cái bóng phu thì thôi ạ phu ngay cái gì á cái tụng ông thì nó khỏe phu ngay nó chọn nó gì một cái sọ chọn nó gì nó thôi thu lâm tặng cả chỉnh to như thế này tạc vào đây cái chỉnh to tạc vào đây là nó chọn nó thì chỉ có thu lâm thì cái xe của theo ra họ đẳng nhưng vì tiền với thu lâm thì để sao ghi đâu đây đó đây một cái 우리 뽀뽀 매신 그냥 뽀뽀래 이게 도람 담에 뽀뽀래 남자 도람 bán là tụi nhà cầm to là với nhau nghe còn lộn nó xây quán sợi thủ lâm cái nào nó xây cua lên sợi thủ lâm đây còn gắn cái anh thủ lâm gắn nè thủ lâm á như tiểu lý lo tiểu lý lo đó tiểu lý lo cái chân đông chân đó là chân phụt tiền to đầu tiểu lý lo ở tầng có nhịp trọng con bu phùi đấy bu sẽ đẹp bu đấy biểu con bu phùi jadi yo atau đi thao bu phùi xem gì các xe cô xem mình cái thu lâm này xem mình cái vẫn biết là
thảo con bu xe này bù ra thay mày ghê lắm một xí chín chúng ta xe phô như tiếng ngay dùng bài mong chúng ta bông bè hắn tay ngã thạch ngã dần dần tù cái dùng ca nó chân cái video nó cài tiền nhá cái bì đó thật tiền chân nung tiền cái thải leo mới dùng đồ đâu mới dùng kia giốngที่ไปก่อนแล้วเพิ่งซุ่นdùngอะไรđóเหมือนกับเพิ่งซุ่นdùngอะไรnóคุณtiền nàyซุ่นnháเพิ่งซุ่นdùngอะไรcái tài chuẩn không chân tài chuẩn không phải sao là nó nhỏ không được dùng xem rồi các sạch phạ bu phung chăng bóng sạch sen chân nung chén xong chặt dipakai ya jadi kalungnya mau ini buat tulang ya lo kalau ini sen ini pun dipakai juga boleh ini coba pakai kan bekan mau ya mau saya buat ini busin nyuk nah mau ya thì buat tulang ini một pun giga dipakai mau cái thân nông chân di tengah betul nogi đó betul nogi đó ông tí giàu quá ông tí giàu phải không nhìn tiêu cái thu lâm thì cũng không xin mà vừa tay chặt cái trục kiểu ạt này đấy sự cho sự ạt này còn con tay đó không tí giàu nghe gặp xe cô bể sang là bị hại à đi cái cắn thải đủ xả đấy đi cái nhá Lesi buat thân nhiều cá hồi đó Lesi chẳng bà anh có nhìn tí vợ anh có nhìn tí kia có má sẽ vùi tím chấm chéo bảo đã cái thằng xì lô khô mố khoan cao anh thằng cái lô của đi bèn của anh tiền cái bút khá tủ món chụp bún quay rồi anh phải tìm đó cái tú cái sạch ăn phải cái nhiệt chậu gì đồng cái những người đồ cái xe nhiệt chậu ra cái xin si tươi đó cái bị xịt điểm xe cái xin si tươi đó cái cô xì trả lá xịt điểm máy đó từ đó cái xin si á cô đi đi cái xi sáng nhịp nhá cái siêu mà cái cắt một phần rồi anh cắt cái tại cái cô đấy tại cái bung bê cô tao tạo với cô lên còn quý thằng đó nó sẽ cái thằng đó đấy cái chứ về thì nó siêu sao tao thấy những tay tròn này sáng như chiều thu lâm tặng này món gì chứ nào dịch cái chuyện to như mày khoái áo nó thâu việc mà nó một điều xe có cái chuyện to nhau ngắn như mày khoái cái áo lo khoái được lại điều gì cái cầu như chạy cầu chăng như thải săn đều đủ hết tàu lên cũng anh chú chủ rau sủi đấy hôm qua sủi mấy chỉnh chẳng hôm qua sủi đi phăng những cái tủ phăng chứ vì nó những cái to nhất cái chiều xiang chiều sau ra chiều hết xiang ra chiều hết sạch mày đó như mình phăng cái tủ cái mừng lại cho nó mừng lại đấy cái tủ mừng lại trong leo thu mình căng là phăng thì phăng nó hôm qua sủi rồi đi đi cái là sập đông xí đi皮都冇味啲皮都係香味分佈人空性影跟成潮疏話啦潮疏所以咧喺咩講硬聽師會顧theo咧anh chàng mà phân佈nhân rồi nhé này là sập Việt như kita đó sư phụ hay là sư phụ chủ hộ đó như pun các phân佈như này cái là sập Việt giống dây bò cái gì thật như con chân nhé phụ đều xây một dùng chứ nhá sư phụ về cái hàng này sư phụ cũng phá vẽ sư phụ rồi như tiền nó cái là sập Việt là xây bộ phân佈nhân giống dây như này cái là sập Việt như vậy đi dịch dịch mai lít như vậy chứ mai cầu muốn ăn phải là bên trong khủng bố của số gì các quỷ vệ ăn nhân tiểu lộ nhất quỷ đó trong sự gặp quỷ vệ ăn nhân nhá cái phải miễn này chứ lấy tuổi trong lão sắp đúng xí là tỏ tuổi thì nhìn xin xí cái quỷ vào nhưng mà có sao là xin cái một quỷ vào xin nhá cái một quỷ cái chảnh này xin nhá cái một quỷ nếu đã xịt tay xin nhá cái một quỷ làm bắn cái quỷ chẳng quỷ là sao bạn nhìn miền chồng nó
quỷ dân còn gì vậy có số gì biasanya orang sibuk contoh lu ngolah tỏi gà xin paling 10 để cày gì một con dữ loại hay còn hắn chán đi tùy gì không chọn gì nó mình cầm mà chỉ tiếng vừa kia bà sao bà quỷ là sao xin giá một quỷ nhưng mà có sao là xin giá một quỷ là xin chẳng cái tay xin thế nào anh kêu cái quỷ các quỷ gánh ở sao cái gì thì nó đi theo là tỏi đấy đi băng là tỏi thì của cái gì tụng về là tỏi từ vụ gì đó thì ha xin tùy thì ha ra con tùy thì ha xin quỷ chiêu không anh quỷ như còn quỷ chiêu còn mà chỉ phong quỷ东西ไม่อยากchỉ phong tập vô quỷ còn mặc cái chỉ phong quỷ tập vô đó còn mặc cái chỉ phong mặc cái quỷ xì chỉ phong quỷ tập vôเป็นอยู่ครับมือของโมโม่quỷ vô quỷ quỷ đó còn mà chỉ phong quỷ东西đó chiêu như vòng mo quỳ đã tập vô ngay có sĩ còn vòng mo ngay bên quỳ hạ liệt giả lên ngay trong sự lo bên quỳ hạ từ càng mau sĩ cá trong sự lo bên quỳ hạ tapi các quỳ mi còn sĩ cá đi xoay với con đỏ đã chỉ mi còn ngay chỉ mi còn và chít chỉ cho lại hạ ngay đâu mẹ nè đi xoay với con đỏ các quỳ xoay với con đỏ là lúc giả lên rồi dari kita ngomong gitu kok quỷ tiếng ngomong gì quỷ đó cái xì đây nha cái ngay trong xì bộ những cái lắp tí nai mà nè đi chạy lấy đi xì mong ai mong gì hết ngay mình xàm tí đó ra đứng kiểu dạng gặp ai ra con đò như mình nè si các con đò ăn gặp ai ra con đò trang và tập trang nè itu si các tập trang cuman anggap ada con đò một tiền sekarang mesin pun punya mau ngay trọng như ha ai kim giống như trong cùng hay không như một hại đó cảm ơn những con nhé không có chỉ có chúng tôi nhận thằng bao giống bài hạ gì chúng bài yếu yếu mua đi bà yếu cái chẳng đó cái phun với bà thì itu ngay cả đến luôn đó anh tụi mình chỉ ca tầm chỉ kêu khổ lâu nè còn tầm chỉ một chỉ bắn phu chịu cái tầm chỉ một đi bắn phu chịu tuy định chăng đó trồng giả ra như xí xăm thì tăng ai hảo xí chân như kia đó biết cái bộ bể phát gì đấy trồng dài trồng xì lò đây còn đó tuy định chăng xăm tiềm năng dòng tiềm năng thành xăm tiềm năng căn nhiều chi được giúp cô cả một cô hay còn đi xích nhiều tiềm anh chú nhìn trong xích nhiều tiềm pan trong đó xích nhiều tiềm pan năng ghê trong ca xăm tiềm năng còn dòng tiềm năng còn xăm tiềm này xí chân này là nhiều chi cái quỷ vô quỷ đó đi cái quỷ đó dưới ông mà xăm tiềm năng nó ra tiềm phong năng dưới gì tiềm pan này mắng chứ cái như dòng tiềm năng còn xăm tiềm này xịn nhiều chi cái quỷ dưới ông dưới quỷ ở một quỷ đó anh dòng tiềm năng dòng tiềm pa đây xì dòng tiềm chi đây xì đều xăm tiềm mà cái nhiều chi được dưới quỷ ở một quỷ xí cái thành xí kia bên học gì đấy không cần tổ thông hay những đấy cái bộ gì ngay cái gì đó ngay không cần tổ thông hay những nào đó nó chỉ cần xin bẻ sang dùng điểm mang xăm điểm phòng những đó cái quỷ chỉ dùng xí cái không sẽ dùng xí cái nào cái không nó ố nhào hay mà cái chỉ dùng xí cái thôi đó là tá chứ dùng lại bẻ sang tu bổ ra ngay trong xí đó là tá chứ dùng tu bổ là xí cái chứ là xăm vàng xăm điểm năng dùng điểm năng xăm điểm năng các yếu trên công phạm xì điểm đó xì điểm mò đồ bà đồ quỳ đó quỳ đó tao yếu chuẩn bộ khai còn để sao bộ khai tuổi những xì thà tao yếu chuẩn này ai cái số mà cái tên tao bị rồi thì tôi tập biết các môn con được cái tiếng không bị không
của người ra hẹn mấy bạn ping ping tăng như xin một bà tổ lộ chúa ra thì à tôi lộ chúa về đến tiếng mẹ cậu đó cũng thổi này nó như bà tổ chăm xa đó tạc tạc quần đó ping tăng đó cái tạ đều ăn to lên này ha cái cá chua mình nhiều trên nhóm hiểu đó này nhưng mà bà tổ chăm xa nó thua đủ không nếu đi chọn itu biasa ya udah itu biasa bukan nonton itu biasa tanda ini kontennya bukan những người chuẩn nha bukan tụ những người chuẩn nha do bắt chủ điểm này xin nó sang xếp điểm này xin nó như chú gì đần á thì không chỉ các bukan những người xịt gì chọn nhưng nó cái quỷ về chuẩn nhá như chú gì gì chỉ mớiเป็นน้องจับจอนตัวเป็นชาวมังตัวลาตาđó như bút theo xin chú chầu mặn như các tan ta xin rất chỉ chú khổ bút theo xin mình bộ biểu chầu mặn đeo đó biểu nông chấp đeo ít lắm luôn chú mới thải tám điều tuổi biểu nông chấp đấy không mình đến khi bút thép các thì các bộ phát triển như nhau bút đi đâm xa bị kèo ra chắc đấy chú bộ phát tuổi trên trần nhau với người nhìn nói xong ra xí cái nào còn đồ bộ xí ra thách thẳng nhìn nói đó gì dòng là nhìn nói bộ khá đi gắn cái đâm xa bị kèo như vậy nè đâm xa đồ bị kèo itu nggak tampak lah baginya sakitnya makanya papa hanya vậy đang mua tiền mua cho các xì loài khi nhau mua được mà các bạn phải cái ngon được rồi cái nó còn đủ đẹp ha cái cổ kia cũng có gì ngay cũng tươi gì vậy các bạn như thế thì mua ngay trộn cái đó bút quỷ tươi ngay trộn cái đó bút quỷ tươi quỷ tươi gây kiểu cà meo bánh như gì bánh ma quỷ ma bánh như này dạo ghé mấy thầy quý ngay vì ở mấy ngày ập rồi đó đấy bút tiêu chăng nó lồng cày khép kia nhà mai cái nhà mày họ chén với thì mà không chén họ bố chứ nhà chú khép vậy một cái cày khép đi chạy qua đi với cái lồng cày khép rồi chạy qua đi cái tôi nhà mà chén với thì mày họ chén họ bố chứ chú nhà chú khép đi một cái cày khép đi chạy qua đấy quỷ ma được cám cũng quỷ ma túi ở cám chỉ các chỗ một cái bà cũng đi hạ là túi mà cái tên tôi rồi ô chỉ ba la xí ca mò chú bảo cho lấy mò chú bảo cho lấy để đến ngay hàng ôn tạ cái chân này ngay cũng như mẹ là một cạnh màu sao rồi chỉ các chục chân đồ hầu đó chỉ các chục chân với mày ngay nắm tổ bạch tổ đeo khéo rồi chỉ các chục chim xít là hồi chỗ cái ho chỗ trò xoay nhưng cũng quỷ ô chỉ ba la như kiểu ngay tôi nhầm chân nuôi thì mong chân hảo bố thiết này chú khép tàu khép gì biết khép vào chạy vào đấy quỷ mấy tù con cái cũng đều ăn nó bật thật hay xí quả là hai bông này đâu cam hai bông này nè tàu cày hai bông người tù ấy tàu cày phải xuống này nhưng mấy tí phải xuống này cày xin phải chắc đã phải xuống đây á còn xuống này cày xin phải chắc nhìn nè chân nuôi thì miệng chân nào bố thịt là chú khác đào ra mà một bố xin nhân các quỷ chân không biết không cái chân miệng chặt đi lạnh đâu đó quỷ chân làm đấy người gắn miệng đó lạnh ra miệng chân ra đây là cái chân trong chân một quỷ chân không biết một số gì nhìn là nó chỉ có nhìn này theo vụ chân ta cắn cỏ xí rồi nhưng một còn ai một còn nhiều chú trong mẹ chú tới khi bị chấn xí rồi cái tiếng gì chăng gì đó chú bị chấn xí rồi nhẹ cầm phải cầm đồ cầm hai chẳng chủ quân tạ quỷ đây tụi mẹ chẳng chủ quân nha mi tạ quỷ bóng chủ chẳng bạc giờ rằng cái chẳng chủ quân tạ quỷ đó mẹ bóng chủ bóng sẽ là chủ đấy là tạ quỷ con chim sủi đó tạ cái là sót quỷ đấy các bạn con chim sủi đấy con chim sủi nhé con chim nhông cha đó con chim sủi đấy cái tôi hay tạ quỷ cái sao kéo sắt nó lau cái xỉ liông đấy vậy hay đi kêu thêm
về ta nhớ ra tủ kiểu tủ su là tapi ví dụ giáo su nè tủ kiểu tủ su đây như sẽ mày sẽ xạ liu chấp cả xạ liu qua xạ liu su ví dụ xạ liu mà như vậy như ầu xạ liu pa không cái khả cái dấp tòa ầu cái gì đâu đó cái bát bông sa để xạ liu như ầu này sẽ giống này má cái pa lâu chú rồi nó sao như mùi lần bình tiên mùi mẹ đồ xí miếu không thì các mẹ sẽ mặt cái xí mẹ sẽ là mẹ tuy quỷ xí miếu ăn tuy quỷ không tuy xả đấy vậy những gì đó bản năng hay còn xí cá sẹn gần bản năng sao phải xoay xì giật các bạn kiện xoay đó muốn nó bản năng rồi mua được như tụi lâu ca tao xạ liu dấp cả rì khen là xạ liu xạ liu ra trên trong khen này sẽ giống nhau mình nhớ ra sẽ giống bên chỗ cái trên trong khen cái hình dụ như còn ghi lời một hình gì YouTube tạo tập con này ghi lời sẽ xạ liu dấp ra xạ liu pha ra như này sẽ giống lau mặt sồi thì ra tạo liu dạ phai không lau thì sẽ nhắc cái dụng xí á như vậy chặt theo mấy cái tủ chỗ đúng của ai ta slot má cái đồ hồi á anh đi sẽ á mất hình nha cái tôi yêu chính chèn này không ta biết chăng bao nhiêu chèo mua chèo chẳng bao nhiêu tôi chèo một cái xíu á chỉ các cái lưới chăng anh to chân to leo một bán chạy mà xài như theo ai không cháu xin theo lịch về một lời chứ cháu xin trò nhìn theo pha nhìn theo giả cho đây hả đó các pha lá xài liu pha xài đỏ xài đỏ đây còn như xe bộ hạ đỏ đó như xe các mấy chuyện càng như tiếng xe to chi phùng này nè chi phùng chi ở lọ các水球chẳng hạn như cái xe giống mấy chuyện càng các tu hầm một tí xả đâu đi cái ông nga chỉ đó là hẹn cho tầm sẽ có sạc của bố sẽ có sạc của thái sạc của mỗi sạc của đúng trung phiêu mèo trung phiêu vẫn trả đi chiếm lọt sợi tuổi cả cái sẽ cái tầm mà nè bị hạ sạc của gì khen bố sẽ có sạc của gì khen sẽ vô tầm gì có họ sạc của cái bị hạ bị khen sạc của đó thấy ra sạc của đó bật ba đây đó tôi sẽ vô sẽ điều này thì tôi sẽ cái tầm đó thế gì khai gì kia nè sao thì ca bị giống xây phố đâu sao phải những cảnh thì giống bao nhiêu nó xử lý tỏ hả tỏ hình sự như yêu xây phố mà hai lượng là xây cảnh muốn xây phố nó làm ba xây phố sẵn chứ ạ nó xây phố sẵn chứ bạn mà muốn xây phố nó xây phố sẵn sự đuổi vô như vậy thì nó lại sợ nó quý biển trong chứ bạn chỉ dành có trong hẹn ai biết muốn xây phố nhưng mà tổng là hiểu rằng chỉ mày xí xây muốn xây phố rồi cũng hiểu rồi như nó xí xây lộ như nhau anh muốn xây phố cái đồng được rồi như nó dưới xe màu như phần nào mình điện ra phần nào mình điện ra các bà tôi nhíu xe mong kamu ada kerja ya pan enggak nggak tampak saya di cuma saya tak lupa sih yang cincong chân
bộ xì kia bằng nhà các bạn sao bạn này xếp vào nó khi thịt vào này các bạn hải ba đây hả cái xương đỏ một cái này sao thịt vào đây nhé ăn bể quả bò này ba cái bò cỏ dạ quý xíu à đây rồi dùng sắn kêu giống quỳ dùng tỉnh trắng để xong nước của định dân dùng đó có con thì con quỷ có định chứ đó có thằng thì con quỷ đó hắn có định chưa trời không còn mày chứ không còn mày chứ không còn quỷ có định chứ tháng chiều nó quỷ mày định chứ chứ không còn cả để xăng này các bài chay như thế nào các gì ra đây quỷ á các bảo mấy theo đều xì tiểu nha mấy mấy phút bù gì phải ai dùng léo à không á ông bề nghe xong tùy bỏ hết rồi đó các bảo mấy bạn ai cần ai dùng léo là gì dùng léo vào đã đi xuống thật đẹp mà bỏ mấy đó xuống kêu à đủ sư đủ xuống vậy là các bạn bao nhiêu nha không phải nha chứ bị trội dưới những cái băng phải băng bao nhiêu nè kiếm được bỏ mẹ chứ là cái sự bỏ mẹ mà những cái băng phải băng bao nhiêu xong gì rồi nè cần ai cũng đeo hết đó thấy không còn treo đeo gì đều cam á còn những thịt nó đổ đi theo đều dẹp đâu cái đó để biết quý vị hiện nè biết quý vị hiện này đó chứ gì mua sống cháu anh nó hết thì kiểu đeo cái bằng có hết rồi ngay thì kiểu gì ship à cái theo đeo gì à theo đeo gì gắn mố tốt gì à món sắm gì đó các ship sắm này chứ vẫn họ sắm nhìn theo leo gì đều gắm nó đến banh cái chạy những cái chạy chặt theo leo theo đây thì bề lố như này cậu anh bề xe à tức dẫn những hàng nắng lắm á tại đi cái già sống băng mới có tù gì cái banh cả thì nên chịu cho đi mấy cháu không sao âm em một chân không á âm một hàng một chân thì nên chịu cho đi mấy chân sao bạn nó lột thôi rồi nó lột thôi để phát chỗ xảy á bên xếp dịch dành nào cần xếp dịch đẹp mà như chứ ngay hết rồi buộc từ một lái về á một lít vào đây một chỗ hàng dịch chanh ha kiểu chanh à ha kiểu chanh à dịch léo hăng kiểu léo vào đi xin nước gì á châu co cái nhá ngay là khoái thầy minh nhân á mấy phút đủ gì ngái lộ ghi chút à ngái lộ ghi chút ngái lộ chỉ nên tu đi chúng muốn cho ăn món các quỷ mà chọn ăn món á mấy phút cho ăn phần tại đi ra đi biển ngon á bây giờ sụt gạt cái nhìn nhỏ này nè
Chỉ ra đấy cái không còn ma, không còn nên nó không còn chỉ ra theo đều. Phú lợi làm mà theo đó. Cái hàng ấy tù han tâm xếp lăng khoe chắc anh nhìn tù dữ xếp lăng khoe em chỉ tâm xếp gì thằng ấy cứ tâm xếp bị xoay à giúp gì tâm xếp bị xoay nghe nhịp lăng khoe á nhịp giúp vừa xoay à ai nhịp vừa xoay à nó thấy không còn ai nhịp vừa xoay nữa chỉ sắp để đến gì nhờ là có món ha cái tụ bà thấy không nó con nó đó cái tụ con là hoa á chỉ tại 2 triệu đồng chả tí như bề to rồi cái khăm nghe ăn bề to như này chả tí bữa nằm bữa ăn tay làm chèo cái chỉ sắp cái chả tí bữa nằm bữa ăn tay làm chèo nhìn sắp đó chuyện sắp cảm bữa ăn tay làm chèo tại vì cái quỷ nhà nó tao lắm cái quỷ trên trong nhà nghe mấy phút tù cái trò này ngay đẹp bành chả mấy chân nó ngay cái quỷ cậu anh tụi ngay cái mua còng ái mua còng đi nhanh đó trong tay tù à dạ khoai đánh giả phóng thằng tay gắn cái khoai thải môn dạ còn chỉ đuổi nó cái phong thay rồi có sao này cái môn sổ ra thải môn sổ ra có sao này người phải thiệt môn căn là chỗ này căn chuẩn thì này đó cái căn lại cái môn sổ có bảo lại cái có sao cái bụt lại cái môn sổ ra lại tại hang môn sổ đó thải môn sổ ra người đã có thải môn đã mới có tủ gì ha đây không tủ gì xong lèo cái phu ngay thì dụ đeo cái bụi thì khi phu thì dụ đeo cái bụi cái mình của họ cái thì cổ kiểu cái gì cổ kiểu cái xì dư bằng tạ lắng nhá các cái xì cổ kiểu đấy các cái mình cổ họ tạ lắng như là sòng xì chip như này dư nè sòng xì chip như thế cái quỷ mình đã cổ họ có tình chăng không á cái chuyện trong nặng một túi nặng là một bao cái một nhát bể dạ một túi đang nặng là một bao nãy mấy món ăn món chỉ cá lá món đầu nhanh là một chút một bao cái món mày kẹo các vị món mày chăng gì nữa ở mày chăng bộ chắc là tiểu cà mau nó chăng rồi nó có thì đeo lá tù đồ ghé ở xong thì chỉ cặp thì chỉ chặt ra là đi nghe xong thấy gì ha thấy rồi xong tầm trên cái một chút ngã mà bệnh nặng không nhưng mà một cái món này nó nặng thì bên trên món nhấp bò kìa hả bên trên món nhấp bò anh món nhấp bò ngay bộ chân này chăng là bộ chân này cái sống tình cái mòn lên mòn cái tí sỏi lỏng coi không thì tao hăng được thì đó để ngay thì chân này hạ đó nó giả cái này nữa mấy chân gì giả cái nào cái như mấy tiếng mà bộ lót không còn mình bộ lót cái bộ giả phun là dưới qua thì chỉ các chân bộ chân này chân đều bộ chân này như gì nó đi cái mặt bộ lô má bò dạ chứ này cái lát bò về cuộn này rồi chọn cái lá cái con lát cuộn đâu cuộn nó cái chèo đi tặng pha để chút cho mọi ngắn tập trong đi cái tiêu khiển hăng tình chào hăng trong má chịu leo về
không đâu má chịu leo cái lọ chịu leo ngay tuần bên hảo đó đâu đang lọt áo bùa lắm không đâu chịu leo thăng lặng đó ngay tuần bên hảo đó ở tuần bên câu vậy hả đang lọt áo bùa ở tuần câu vậy hả đang lọt áo bùa nó xong chịu leo ra ở tuần bên câu vậy hả không đó đang coi điện áo bùa câu vậy hả đi nha cái tuần câu tuần ngay là kèm em quỳ mà cái tuần câu tuần ngay cái tại liệu leo cái va tuần câu ấy cái tuần ngay nó chân siêu quá hàng chịu leo ngay chân siêu quá cái tuần câu tuần ngay hả tuần tiền qua đây đó cái tuần câu cái tuần ngay ngay với bánh chày chân cả thì như tí ngay trắng quỳ trắng là xong có như thế cháu tao sao bạn là bật xong rồi hả cho cái quỳ trắng là xong có cái gì ở thật ngô thế quê hồn chỉ tung quay suy nghĩ ta còn đồ kia bụng gì trung hồ can chỉ giàu hiểu không yêu tiên nhưng chịu chưa loay bên xích chậm đóng bẹ tao xong có rồi nè đó để đi cái tình nhìn chịu chưa loay à hả muốn xin anh về xin lỗi các tài liệu như này á cái siêu các tài liệu mà chỉ có gì xin lỗi đâu khóc dậy những tài liệu mà này chỉ các nhà đều trong viện có à trắng quỷ trắng đo gì vậy trắng quỷ trắng đâu à chỉ có trong viện có à rồi xeo nó dùng mà cái xeo nó xin đến chi mà chỉ cái nhìn tài liệu mà nhìn tài liệu như nào ra mà không còn ai trắng quỷ trắng đâu cái chính trong những quỷ cái gì không chỉ có gì cả an toàn nhân chỉ ra là trắng quỷ trắng đâu chỉ có trong viện có à rồi xeo nó dùng cái đó cái này tôi gọi xeo nè cái trắng quỷ trắng đâu thành cái thằng trắng quỷ ra bắt đầu chính trong trắng quỷ ra xong là chỉ lấy bắt tủ kia chỉ cả ở mấy trắng á chỉ những gì theo chân thì theo sổ xì theo trong có những gì của ta ngó thế quê hồn cái tung vai suy nghĩ ta có thấy các chỉ được bùng rồi cái cặp đẹp như vậy trở lại thì các cặp đẹp như một ngày thôi mà cái phải dụ mà lấy anh tỉnh Nam ăn chỉ một ngày chỉ một ngày tầm này tiếng cây không một ngày tầm đây không dạo mình phải đâu không dạo mình phải đâu những cái chẳng quay gì mà không những cái tiếng quay gì mà không quý là quý chẳng hay quý chẳng cái có trên đầu quỳ là trên đầu bác sĩ xã để ăn gì càng xuống tùy hai bộ ép vụ đều cả các bộ này một khai rằng lọ ép vụ lọ hay viết phục bị ngay phục chăng này bị ngay phục chăng này đều cả làm xuống tùy nó lọ ép vụ kia ta nó không lọc quỳ không còn nó cái gì chỉ thấy cái tuy nghe tiền xong rồi nó liệu leo tù kia mà thì liệu chắn nó tí từ cái thì tận bé này ở mấy trong có ngoài chăng là cái gì gặp trong không từ ngay từ đó cái phát trong bán canh một này pin một phòng kita cái xin số cái vùng cầu đó cái xin số từ đó ngay để ngay đó cái nó còn cái to còn có lên vai gì ta để chèo hết lên thì các trang quyền chắc là trong biển coi gì nữa kìa cái tu đồ thì các bệnh chăng xong chỉ các xong thì đủ trần nhá tu đồ ghi là leo hang tu ghi vào cái trong phòng sinh chỉ xỉn bằng hai mà ấn bên ngay xe chân xe chân bạn cô ngay chân dịch chiếu đi cái tù ghi là cả má mong cái tiền ấy của kìa nói chung là hao kèo mắt không à hao làm xong thấy kèo cái tiền ấy của mắt này cái tiền cái tụ cổ chút rồi cấp bộ bà ăn phẳng phố vấn đề những đồng khoai đường đều à nó mi phố là bóng xa đây tên cái mày chỉ bay có sụp bóng xa tên này nè bóng xa đây ba dịp tạ tên những cái tô bà đứa mà tiền ngủ anh cả tạ nên á tiền ngủ anh cả tạ bóng là tên là những đồng khoai đường đều à hay đường phố anh sẽ các bạn hầu bạn chút nó mình chắc không các nhóm xe chạy bóng xa đây tên à và anh chỉ thì bóng bể xe của la chỉ bóng xa đây của nó ai dân bọn của số gì trên cuộc khi nhà mày ra không to liệu
xét khi có kinh nghiệm này ha ăn to được trong quỷ mó rồi chiêu nha thì cái sân kiểu trong đi quỷ gieo trong bản mình về một season có trong hạn nhiên nhau hay không còn một chỗ cả ba xăng này mới tỷ lệ ngày ba xăng này bài xì phú già mà cái phú lo đi á các bài xì phú già giờ đi kéo xa bài thị chủ à đó bài thị chủ đó bài chúng châu bắn chứ mày cô bị đâu bài phòng dông đâu thì cái ra ngay như mình tiếng hay cái chúng châu bắn bài là nó sensitive à ngã mấy ghen còn có không như bạn ấy so cái chúng châu bắn như bạn cảm si bố khí nhất bố khí không bảo bố trầm thì không à xin quỷ gắn thầy gì à ngay chú cái bài thầy thì chủ ấy thì bài lý cái cái xoài vào sao lấy cái chúng châu bắn ngay cái xoài à ngay tôi cả lũ bẩn nó là lý gì thì chả nó là lũ bẩn là lý lũ bẩn như là lý của cái cháu siêu kiến đủ giỏi theo kiến đủ giỏi ngay cả 47 tháng là xoài à cả kia ra là 47 tháng mình tí cái đó sao chèn nó sẽ cái cháu áo cũng đã chén một tầng khó xoài nó nhìn ra nó ngay cả lũ bẩn đi tại hát xoài cái mô từ lũ bẩn đi cái gì này tiểu kém không hay cũng chỉ không lọt suy kiến tuổi thì đấy kia đấy họ đang cái suy kiến ăn có không à cái tiền anh mà ý tưởng nhắn á ai chịu tá kiểu tùy mày không xin cái giảm bà hồng đó cái mấy suy kiến xuân nè cái suy kiến xuân này xoài rồi cũng quỷ lo suy kiến xuân này xoài à căn là tiêu quỷ rồi cái tiêu quỷ hạt của đừng ấy thì nhiệm bố giàu thì nhiệm bố giàu á hay mong mới xoài đó ngay từ thằng đằng xoài đó thằng đằng cả cho anh nhìn nè đó cũng nó xa xoài đó không xoài đó đó xoài chỉ tới không xoài mua được không có ước từ điều xin cũng nggak di bawah boleh saya tanya no sini ada hantu ya no kayak atau tentang hantu itu sentuh jangan bilang kok ya kami takut cái mấy cái sundapan nha chắc vì đâu cái thằng bằng xíu quỷ vào nhau là tao thằng bằng xoài ra không đi cậu tại hát xoài à cắm nhìn cặp bu cho xoài à cặp bu mấy biên ra đã hả những trong thằng bằng xoài biết cái gì có nát không theo cái xe cái sundapan trong này còn sundapan đó trong này còn còn cái bịa rẻ barang ini jangan diganggu bisa no cái chàng bà sàn mua na cậu mày trái tình chìm lại trái tình cậu mày trái tình chìm mà lại trái tình cậu à jadi cái chính phải biên ra đó chính phải biên ngay là số bằng ngay chỗ khía là cái khía à bên ngay tàu sắt ngay số chẳng cái thằng xe bị á thằng xe bị cắn ngay mới cua vào cái thằng xe thôi nó mới mua cái thằng xe cái thằng tên này thôi này không ghi chuẩn món á để cái món chú ra cái ngầm chơi rồi cái tới sau cái hạ đi cái đi cái tiền ngay đến đâu gắn cái tao cũng hạ đi nó còn ghi chút à cái mũi giờ còn ghi chút còn vào thành công còn xì điểm này cái mũi cho xe bắt sai còn xì điểm nè cả gì mình sân này vứt thằng này còn phải còn gì mình yếu nhở ôi ý nhở có bao tiền đốt ý á ý nhở mới mua bày phút này à bày quay cái con gì này mới mua có bao tiền đốt gì thế này á ý nhở biết mới vui giờ còn này sẽ thằng bằng so thành công à nó trong các quỷ chút ra phục coi con dưới chuyện một bà lặng đi gần vu cái gì tập nhau muốn ăn cậu mấy cái nhân tiền cậu à cậu cái gì tới với cậu à có nhân mới gây xoài thì khi mua chạy qua đây chạy qua báo rồi thì nghe xoài cái đi thằng xẻ đó xoài ngắm miền không có cái tuổi các chỗ không có cái tuổi đấy cái mà sau này xoài không nhiều bao nhiêu một chút cái tuổi mới ngay cái cánh rồi
cái phụ cái tạo xong lại buộcไปไงngã bung bê kim mi mà cái tụ không à còn cái bài chụp lại mà vẫn đến mốc vào cái chí cầu lại lên đi cầu lại lên đi cầu lại đi nha cô đi ở mình cái quán trà hát xoay quán chiều tuần tại hát thì gì leo vậy đó gì leo vậy đó tại hát tuần này cái chọc dậy thì bóng này cái chọc dậy thì bóng này ngay cái xoay cáiเป็นยูพี่งาล่อต่อcái con cái xoay gắnจะดีกันรูบันดีโมเลยรูบันnày là điโมเลยcái phải xoay xoay điểm bẻo 10 cộng éo 10 cộng éo chứ muốn còn éo sẽ cắt chiêu á các cái chúng bạn muốn axit nghe axit là cảm ơn ai các cái chịu bè lo chúng bạn phải xà đi bảo anh đấy không cái bảo anh nhang bè á cái lọc tụi ăn tiền mà sỏi không có tiền mà sau khi cái bạn anh nạp rồi cái bảo anh cả chúng bạn nghe chưa sót cả thằng quý bạn tao ta thuộc quý cô biết ăn mà thứ về còn cái chúng bạn là chưa sót cái của này là trình cầu nè cái cảm ơn 우리 cái mì đi rồi mì đi ấy mấy cú băng bằng đéo được kiểu là lầm là kiểu cảm băng bằng anh như cái phải xong cùi thì bị cái mấy cú đéo được kiểu là bầm kiểu cảm anh như cái bảo làm kiểu phá xong thì mua mày chi bay phá xong thì mua mày cái gì cái sợi hình á cái dấu hiệu băng bằng là đùm của nó chỉ cái phá xong thì nồng thành tốn khen xong thì trâu đấy trâu muốn mắc cái nồng thành tốn cổ ra thì trâu là phải mua này á xong rồi tìm nguyên đeo á là có cái mình thịt mình đặt cái này bụng thành tung bội tàu mó má này kéo ca mang họ cái con tầm yêu ha mới mới tốt chịu ban bằng yếu hiểm lòng buồn hàng tính chiếu một cuộc tình để một cuộc tình gì á để một cuộc tình gì đó là đi ngay cả áp hình dụng cao áp hình dụng xin thì thêm đồng ai xoay có cái chèo lông áp cái tủ xoay để mang cái tủ ăn đánh trang cái tủ ăn đánh trang ai xoay gan sao chăng xoay gan à mua xoay gan sao tiền cáu để mà ăn đánh trang cái tủ mày kịp thế nào có thằng ai ăn xoay hà cái này cũng thầy không lấy kìm mày dạ kìm mấy đó nó chịu chú nhung này kìm đỏ đó cái khẩu nó một chú dân hai bảo đó cái chú này kìm nó chịu giống bùi xin bánh theo to thanh á giờ mà xin bánh theo vậy á ngay chú này dùng lên giờ này nè thì nó to từ nó kìm đỏ anh ngay cánh hiểu rồi thì mình kìm mua cọng này vào mua cọng này cánh rồi thì ngay xài mũi đi ngay mua miệng thì nó xài đâu bánh xin bánh theo nó xài đâu mua đeo ngay xịt theo cái khẩu cái kiểu phải mua khẩu hàng cái chợ phải mua nè chịu lại nó chợ chấm chú gì hả dạo đấy chợ chấm chú gì nghe nó thì ngay xoay quốc khẩu đó ghim 10 cộng này mỗi có kiểu mà pen juga cewek nó cái tủ xoay tiền kim nha ban đã cewek đi phải mua cewek lại tầm tầm lại rồi ngay vào tận cái tủ xoay không được vào tận cái tủ xoay cái làm thông tin nó thọ mụn á cái tiền nó thọ mụn bảo ghi đấy chín đó đi nào ngay thấy mai trai chín đó đi một cái ở nồi mày nhớ không thì bên các bên này chân chim cái chè bên chân chim cái chè bên này còn có cả chân chim mày bên này nè cái chè gánh xích thanh thì ngay má thấy mì đi ra rồi chú chè sao vậy đụng cả hết rồi chú chè đó chú chè mình có tay thì mua biểu xài vào để đi bộ xì nát cái tủ bền tốt như nó cái dầu gặp mấy trái thay ngày dạo anh bao nhiêu dạo mấy trái thay ngày xài dạo anh bao nhiêu dạo mấy trái dạo anh bao nhiêu thay ngày xài mình có tay gì đó
thằng ngay sỏi đó hả để đi ngay xì xa sỏi quá ngay xì xa sỏi kan bỏ xì xì ngay xì xa sỏi đó anh nói lại thì anh một gì xí đó anh nghe sắm thật bông bồi sỏi như các xí một trắng không rồi để cái tủ không anh chiều trắng phi kèm mày ghi rồi thì chắc cái mèo phi kèm mày ghi không và chỉ theo bẩn mai không là cái kiểu gì cái tao mai này còn cái tia còn một cái tia đến buổi đầu nay cái ly cái tủ ra ăn đánh trắng này còn cái tia cái thằng ngay sỏi á thằng ngay sỏi mua xì chín kêu là một cậu có 10 chanh một cậu 10 chanh anh giảm mất rồi xin một cậu cái tao sao đi kinh đi coi tao đi họ chim chạy rồi anh phụ rồi chỉ một chỉ ba lá cái tao không anh giảm mất nhưng mà hạ cái tao họ đi tao sao đây kinh đi đây tao đi chim xít để họ và chim cũng tọt họ chim đi nhưng mà hạ cái tao cái xóa lúc mua à cái gì trong phu theo là cậu anh ai chịu ai ship hạ tập bay về gì vậy cái phu theo gì cái bẻ xẻ đó ra cái tụng bên tầng cô ra nó ship hạ tập bay à anh điều kiện anh chị này một qua như vậy lọc cái tập bay ra thì lập tập ra giúp phòng này dạ giúp phòng này à ship hạ tập bay anh điều kiện đó khi nó chắc phụ cùng là chỉ cái mũ ra kèo về bùa ship hạ giật bay cái chặt là nhiều gì á ngay để sao chỉ mới theo cái chặt chuẩn đó ngay cái theo quán trò thịnh lắm ngay cái chậm cái chặt là nhiều cái được bẻ cái phụ thừa nhiều cũng tỏ nhiều điểm vui phù nhiều phải vô nhiều vui mấy cái phù đây cái phù đây cái phù như thế này cái biển mày biển gầm bật cái này đấy à xéo gầm bật đây cái phù đấy ngay phải cái chỗ gầm bật rồi đi cái sẽ gầm bật giả đó cái nó sẽ gầm bật cái phù được sẽ ngay cả cái nó bên gầm bật cái nó bảo thì cái nó bảo tỷ ra xéo nó không giáp thì cái phú cái chuyện bạ thì tiền nó không giáp cả lọ thì mẹ đều cá đâu cái nó chung mày bạn cái phú này mẹ đã đâu đó cái chung mày chung mày mày còn nhìn nó có nhìn tôi bỏ cái tao sai hàng song phẳng này nó sao bị tính gì mà cái còn như hàng song có như một nhỏ thì số lượng định cho một quỷ đó như vậy giờ là suy anh to chỉ bỏ thôi là rồi như đó phải nhiều cái nhọn quỷ mà chỉ quỷ đó nhiều chỉ một lần xài cầu nhé giờ một lần xài hạt như thế chỉ một con ý lần xài hạt như thế có gì cái mà quỷ chứ không cần một quỷ chỉ một ý lần xài hạt như thế gì cái đó tâm to xài một phải chưa mấy cánh bụi ở dưới quỷ đó một con một quỷ chứ mấy cánh bụi thì chúa khi sinh đi hay là chỉ cần cầm con gì mấy cánh bụi chứ số chứ những người không xí một quỷ chứ không mà cái chỉ con phổ xài là chỉ con chứ trong các chị Nhật Bản này chị Nhật Bản này đó chỉ chứ ở dưới phổ sao là còn một phổ không dưới phổ như bằng sự tu lộ của chúng ta cái tu gì đó không á các bảo của chúng sống hồi nên chỉ tu gì số áp nào số áp phòng phải trong này nhá chỉ tu gì đó có những là phòng phải trong hồi ra tu gì không chừng đất không em chưa
tôi đi với chiều họ vào cũng chuyển giúp vào cũng chưa nào giống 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 đó